Ngày xưa, Sang Hyuk và ba cậu bạn đẹp trai là bốn vị thần tình yêu có tiếng có miếng ở Hàn Quốc. Bốn người họ rong ruổi khắp nơi kết duyên cho các cặp trai gái. Khi đó bốn người còn chịu sự giám sát của một vị thần lớn tuổi khác. Tại thời điểm đó trong triều đình có một cô cung nữ xinh đẹp năng động tên Sohee. Một đêm trăng thanh gió mát lá xào xạc, cô cung nữ ngồi dưới ánh trăng cầu nguyện mong tìm được một anh body 8 nút. Thái tử thấy vậy liền đến hỏi chuyện. Cô cung nữ cũng rất sẵn lòng giải đáp thắc mắc của thái tử. Cô cho rằng chỉ cần ngồi dưới ánh trăng thành tâm cầu nguyện đủ 1000 lần thì định mệnh của đời mình sẽ xuất hiện. Cùng lúc đó vị thần tình yêu Sang Hyuk đang ngồi trên nóc nhà ngắm cảnh. Một cánh hoa mận bỗng từ đâu rơi đúng đầu ngón tay anh. Ngẩng đầu nhìn trăng sáng cúi đầu nhớ cố hương. Sang Hyuk cúi đầu chẳng thấy nhớ cố hương đâu mà chỉ thấy một cô cung nữ đang cố gắng bắt một cánh hoa. Thấy vậy anh chàng liền đáp xuống đứng trước mặt cô cung nữ. Sohee tự nhủ với lòng mình rằng nhất định phải bắt được cánh hoa mận rồi giữ nó trên đầu ngón tay khoảng chừng là 3 giây. Chỉ có như vậy thì định mệnh của đời cô mới có thể xuất hiện. Lúc này thái tử cũng đứng từ xa ngắm nhìn cô cung nữ xinh xắn đáng yêu. Sang Hyuk liền dùng cung tên tình yêu của mình để xe chỉ luồn kim cho cô cung nữ cùng vị thái tử. Cuối cùng cô cung nữ Sohee cũng bắt được cánh hoa mận. Cô nhìn về phía Sang Hyuk khiến anh bắn lạc mũi tên tình yêu. Mũi tên bay lượn một vòng rồi bắn trúng tim Sang Hyuk. Cũng vì vậy mà Sang Hyuk đã say nắng cô cung nữ xinh đẹp này. Thái tử bỗng từ nơi xa xôi xuất hiện ngay trước mặt Sohee. Thấy vậy Sohee liền mặc định thái tử chính là định mệnh của đời mình. Mối tình tay ba của ba người rồi sẽ đi về đâu? Liệu chuyện này có ảnh hưởng gì đến những kiếp người sau đó? Chúng ta cùng xem phim để hiểu rõ hơn nhé. Cô gái xinh đẹp trẻ trung này là một nữ bác sĩ thú y khá ra gì và này nọ. Nhờ nụ cười tỏa nắng, ánh mắt biết nói cùng khuôn mặt ưa nhìn của cô bác sĩ thú y mà có không ít khách hàng nam dẫn cún cưng tới phòng khám này khám bệnh. Kể từ khi phòng khám mở tới nay có không biết bao nhiêu khách hàng nam tới tỏ tình cô, nhưng Baekhyun không dám nhận lời yêu của ai. Bởi lẽ kiếp trước Baekhyun đã dính một lời nguyền mà kiếp này cô vẫn phải gánh chịu. Mới 9 tuổi Baekhyun đã có mối tình đầu. Thế nhưng cậu bé mới chỉ thơm chán Baekhyun một cái mà đã ngã đến gãy cả xương ngón tay. Tới năm 17 tuổi Baekhyun lại có mối tình tiếp theo. Thế nhưng Baekhyun vừa nhận lời yêu chưa được bao lâu anh bạn trai của cô đã bị sét đánh mặc cho trời không mưa cũng chẳng bão. Cái kết của anh người yêu tiếp theo cũng không khả quan là mấy. Anh vừa tỏ tình xong thì ngã lộn cổ xuống cầu thang. Mối tình thứ tư của Baekhyun còn trớ trêu hơn khi anh người yêu của cô mắc nghẹn trong bữa ăn mặc dù anh chỉ ăn một chiếc bánh pudding. Ai mà có ngờ trong chiếc bánh lại được giấu chiếc nhẫn tỏ tình. Sau khi trải qua quá nhiều mối tình ngớ ngẩn, Baekhyun tìm đến một ông thầy bói để hóa giải lời nguyền oái oăm này. Sau khi trải bài, ông thầy nói rằng ở kiếp trước Baekhyun đã phạm phải một tội tày đình. Khi xưa Baekhyun đã lấy một thứ mà đáng lẽ ra cô không nên lấy. Thế nên suốt 500 năm qua Baekhyun cứ đầu thai kiếp nào là ê sắc ế kiếp đó. Thế nhưng kiếp này lạ lắm. Thầy bói cảm nhận được một người đàn ông sắp xuất hiện trong cuộc đời Baekhyun. Để rửa tội, Baekhyun cần leo lên đỉnh núi Ingwangsan cao chót vót rồi quay mặt về hướng đông thành tâm cầu xin các thần tha thứ. Baekhyun chỉ cần thành tâm cầu khẩn tới lần thứ 1000 thì quý nhân phù trợ của cô sẽ xuất hiện. Một người đàn ông nắm rõ quá khứ của Baekhyun nhất định sẽ tới tìm cô. Thế nhưng chị cùng phòng của Baekhyun lại tỏ ra nghi ngờ nhân sinh đối với những gì thầy bói vừa nói. Cô trực tiếp đứng dậy kéo Baekhyun chim cút khỏi đây. Đúng lúc này ông thầy bói lại đọc ra một dãy số bí ẩn rồi nói 3 trọng thương 1 thiệt mạng. Nghe xong Baekhyun và chị bạn cùng phòng vẫn quyết tâm đứng dậy ra về. Ai mà có dè vừa ra tới cửa thì một vụ tai nạn thảm khốc xảy ra ngay giữa ngã tư. Một chiếc xe hơi lộn vài vòng giữa không trung rồi rơi xuống đất. Thật trùng hợp khi biển số của chiếc xe xấu số lại là dãy số ông thầy bói vừa đọc. Càng kinh hãi hơn khi trong xe có 3 người bị thương nặng cộng thêm một người đã nằm im bất động dưới gầm xe. Baekhyun lập tức quay đầu chạy đi tìm ông thầy bói kia. Thế nhưng khi Baekhyun quay lại nơi xem bói chỉ có một bà thầy bói. Bà thầy bói nói bà là chủ nơi này, không có thằng thầy bói hay ông thầy bói nào ở đây cả. Kể từ ngày đó Baekhyun chăm chỉ lên đỉnh núi Ingwangsan nơi ông thầy bói bí ẩn kia đã chỉ cúng bái mỗi ngày. Một ngày đẹp trời trên đường xuống núi, Baekhyun vô tình gặp một người đàn ông trên tay đang cầm một bó hoa. Vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thành của anh khiến Baekhyun phải thốt lên rằng đàn ông con trai gì mà đẹp như tiên vậy. Ai mà có ngờ chàng trai này thật sự là một vị tiên đang bị đày đọa ở nhân gian. Anh bị mắc kẹt ở nhân thế bởi đôi cánh. 500 năm về trước, Sang Hyuk và 3 người bạn chí cốt của mình là những vị thần tình yêu danh tiếng lẫy lừng. Mỗi ngày họ chỉ ăn và cầm cung tên tình yêu bắn ra những mũi tên tình ái để xe duyên cho những cặp nam thanh nữ tú. Cứ như vậy bộ tứ nam thần tình yêu lúc nào cũng sát cánh bên nhau thực hiện sứ mệnh lan tỏa tình yêu khắp nhân gian. Rồi đến một ngày Sang Hyuk đã phạm phải một tội tày đình. Trong một lần du hành chàng tiên, Sang Hyuk đã động lòng với một cô gái người phàm. Thấy cô gặp nguy hiểm anh đã dùng thân mình để bảo vệ cô. Chính vì lỗi lầm của Sang Hyuk mà đôi cánh thiên thần của các bạn anh đã bị đóng băng. Thanh niên số nhọ Jong Chun còn bị đày thành chó mới cây con chim cú. Kể từ đó 4 anh chàng vốn là tiên đã bị mắc kẹt tại trần gian. Tới khi nào mũi tên tình yêu phủ vàng trở lại thì đôi cánh của họ mới hồi phục như bình thường. Tính tới nay Sang Hyuk đã chuyển kiếp được 28 lần. Một ngày nọ Sang Hyuk cùng 2 anh bạn nối khố và chú chó Jong Chun tới phòng tình yêu dùng bữa. 3 người một chó được ông chủ Park đích thân tiếp đón nhiệt tình. Nhân viên của phòng tình yêu luôn thắc mắc vì sao họ được ngồi ở phòng VIP mà không mất một xu một các nào. Đã ăn uống không mất tiền rồi mà ông chủ Park còn đưa Jong Go một chiếc thẻ đen để anh có thể chi tiêu thoải mái. Trước khi quay về phòng làm việc, ông chủ Park còn kính cẩn nghiêng mình chào 4 anh chàng tiên.
Trước khi xuống suối vàng cùng tổ tiên, ông nội của ông chủ Park đã dặn dò ông phải chăm sóc 4 người cẩn thận. Từ thời tổ tiên của ông đã được 4 anh chàng tiên này giúp đỡ rất nhiều. Nhờ có 4 anh chàng mà phòng tình yêu của gia đình ông chủ Park mới có thể ăn nên làm ra như ngày hôm nay. Khi đó ông chủ Park cảm thấy những lời căn dặn của ông nội mình quá là vô lý. Thế nhưng tối đó Sang Hyuk đã xuất hiện rồi báo cho ông chủ Park biết anh chính là vị tiên đã được nhắc đến. Biết ông chủ Park đang yêu đơn phương một người, Sang Hyuk giơ ngón tay và nói sẽ giúp ông chủ Park hoàn thành ước nguyện. Nhờ vậy mà ông chủ Park mới có thể nên duyên với người tình trong mộng của mình. Hiện tại hai vợ chồng cũng đã có với nhau 2 cậu nhóc đáng yêu hết nước chấm. Tối đó Sang Hyuk chuẩn bị xuống núi thì phát hiện một chiếc xe vô duyên đỗ trước đầu xe anh. Sang Hyuk liền vào quán rượu gần đó tìm chủ nhân chiếc xe vô duyên kia. Lúc này Baekhyun cũng đang say ngoác cần câu trong quán rượu. Nhìn thấy anh chàng đẹp trai Sang Hyuk, Baekhyun liền đứng bật dậy. Baekhyun lững thững đi về phía Sang Hyuk, miệng không ngừng gọi 2 tiếng anh yêu. Vừa dứt lời Baekhyun đã ngã sõng xoài dưới đất. Bà chủ thấy vậy liền kêu Sang Hyuk đỡ người yêu mình dậy. Nghe vậy Sang Hyuk vội giải thích anh không phải anh yêu của Baekhyun. Đám đàn ông trong quán rượu bỗng nhao nhao nhận bản thân là anh yêu của cô gái say xỉn Baekhyun. Bà chủ quán thắc mắc lẽ nào Sang Hyuk định để mấy gã đàn ông này đưa bạn gái mình đi sao? Cho dù có không thích bạn gái mình nhậu nhẹt chè chén đi chăng nữa thì cũng phải đưa cô ấy về chứ. Hết cách Sang Hyuk đành đỡ Baekhyun dậy rồi đưa cô ra xe. Sang Hyuk còn hào phóng giúp Baekhyun chi trả bữa ăn trị giá 102.000 won. Sao chỉ có một mình mà Baekhyun lại ăn uống lắm thế không biết. Lúc này chủ nhân của chiếc xe vô duyên kia cũng chạy ra lùi chiếc xe của mình để Sang Hyuk lấy đường đi. Sang Hyuk vừa thở dốc vừa cõng Baekhyun ra xe của mình, mặc cho anh ra sức hỏi địa chỉ nhà cô nhưng cô chỉ lẩm bẩm bà chủ ơi cho thêm 2 chai nữa đi nào. Nhìn xung quanh Sang Hyuk thấy gần đây có một nhà nghỉ. Lúc này trên núi cũng xảy ra một chuyện động trời. Chú chó của một người phụ nữ leo núi vô tình đào đường 2 bộ xương khô dưới lòng đất. Không bao lâu sau cảnh sát kéo đến khám nghiệm hiện trường đồng thời thu giữ kỷ vật bên cạnh 2 bộ hài cốt. Cảnh sát cho rằng đây là thi hài của 2 nữ sinh mất tích từ năm 1993. Sáng hôm sau Baekhyun mới bừng tỉnh, đã thấy mình đang ở đồn cảnh sát. Anh cảnh sát nói rằng tối qua có một người đàn ông đã đưa cô đến đây. Người đó nói cô ngủ lang trên đường. Sang Hyuk đang ngồi nói chuyện cùng ông chủ Park tại phòng tình yêu thì nhận được điện thoại của ông cảnh sát trưởng. Phía cảnh sát thông báo họ đã tìm được thi thể của Jong A. Nghe xong Sang Hyuk lập tức chạy đến phòng pháp y để nhìn bộ hài cốt của cô gái anh đã phải lòng vài chục năm trước. Năm xưa Jong A đã từng bày tỏ tình cảm của mình với Sang Hyuk. Cô hẹn anh gặp nhau lúc 10 giờ tối. Khi đó anh hãy cho cô biết câu trả lời của bản thân mình. Hôm đó là một ngày tuyết rơi rất dày. Sang Hyuk đang đứng đợi Jong A đến thì nghe tiếng còi xe cảnh sát. Thấy vậy Sang Hyuk lập tức chạy tới xem xét tình hình. Tới nơi thì thấy mẹ Jong A đang van xin cảnh sát hãy tìm con gái giúp bà. Ngày hôm sau Sang Hyuk cùng ông cảnh sát trưởng đến hiện trường vụ án. Nhìn thấy thi thể của Jong A, Sang Hyuk đau khổ quỳ xuống. Anh đã leo ngọn núi này cả nghìn lần để nói lời xin lỗi Jong A mà không biết cô ấy đã ở đây từ rất lâu. Không biết Jong A đã sợ hãi và lạnh lẽo đến mức nào. Lúc này Baekhyun cũng đang xuống núi. Cô bước vào quán rượu mà mình đã say xỉn trước đó để hỏi xem người đã cõng mình đi là ai. Bà chủ chỉ nói cô tưởng đó là bạn trai của cháu chứ. Rõ ràng cháu còn gọi người ta là anh yêu cơ mà. Baekhyun chợt nhớ khi được chàng trai cõng trên vai cô ngửi được một mùi hương rất thơm. Bà chủ quán bước ra rồi kêu Baekhyun hãy bầu bạn cùng cô gái đang ngồi một mình bàn bên. Sau đó cả hai cô gái gật đầu chào nhau. Sang Hyuk lái xe ra về thì nhìn thấy một tên thanh niên vội vã lái chiếc xe đến. Hắn ôm một chú chó bước xuống xe rồi bỏ chú chó ở lại. Sau đó hắn nhanh chân vào xe rồi lái xe bỏ đi. Sang Hyuk liền lái xe chặn đầu tên thanh niên này. Nhìn thấy Sang Hyuk móc cây súng ra hắn liền chạy vào xe hơi ẩn nấp. Sang Hyuk liền bắn ra những sợi xích để khóa bánh xe hơi lại. Chú chó vừa bị bỏ rơi cũng chạy đến nhưng lại bị tên chủ lớn tiếng đuổi đi. Sang Hyuk ôm chú chó trên tay rồi bước lên nắp capo của chiếc xe. Sau đó anh bắn một viên đạn tình yêu vào thanh niên kia. Hắn bước ra ôm chú chó thắm thiết rồi dùng lời lẽ ngọt ngào để dỗ dành chú chó mà mình từng muốn vứt bỏ trước đó. Trong quán rượu Baekhyun đang bầu bạn với cô gái Eunsu mới gặp. Baekhyun kể cho cô gái này nghe rằng mình đã phạm tội tài đình trong tiền kiếp. Thế nên ở kiếp này cô chưa từng hẹn hò với một ai. Lúc này cô gái Eunsu cũng đang mang một tâm sự buồn. Khi cả hai định trao đổi số điện thoại cho nhau thì Baekhyun phát hiện mình để quên điện thoại ở nhà. Đúng lúc này Eunsu nhận được điện thoại của một người đàn ông. Người đó thông báo hắn đã tới điểm đã hẹn. Sau đó điện thoại của Eunsu bị hết pin nên không thể trao đổi số điện thoại được. Baekhyun liền ghi ra giấy số điện thoại của mình rồi đưa cho Eunsu. Cả hai hứa sẽ gặp nhau một lần nữa. Sau đó hai người chào tạm biệt nhau rồi ra về. Baekhyun đến phòng khám thú y làm việc thì được cô y tá tặng một tấm vé đi xem triển lãm đặc biệt của thần tình yêu. Biết đâu sau khi đi xem triển lãm Baekhyun lại được thần tình yêu tặng một mũi tên tình yêu. Anh chàng tiên Sang Hyuk cũng đi đến buổi triển lãm này. Sang Hyuk đang ngắm nhìn bức ảnh của vị thần tình yêu thì một cậu bé xuất hiện và hỏi thần tình yêu là gì vậy. Baekhyun bước đến và nói thần tình yêu là một tên khốn khiếp khi đã bỏ quên cô. Nếu không cô đã không cô đơn như vậy. Sang Hyuk nhận ra đây chính là cô gái say xỉn mà mình đã cõng đi hôm trước. Cậu bé khóc lóc chạy đi mách cô giáo mình. Chị gái kia nói thần tình yêu là tên khốn kiếp đấy ạ. Câu nói này khiến ai có mặt tại buổi triển lãm cũng nhìn Baekhyun với ánh mắt đầy kỳ thị. Baekhyun tiếp tục bình tĩnh nói chẳng phải tên khốn trong tranh đang chạy trốn sau khi ngủ với con gái nhà người ta hay sao? Chỉ có côn đồ mới làm vậy thôi.
Baekryun bỗng nhớ tới tên khốn đã vứt cô lại đồn cảnh sát. Khoan dừng khoảng chừng là 5 giây. Anh có phải là người tôi đã gọi là anh yêu trong quán rượu không? Tại sao tôi mới chỉ uống một ly rượu gạo mà anh đã vứt tôi ở đồn cảnh sát vậy? Sang Hyuk bức xúc nói cô đã quất 7 chai rượu với 6 cái bánh xèo. Chính tôi là người đã thanh toán 102.000 won cho cô đấy. Bà chủ ép tôi làm thế vì cô đã gọi tôi là anh yêu. Bà chủ nói tôi phải bảo vệ người yêu mình trước những người đàn ông khác. Khi tôi hỏi địa chỉ nhà cô lại luôn miệng kêu bà chủ cho cháu thêm chai rượu nữa. Baekryun lại hỏi sao anh không để tôi ở một nơi ấm áp hơn. Tiền thuê nhà nghỉ có đáng bao nhiêu đâu chứ. Sang Hyuk tỉnh bơ nói anh không muốn bị gọi là côn đồ vào sáng hôm sau. Lúc này Baekryun mới chịu cảm ơn Sang Hyuk. Sau đó cô thuận miệng hỏi anh tên gì. Sang Hyuk nói rằng tôi không nghĩ là chúng ta cần biết tên nhau. Baekryun lại nói vậy tôi đặt biệt danh cho anh là Superman nhé. Bởi lẽ anh đã cứu tôi khỏi những gã đàn ông xấu. Nếu còn gặp lại tôi sẽ gọi anh là Superman. Sang Hyuk nói chúng ta sẽ không gặp lại nhau đâu vì tôi không thích kết thân với phụ nữ. Baekryun nói tôi thì rất thích kết thân với người khác vì tôi không thể có tình yêu. Nếu gặp được thần tình yêu thì tôi sẽ hỏi tại sao lại bỏ rơi mỗi mình tôi. Tôi chỉ cần một mũi tên thôi mà. Sang Hyuk liền đi đến một chỗ khác rồi ngắm nhìn tất cả mọi người ở đây. Ai ai cũng có một sợi chỉ nhân duyên dính vào người. Duy nhất chỉ có cô gái vừa nói chuyện khi nãy là không có sợi chỉ đỏ nào. Sau đó thấy Baekryun đang nhìn mình. Sang Hyuk liền e thẹn quay lưng lại. Baekryun đi đến và nói đừng nhìn tôi với ánh mắt long lanh lóng lánh như vậy. Sang Hyuk giải thích là tôi chỉ nhìn bức tranh phía sau cô thôi. Nhưng Baekryun nói mấy gã đàn ông hay nhìn tôi như thế lắm. Đừng có thích tôi nhé, thích tôi là bị thương đấy. Chỉ cần lơ là thích tôi ngay. Mà mùi gì thế nhỉ? Sau đó Baekryun ra sức hít hà khắp người anh chàng tiên Sang Hyuk. Cả hai âu yếm nhìn nhau. Sang Hyuk liền xoay đầu Baekryun về hướng chậu hoa rồi nói mùi thơm ở kia kìa. Lúc này cậu bé kia lại chạy đến hỏi khi nãy chị nói thần tình yêu là tên khốn phải không ạ? Baekryun nói em nghe nhầm rồi, chị nói thần tình yêu rất quyến rũ mà. Cô giáo đi đến yêu cầu Baekryun đừng gieo rắc từ ngữ bậy bạ vào đầu con nít, nhưng Baekryun lại cho rằng quyến rũ là từ ngữ mang ý nghĩa tích cực. Sau đó Baekryun chào tạm biệt Sang Hyuk rồi ra về. Lúc này Baekryun cảm thấy hình như tim của mình đang đập loạn nhịp hết cả lên. Baekryun vừa ra bãi xe thì lại thấy anh chàng vừa gặp khi nãy xuất hiện. Baekryun luyến quính bước vào xe hơi rồi lái chiếc xe đi. Sang Hyuk liền nhớ về việc cô gái này không có sợi chỉ đỏ nhân duyên nào. Anh quyết định lái xe bám theo cô. Sang Hyuk chạy theo xe của Baekryun đến một ngã tư. Lúc này Baekryun nhận được điện thoại của y tá ở phòng khám. Y tá thông báo có một bé chó bị một thanh thép đâm xuyên bụng trong một vụ tai nạn ô tô. Sang Hyuk đang định không bám theo Baekryun nữa thì lại thấy cô vội vã lái xe đi đâu đó. Vì vậy anh quyết định tiếp tục bám theo. Baekryun lái xe đến phòng khám rồi vào phòng mổ phẫu thuật cứu sống chú chó. Sang Hyuk lái xe đến nơi rồi quyết định ngồi chờ đợi bên ngoài. Sau khi hoàn thành ca mổ, cô bác sĩ thú y nhẹ nhàng dỗ dành bé cún vừa vượt qua cơn nguy hiểm. Sau đó Baekryun bước ra xe rồi lái xe ra về. Sang Hyuk tiếp tục bám theo đến nơi mà Baekryun ở. Anh vẫn thắc mắc vì ai cũng phải có sợi chỉ đỏ của duyên mệnh. Sợi chỉ dày thì duyên mệnh ở kiếp này, còn mỏng thì duyên mệnh sẽ ở kiếp sau. Nhưng cô gái này sao lại không có sợi chỉ duyên mệnh đó vậy? Baekryun vào phòng vừa nghe nhạc vừa nhảy múa trên giường. Lúc này cô chợt nhớ đôi mắt đầy cuốn hút của anh chàng Superman. Sau đó Baekryun cảm thấy tim mình đang đập thình thịch. Sang Hyuk cũng nhớ mãi giọng nói của cô gái vừa gặp tại phòng triển lãm. Sang Hyuk bỗng thấy Baekryun xuất hiện trong phòng ngủ của mình. Cô tiếp tục cảnh cáo anh không được phải lòng mình, bởi chỉ cần thích cô là sẽ bị thương. Sang Hyuk lên tiếng giải thích tôi không có phải lòng cô và phát hiện mình đang bị trói. Sang Hyuk liên tục giãy giụa. Sau khi tỉnh lại, Sang Hyuk thấy cậu bạn Jong Chun đã biến lại thành người và đang ôm mình thắm thiết. Anh liền đá cậu ta xuống giường. Cậu bạn Jong Chun rất vui khi mình đã trở lại làm người. Cứ mỗi lần làm chó thì tôi lại muốn ôm cậu ngủ. Do cậu không đóng cửa phòng còn trách ai. Lúc này cảnh sát đang tìm kiếm một người phụ nữ mất tích. Người phụ nữ này khoảng 40 tuổi tên Eun Su. Trước khi mất tích, Eun Su đã ghé một quán rượu gạo dưới chân núi Ingwangsan. Eun Su mất tích trên đường đến bãi đậu xe công cộng. Có hai nhân chứng đã nhìn thấy nạn nhân. Một là chủ quán rượu, hai là ông chủ của một công ty bất động sản gần đó. Người cuối cùng nạn nhân liên lạc chính là người đàn ông tên Kim Mon Sik, một người đàn ông đã có gia đình. Vào ngày nạn nhân mất tích, chồng cô đang đi công tác xa. Có thể anh ấy không biết việc vợ mình đã ngoại tình. Nạn nhân đã đứng cùng cô gái này khoảng 1 phút. Sau đó cô gái che dù đi đến trạm xe buýt. Cảnh sát đến hỏi tung tích cô gái che dù thì bà chủ quán rượu nói cô ấy hay đến đây uống rượu mỗi khi đi leo núi. Đêm đó cũng là lần đầu tiên cô gái và Eun Su gặp nhau. Anh cảnh sát báo cáo cô gái đó luôn thanh toán bằng tiền mặt nên không biết cô tên gì. Trùng hợp là camera giám sát trên xe buýt lại bị hỏng ngay lúc đó nên không nhìn rõ mặt cô. Sau đó một anh cảnh sát chạy đến yêu cầu đội trưởng Jae-hee hãy xem một đoạn video kỳ lạ. Có một gã thanh niên cầm súng trèo lên nắp capo rồi chĩa súng vào người đàn ông ngồi trong xe hơi. Jae-hee lập tức nghiên cứu đoạn video kỳ lạ này. Sau đó một anh cảnh sát chạy vào báo tin đã tìm được kẻ sát hại Eun Su. Cảnh sát lập tức lái xe đến công ty của Mon Sik, nhân tình của Eun Su. Cảnh sát lệnh cho người bắt Mon Sik vì tội danh sát hại Eun Su. Bà chủ quán ăn và ông chủ công ty bất động sản cũng được gọi đến để nhận diện xem đã từng nhìn thấy tên này tại hiện trường hay không. Jae-hee nói với Mon Sik rằng chúng tôi đã xét nghiệm vết máu dính trên xe của anh chính là của cô Eun Su. Mon Sik nói bọn họ đã cãi vã trong xe nhưng đó không phải là ngày Eun Su bị mất tích.
Jae-hee nói rằng trước khi mất tích Eun-su đã nhận điện thoại của Mon-sik nên mới rời khỏi quán rượu. Mon-sik khẳng định anh đã đến đó nhưng không gặp được Eun-su. Anh chờ cô hơn 1 tiếng nhưng sau đó không thể gọi cho cô. Jae-hee lấy ra một chiếc váy dính máu. 2 ngày trước Mon-sik đã mang một chiếc túi vứt vào thùng rác. Hai anh cảnh sát đến kiểm tra thì thấy một chiếc váy dính đầy máu. Mon-sik nói đó là chiếc váy Eun-su mặc vào ngày hai người cãi nhau trong xe hơi. Ngay sau đó tôi đã đi mua cho cô ấy chiếc váy mới. Tôi sợ bị hiểu lầm nên mới vứt nó đi. Không tin thì anh cứ kiểm tra camera an ninh của cửa hàng bán quần áo đi. Ở bên ngoài phòng hỏi cung cũng khá hoang mang. Trong khi bà chủ quán nói người đàn ông bám theo Eun-su đêm đó không cao bằng người đàn ông này, thì ông lão đầu hói lại nói người tôi nhìn thấy rất giống người đàn ông này. Hai anh cảnh sát đến tìm ông chủ Park ở phòng tình yêu để hỏi ông về thanh niên đang đứng trên nắp xe, bởi vì chiếc xe mà anh ta lái thuộc sở hữu của công ty này. Ông chủ Park nói anh ta không phải là nhân viên ở đây, thế nhưng ông có thể khẳng định anh tuyệt đối không sát hại ai. Tại sao các anh không hỏi trực tiếp chủ nhân của chiếc xe xem? Tôi sẽ không hợp tác nếu các anh không đem lệnh triệu tập đến. Sau đó hai anh cảnh sát đến tìm anh chàng từng muốn vứt bỏ chú chó hôm trước. Lúc này anh ta đang đắm chìm trong tình yêu với chú cún cưng. Người này khẳng định anh thanh niên kia chỉ đứng trên nắp xe để khuyên anh tỉnh táo. Súng đó cũng không phải súng thật, chỉ cần nhìn là có thể thấy xe của anh không hề bị gì. Nếu cảnh sát tìm được người đàn ông đó thì hãy báo cho anh vì anh rất muốn gửi lời cảm ơn. Hôm sau Jae-hee đến gặp bà chủ quán ăn để hỏi xem cô gái nhậu cùng Eun-su có đến đây không. Bà chủ quán nói mấy ngày rồi cô không có đến đây. Bà không biết tên cũng như nơi ở của cô, mà dạo gần đây tim bà đập nhanh lắm. Cứ thấy ai mặc áo khoác đen thì bà lại lên máu, phải dùng thuốc này mới ngủ được. Jae-hee hỏi sao bác không lắp camera ở trong quán thì bà chủ nói hôm nay bà sẽ lắp. Sau đó Jae-hee tiếp tục tới hiện trường tìm kiếm dưới chân núi. Hai anh cảnh sát chạy về báo cáo chủ nhân chiếc xe nói tên cầm súng đã giúp anh tìm được chú cún cưng. Ông chủ phòng tình yêu cũng khẳng định người này sẽ không làm hại người khác. Sau đó Jae-hee nhận được thông báo cặp vợ chồng đồng nghiệp anh đã đi chầu Diêm Vương. Jae-hee cùng cấp dưới liền đến lễ tang để chia buồn. Hai anh cảnh sát chủ tang lễ kể rằng lúc chiếc xe gặp tai nạn thì chú chó cưng của hai vợ chồng cũng ở trong xe. Chú chó bị một thanh sắt đâm xuyên bụng, nhưng may mắn nó đã được một bác sĩ thú y cứu sống. Jae-hee liền hỏi địa chỉ phòng khám thú y đã cứu sống chú chó. Bên này cô bác sĩ thú y Baek Ryun đang kiểm tra nhịp tim cho chú chó hậu phẫu thuật thì chợt nhớ anh chàng đã gặp ở buổi triển lãm. Cô lại cảm thấy tim mình đang đập loạn nhịp. Baek Ryun cảm thấy mùi hương trên người anh rất quen thuộc. Baek Ryun đi vào phòng làm việc. Sau khi nhìn thấy bức hình chụp từ thời bé của mình, Baek Ryun đã nhớ được đó là mùi thơm gì. Baek Ryun nói với bà phó viện trưởng rằng ngày xưa ngọn đồi gần trại trẻ mồ côi nơi tôi lớn lên có rất nhiều cây mận. Mỗi mùa xuân đến hoa mận tung bay trước gió rất đẹp và có mùi hương thơm ngát. Phó viện trưởng cho rằng Baek Ryun đã yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên. Một người đàn ông có thể khiến cô gợi nhớ về ký ức tuổi thơ đẹp đẽ, hẳn là Baek Ryun đã phải lòng người ta rồi. Baek Ryun nghe xong thì cũng tự hỏi mình đã phải lòng anh ta thật rồi sao. Lúc này có rất nhiều thanh niên mang cún cưng đến để chờ được Baek Ryun khám bệnh. Anh cảnh sát Jae-hee bước vào rồi thắc mắc sao toàn đàn ông ở đây thế này. Cô bác sĩ thú y bước ra tươi cười niềm nở đón tiếp khách hàng của mình. Nụ cười tỏa nắng của Baek Ryun cũng khiến anh cảnh sát Jae-hee phải rung động. Một anh khách hàng cơ bắp đưa cho anh cảnh sát phiếu thứ tự khám bệnh số 36 để xếp hàng cho giống người ta. Lúc này Sang Hyuk đang ngồi thẫn thờ ở nhà nhớ lại hình bóng cô gái anh gặp ở buổi triển lãm tranh. Sang Hyuk thắc mắc sao cô lại không có sợi chỉ đỏ. Cậu bạn Jong Chun vừa biến lại thành người liền diện bộ đồ chỉn chu rồi thông báo tôi sẽ đi gặp lại Miza. Cô ấy là người ngọt ngào nhất trong số những người mà tôi từng hẹn hò trong 500 năm qua. Khi đến buổi hẹn hò cô người yêu Miza khóc lóc nói hóa ra là anh nằm viện nên mới biến mất 6 tháng qua sao. Bạn bè cứ nói là anh đã đá em. Anh không biết bọn chúng đã chọc em thế nào đâu. Jong Chun liền ôm cô người yêu vào lòng để xin lỗi. Cả hai chuẩn bị trao cho nhau một nụ hôn để thỏa lòng mong nhớ. Bất ngờ Jong Chun cảm nhận được rằng cơ thể của mình đang chuẩn bị biến đổi. Miza mở mắt ra thì thấy Jong Chun lại biến mất một lần nữa, còn Jong Chun thì ngồi dưới đất tỏ ra rất ngượng ngùng. Miza lớn tiếng mắng chửi Jong Chun là một tên khốn nạn. Nghe vậy Jong Chun liền đau lòng dùng 4 chân nhanh chóng chạy về nhà. Sang Hyuk mở cửa ra thì thấy cậu bạn Jong Chun đang buồn bã nằm trước cửa nhà. Thấy Jong Chun có vẻ bị tổn thương quá sâu sắc, Sang Hyuk liền đưa cậu bạn chó đến phòng khám kiểm tra. Lúc này phòng khám thú y đối diện đang ế chồng vó vì toàn bộ khách hàng đã kéo đến phòng khám mà cô bác sĩ thú y Baek Ryun đang làm việc. Cô chủ phòng khám nhìn thấy chú cún Jong Chun vào phòng khám đối diện thì càng tức cái mình hơn. Sang Hyuk bước vào phòng khám thì thấy chỗ này đang đông như chảy hội. Baek Ryun bước ra thì nhìn thấy anh chàng siêu nhân của mình xuất hiện tại đây. Baek Ryun liền nhìn Sang Hyuk đắm đuối con cá chuối. Tên khách hàng cơ bắp vỗ vai rồi đưa cho Sang Hyuk tờ phiếu thứ tự số 37 để chờ đợi cho giống người ta. Sang Hyuk ngồi chờ đợi bên ngoài thì thấy có rất nhiều gã đàn ông đang nhìn cô bác sĩ thú y đắm đuối. Còn anh cảnh sát Jae-hee thì nhìn Sang Hyuk với ánh mắt hình viên đạn. Sang Hyuk nhận ra thanh niên này từng là thái tử vào 500 năm trước. Sang Hyuk thắc mắc anh ta nhận ra mình hay sao mà nhìn chằm chằm vậy. Cô bác sĩ Baek Ryun đi ra ngoài thì hai cô y tá thông báo chủ nhân của chú cún vừa được phẫu thuật hôm bữa đã qua đời. Tội nghiệp bé cún đó quá, mà giờ họ làm sao mà gánh nổi tiền viện phí điều trị cho chú cún đó đây. Jae-hee liền lớn tiếng nói tôi sẽ nhận nuôi bé cún đó. Tất cả khách hàng nghe được thì đều nói Jae-hee đang muốn giao ai để lấy le trước mặt Baek Ryun. Jae-hee đi vào rồi kể cho Baek Ryun nghe đầu đuôi câu chuyện.
chủ nhân của chú chó kia là cấp trên của Jae-hee. Baekryun nói bé cún vừa được phẫu thuật xong nên việc chăm sóc có hơi vất vả một tí. Liệu anh đã suy nghĩ kỹ chưa? Jae-hee quả quyết rằng anh đã suy nghĩ kỹ và nhất định sẽ chăm sóc chú chó thật tốt. Sau đó Jae-hee khoe tấm thẻ thanh tra của mình. Baekryun xem được thì càng thấy hoang mang hơn. Một cảnh sát bận rộn với việc điều tra nhất định sẽ không có thời gian chăm sóc cún cưng. Cô khuyên anh nên suy nghĩ thêm. Jae-hee khăng khăng đòi nuôi chú cún và bắt đầu thả thính Baekryun. Sao cô không thử tìm hiểu thêm về tôi? Tôi sẽ thường xuyên ghé chỗ này đến khi bé cún được xuất viện. Khi Jae-hee sấn tới thì Sang Hyuk cùng toàn bộ khách hàng nam đều đứng bật dậy. Jae-hee bảo cô cứ tìm hiểu kỹ tôi đi để xem tôi có phải là chủ nhân thích hợp và là một người đàn ông tốt hay không. Jong Chun nói với Sang Hyuk rằng tên đó đang tích cực thả thính ở bên trong đấy. Jae-hee được đích thân Baekryun tiễn ra về và tiếp tục cười nói trước vẻ mặt đầy hằn học của anh chàng Sang Hyuk. Sau đó thì cũng đến số thứ tự khám bệnh cho chú chó Jong Chun. Baekryun tô một ít son để chuẩn bị tiếp đón anh chàng Superman của mình. Baekryun vén tóc một cái rồi tỏ ra ủy mị hết mức có thể. Cả hai bây giờ cũng đã biết được tên thật của nhau, nhưng Sang Hyuk lại tỏ ra vô cùng lạnh lùng nói có vẻ cô thích được thả thính lắm nhỉ. Cả đống gã đàn ông bên ngoài chớt mê chớt mệt vì được cô kể cho nghe câu chuyện tình buồn của bản thân. Còn cái người vừa mới rời đi nữa, hai người cười đùa rất vui vẻ. Cô còn đỏ mặt nữa cơ mà. Hóa ra anh ta là Superman số 36 còn tôi chỉ là Superman số 37 của cô mà thôi. Tôi từ chối cái tên Superman nhé. Ngay từ đầu cô đã không cần tôi rồi. Baekryun bất ngờ hỏi không phải anh đến đây để khám cho Jong Chun sao? Sang Hyuk nói tôi đến đây để tỉa lông và chữa trị túi hậu môn cho nó mà thôi. Sau đó anh kéo chú chó ra ngoài khiến cô bác sĩ vô cùng bất ngờ. Lúc này ở quán rượu dưới chân núi bà chủ đang một mình hì hục nấu ăn. Một gã mặc áo khoác đen bước vào khiến bà chủ quán ăn vô cùng sợ hãi. Một lúc sau hai anh cảnh sát nhìn thấy quán rượu của bà chủ đang bốc cháy dữ dội. Jae-hee lập tức lái xe đến quán rượu vừa xảy ra vụ cháy. Lúc này cảnh sát đang khám nghiệm thi thể của bà chủ quán ăn. Cảnh sát kết luận bà chủ quán ngủ quên và quên tắt bếp nên mới xảy ra hỏa hoạn. Đúng lúc này một anh cảnh sát khác bỗng gọi điện báo tin ông lão hói chủ công ty bất động sản cũng vừa mới qua đời. Jae-hee đến hiện trường thì cấp dưới thông báo ông ta say rượu rồi tự ngã từ trên cao xuống đất. Sau khi về đồn cảnh sát, Jae-hee và đồng đội nhận ra hai nạn nhân vừa thiệt mạng đều là nhân chứng trong vụ án mất tích của Eun-su, nhưng vẫn còn một nhân chứng chưa được tìm thấy. Đó chính là cô gái cầm dù bước ra khỏi quán rượu vào tối hôm đó. Lúc này Baekryun cũng đang tạm biệt y tá đồng nghiệp để ra về. Sang Hyuk vẫn ngồi quan sát ở bên ngoài. Bất ngờ anh chàng bị cô chủ phòng khám thú y đối diện quấy rầy. Vì vậy Sang Hyuk không nhìn thấy Baekryun bước ra. Baekryun đi tắt trên một con hẻm vắng vẻ để đến gặp cô chị đang đợi sẵn ở một quán ăn. Đang đi thì Baekryun phát giác có ai đó đang bám theo mình. Cô liền bước đi thật nhanh. Phía sau có một gã mặc đồ đen bịt kín mặt đuổi theo cô. Baekryun bất ngờ bị vấp té. Tên lạ mặt định tấn công thì Sang Hyuk xuất hiện rồi quật ngã hắn ta. Cả hai bắt đầu đánh nhau lên bờ xuống ruộng. Sang Hyuk đá tên này văng vào một bức tường rào làm rất nhiều chậu gốm to bự rơi xuống. Sang Hyuk dùng thân mình che chắn cho Baekryun. Tên lạ mặt lúc này cũng chạy mất. Baekryun liền kiểm tra tình trạng của Sang Hyuk. Sau một hồi kiểm tra khắp cơ thể Sang Hyuk, Baekryun phát hiện anh không hề bị thương. Không lý nào, anh phải bị gãy lưng chứ nhỉ? Đáng lẽ anh phải bị thương nặng đến mức phải nằm viện 5-7 tuần chứ. Những người gặp tôi nếu không bị sét đánh thì cũng bị mắc nghẹn khi uống nước. Có người còn suýt ngỏm củ tỏi khi ăn bánh pudding nữa. Thế nhưng anh thì lại không bị chảy xước chỗ nào cả. Baekryun liền ôm Sang Hyuk rồi vừa nhảy vừa nói cảm ơn anh siêu nhân. Đã vậy cô còn thơm vào má anh. Thơm xong thì mới nhận ra mình đã hơi quá trớn. Baekryun ngượng ngùng quá nên hỏi sao lúc nãy anh lại đánh nhau với tên kia trước mặt tôi. Sang Hyuk kiểu tôi nghĩ là tôi đánh hắn để cứu cô mà nhỉ. Baekryun nghe xong mới hoàn hồn trở lại. Cô nghĩ kẻ lạ mặt kia chắc chỉ là một gã đàn ông bám đuôi vì để ý đến cô mà thôi. Sang Hyuk hỏi sao cô lại đi trong con hẻm vắng tanh như thế này làm gì vậy. Baekryun nói chị bạn cùng phòng cô đã nướng sẵn lòng bò nên cô mới đi đường này cho nhanh. Mà sao anh cũng đi lòng vòng trong hẻm tối om này vậy? Sang Hyuk liền nói tôi cũng đến quán lòng bò nướng, nhưng chắc không phải là quán cô muốn tới đâu. Baekryun nói đó là định mệnh hay sao mà lúc nào hai người cũng tới cùng một chỗ vậy? Để tôi kiểm tra xem chúng ta có đến cùng một chỗ không nhé. Khi đến nơi thì có hai cửa hàng lòng bò nướng nằm ở đối diện nhau. Một quán là chính gốc còn quán kia là chính hiệu. Baekryun liền hỏi Sang Hyuk muốn đến quán chính gốc hay chính hiệu. Tôi thì vào chính gốc đấy. Sang Hyuk liền nói tôi định đến quán chính hiệu. Baekryun mỉm cười nói đúng là định mệnh rồi, tôi cũng đến đó. Tôi giả vờ nói dối để thử anh thôi. Sang Hyuk lập tức nói tôi cũng nói dối đấy, tôi muốn vào quán chính gốc cơ. Sau đó Sang Hyuk bước vào quán ăn. Baekryun cũng bước vào và nói cảm ơn vì lúc nãy anh đã cứu cô. Nhìn thấy anh siêu nhân không bị gì khiến tôi rất vui. Tiếc là tôi phải vào quán đối diện rồi. Sau đó ông chủ quán bước ra. Sang Hyuk liền hỏi có bán măng về không. Baekryun bước vào quán lòng bò nướng đối diện để dùng bữa cùng chị cùng phòng. Cô kể cho chị nghe rằng lúc nãy trên đường đến đây có một kẻ bám đuôi em. Đột nhiên anh siêu nhân xuất hiện rồi đánh đấm cùng tên lạ mặt định tấn công em. Sau đó một cái chậu lớn rơi xuống trúng lưng của anh siêu nhân nhưng anh ấy không bị thương gì cả. Đến một vết xước cũng không có. Có lẽ ông trời đã nghe thấy lời thú tội khẩn khoản của em ở trên núi rồi. Anh ấy chính là quý nhân của em. Nghe vậy chị cùng phòng liền hỏi Baekryun đã leo núi đủ 1000 lần chưa.
Baekhyun thản nhiên trả lời còn thiếu 6 lần nữa, nhưng có lẽ ông trời đã gửi quý nhân đến sớm hơn, như kiểu trailer phim ấy. Chị cùng phòng nói vậy không phải là anh ta đâu. Quý nhân chỉ xuất hiện đúng vào lần leo núi thứ 1000 thôi, mà em phải lòng anh siêu nhân đó rồi sao? Lỡ như quý nhân xuất hiện trong lần thứ 1000 không phải gu của em thì sao đây? Bây giờ em cần cho thần linh biết cụ thể gu của em là gì thì mới mong thần linh phân phát đúng người cho em được. Bây giờ nghe xong thì thấy rất có lý. Lúc này tại đồn cảnh sát Jae-hee cùng đồng nghiệp đang căng mắt ra để nhận diện cô gái nhân chứng trong vụ án người phụ nữ 40 tuổi mất tích. Trong video cho thấy cô gái có cầm một chiếc ô có in họa tiết hoa lá cảnh bước lên xe buýt, nhưng do hình ảnh quá mờ nên không thể nhìn rõ mặt cô gái nhân chứng. Sang Hyuk về nhà thì thấy cậu bạn chó Jong Chun đã quậy tung nhà lên. Jong Chun làm vậy để trả thù vì đã bị Sang Hyuk cho đi khám hậu môn lúc sáng. Hại anh giờ vừa ê mông vừa xấu hổ với hai cô y tá tại phòng khám thú y. Sang Hyuk soi gương thì thấy mình có một vết xước ở trán. Anh bỗng nhớ lại cảm giác được Baekhyun thơm vào má. Sau khi về nhà, Baekhyun vô cùng hí hửng vì nghĩ là đã tìm được đúng định mệnh của cuộc đời mình. Hôm sau Baekhyun tiếp tục hành trình leo núi của mình để cố gắng hoàn thành 1000 lần xin lỗi. Baekhyun đọc luôn tên của Sang Hyuk cho thần linh biết, nhưng cô lại nghĩ đáng lẽ mình phải có một bức hình để thần linh thấy thì sẽ chính xác hơn. Baekhyun xuống núi thì thấy quán rượu gạo mà mình thường ghé đã cháy rụi. Bà chủ quán cũng đã qua đời do ngủ quên nên không tắt bếp ga. Lúc này Jae-hee cũng đang ở bên trong, nhưng khi anh nhìn ra ngoài thì Baekhyun đã rời đi. Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy bà chủ quán đã dùng thuốc quá liều nên đã bất tỉnh dẫn đến ngạt khí. Cùng lúc đó Kim Mon Sik, tình nhân của Eun Su, cũng được thả tự do. Bởi lẽ cảnh sát không tìm thêm được chứng cứ chứng minh hắn đã sát hại nhân tình của mình. Baekhyun vào phòng khám làm việc và nghiên cứu cách để có thể lấy được một bức ảnh của Sang Hyuk. Sau đó Baekhyun quyết định gọi điện thoại cho Sang Hyuk yêu cầu anh hãy đưa Jong Chun đến tái khám. Sau khi nghiên cứu hồ sơ bệnh án của Jong Chun, cô phát hiện em chó đang bị thừa cân béo phì. Chính vì vậy anh nên đưa em ấy đến đây kiểm tra tổng quát vì béo phì là nguồn cơn của nhiều bệnh tật khác. Sang Hyuk nói mới sáng ra mà cô đã gọi điện chào mời dịch vụ rồi. Rõ ràng tôi mới đưa nó đến khám vào ngày hôm qua. Để tôi suy nghĩ lại, tôi cúp máy đây. Sau đó Sang Hyuk chiêu đãi 3 người bạn tiên món lòng bò nướng anh vừa mua tại quán chính gốc tối qua. Sang Hyuk thông báo với hai cậu bạn rằng tớ sẽ đưa Jong Chun đến phòng khám một chuyến nữa vì cậu ấy có dấu hiệu béo phì. Jae-hee đang đi điều tra vụ án thì nhận được điện thoại của y tá. Jae-hee cần đến phòng khám thăm nom chú chó Alex sắp được anh nhận nuôi. Sang Hyuk ngồi ở phòng khám thú y và được anh cảnh sát Jae-hee chăm chú nhìn không rời mắt. Sau đó anh cảnh sát được mời vào phòng gặp bác sĩ trước. Sang Hyuk liền đứng dậy hỏi số thứ tự của anh là bao nhiêu. Khi anh cảnh sát nói tôi không bốc số thì Sang Hyuk và toàn bộ khách hàng nam đều dơ ra số thứ tự của mình. Cô y tá giải thích những em cún đang nằm viện thì người giám hộ sẽ được ưu tiên vào trước. Sau đó Jae-hee hí hửng được cô y tá dẫn vào gặp nữ bác sĩ Baekhyun. Anh cảnh sát bước vào phòng khám rồi bắt đầu trò chuyện vui vẻ cùng cô bác sĩ Baekhyun. Đám chó bên ngoài liên tục ca ngợi cả hai rất đẹp đôi. Jong Chun nói với Sang Hyuk rằng lũ chó đang nói với nhau là hai người đó sắp hẹn hò đến nơi rồi. Không ai đánh giá chính xác chuyện này bằng lũ chó đâu. Sau đó Baekhyun tiễn anh cảnh sát ra về và trìu mến hỏi Sang Hyuk rằng anh đến rồi sao. Lúc này cũng đã đến số thứ tự để khám cho chú chó Jong Chun. Baekhyun bảo Jong Chun bị dư cân hơn so với những chú chó bình thường nên cần cắt bớt thức ăn. Baekhyun nhìn thấy vết xước trên trán Sang Hyuk liền dùng bông tăm để rửa vết thương cho anh. Sự chăm sóc của Baekhyun làm Sang Hyuk cảm thấy xao xuyến. Sau đó Baekhyun lên tiếng mời Sang Hyuk đi ăn tối. Hết giờ làm việc thì Baekhyun dặm phấn tô son để đi hẹn hò cùng định mệnh của đời mình. Baekhyun đi đến phòng tình yêu theo lời đề nghị của Sang Hyuk. Sau đó Baekhyun bước vào phòng VIP để gặp gỡ anh chàng Baekhyun. Baekhyun quyết tâm phải thanh toán bữa ăn hôm nay để lấy hình tượng. Nhưng khi cầm menu, Baekhyun rất bất ngờ vì món nào cũng đắt sắt ra miếng. Ông chủ Park bước vào cúi đầu chào Sang Hyuk. Baekhyun bảo anh cứ gọi thoải mái đi, đừng lo về giá cả. Sang Hyuk bắt đầu gọi bào ngư, vi, cá, tôm hùm các kiểu. Baekhyun bủn rủn đối chiếu giá cả trong menu rồi tự nhủ chỉ cần ăn mì tôm 1 tháng là bù đắp lại được thôi mà. Baekhyun rất bất ngờ khi vết xước trên trán của Sang Hyuk đã lành quá nhanh. Hình như bàn tay của tôi đã chữa lành bệnh cho anh đấy. Có vẻ chúng ta là định mệnh thật rồi. Sang Hyuk nói những ai cô đơn đến phòng tình yêu này xem mắt khi ra về đều có đôi có cặp. Bây giờ cô thử ước đi, biết đâu thần tình yêu sẽ tặng cô một mũi tên thì sao. Một lúc sau khi tất cả sơn hào hải vị đều được dọn ra, Baekhyun cho từng món ăn vào miệng rồi khen lấy khen để. Sang Hyuk lúc này mới hỏi trong số những người đàn ông đến phòng khám cô có thích ai không. Anh chàng tóc xù đi xe Rolls Royce nhìn có vẻ rất giàu có. Còn anh cơ bắp mặc áo ba lỗ vào mùa đông nữa. Anh chàng đeo mắt kính tốt nghiệp trường đại học danh giá. Tôi thấy anh ta có vẻ hợp với cô. Lại còn cả anh chàng có đôi mắt to với khuôn mặt điển trai nữa. Nhưng Sang Hyuk kể đến đâu thì Baekhyun đều nói họ không hợp mình. Sang Hyuk lớn tiếng nói tiêu chuẩn của cô cũng phải vừa vừa thôi thì tôi mới đáp ứng được cho cô chứ. Baekhyun liền hỏi đáp ứng cái gì cơ? Mà anh từng nói anh không thích kết duyên với người khác phải không? Anh không muốn yêu đương hả? Anh sẽ từ chối ngay cả khi định mệnh cuộc đời anh xuất hiện sao? Sang Hyuk nói tôi nhất định sẽ từ chối. Baekhyun nói anh đừng tự tin như thế. Nếu gặp được người làm anh lay động thì anh sẽ nhảy vào hố lửa và quên đi mọi chuyện xảy ra trước đó mà thôi. Có rất nhiều người thề thốt không yêu đương này nọ nhưng lúc yêu rồi thì lại không thiết sống nữa. Sau khi dùng bữa xong, Baekhyun bước ra ngoài tính tiền với ông chủ Park.
Ông chủ thông báo Sang Hyuk đã thanh toán tiền của bữa ăn này rồi. Baekhyun nghe xong thì tỏ ra không vui. Cô liền chạy ra ngoài trấn vấn Sang Hyuk. Tôi đã nói là bữa hôm nay tôi trả tiền mà. Sang Hyuk nói lúc nãy tôi đã thấy cô run rẩy khi đọc menu rồi. Baekhyun nói do tôi khát nước thôi chứ tôi có nhiều tiền lắm đấy. Đọc số tài khoản đi, tôi sẽ chuyển lại tiền cho anh. Khi Sang Hyuk nói mình không có số tài khoản thì Baekhyun tức giận quát lớn. Anh sợ lần này tôi mời thì lần sau tôi sẽ bắt anh mời lại phải không? Anh không muốn gặp tôi nữa nên mới dành thanh toán phải không? Người gì mà khó khăn chảnh chọe dữ vậy trời. Chúng ta cưa đôi bữa hôm nay đi. Tôi sẽ trả cho anh một nửa tiền qua ứng dụng khám bệnh tại phòng khám. Sau đó Baekhyun tức giận bước ra về. Baekhyun về nhà liên tục giãy giụa vì quá bực bội. Sau đó cô tự lẩm bẩm anh ta cứ liên tục hỏi về người đàn ông khác. Rõ ràng muốn mình tìm người khác thay vì anh ta mà. Sang Hyuk cũng chẳng thể chợp mắt được. Rõ ràng mình đã mời cô ta một bữa ăn đắt tiền mà lại bị mắng nữa chứ. Dù cô có sợi chỉ đỏ hay không, dù cô có cô đơn đến chất đi chăng nữa thì tôi cũng không quan tâm. Sau đó cả hai đồng loạt làm mình làm mẩy trên giường. Hôm sau Sang Hyuk tiếp tục lên núi để nói lời xin lỗi với cô bạn nữ sinh Jong bị mất tích vào 1993. Baekhyun bước lên ngọn núi. Cô tiếc nuối vì vẫn chưa chụp được bức hình của anh Superman để cho thần linh xem. Bất ngờ Baekhyun nhìn thấy anh chàng Sang Hyuk đang bước xuống núi. Cô liền hét lớn anh Superman ơi. Baekhyun chạy đến và nói mới có lần thứ 997 mà tôi đã gặp anh rồi. Sau đó Baekhyun yêu cầu Sang Hyuk hãy cười lên để cô chụp một bức ảnh. Sang Hyuk hỏi cô chụp ảnh tôi để làm gì thế? Baekhyun nói tôi dùng nó để làm vài việc hay ho ấy mà. Sang Hyuk liền yêu cầu Baekhyun hãy xóa ảnh mình. Baekhyun nói tôi không đăng nó lên mấy trang web người lớn đâu mà anh lo. Sang Hyuk tiếp tục giật chiếc điện thoại rồi bất ngờ chạm vào môi Baekhyun. Một lúc sau một người leo núi xô ngã Baekhyun. Cô được Sang Hyuk ôm trong vòng tay. Sau đó Baekhyun rủ Sang Hyuk vào một quán rượu dưới chân núi để nhậu cùng nhau. Baekhyun cũng kể cho Sang Hyuk nghe chuyện của mình. Kiếp trước tôi đã phạm tội gì đó nên kiếp này không có nhân duyên với ai. Tất cả những người muốn đến với tôi đều bị thương khá nặng. Có người nói tôi hãy leo lên núi này 1000 lần và thành tâm nói lời xin lỗi. Khi đó người đàn ông định mệnh của tôi sẽ xuất hiện. Tôi đã lên núi được 997 lần. Trong khi tôi khao khát có một tình yêu thì anh lại từ chối yêu. Bộ anh là con trai cưng của mẹ hả? Anh chỉ được phép hẹn hò khi mẹ cho phép thôi à? Sang Hyuk liền nói không phải thế. Tôi đã từng yêu nhưng bị nhận một lời cảnh báo. Khi tôi bỏ qua lời cảnh báo đó thì đã bị tổn thương rất nặng nề. Khi cả hai nhậu xong Sang Hyuk gọi điện thuê một anh tài xế đến chở hai người về. Sau đó một gã thanh niên chạy đến và nhận chìa khóa từ Sang Hyuk. Anh nhìn bàn tay của tên này thì nhận ra điều gì đó. Sang Hyuk khống chế tên tài xế này rồi hỏi mày là tên khốn đã tấn công Baekhyun buổi tối hôm đó phải không? Tao đã nhìn thấy vết sẹo trên tay của mày. Sau đó Sang Hyuk liền kêu Baekhyun báo cảnh sát. Tên lạ mặt nói rằng tôi sẽ khai hết, đừng báo cảnh sát mà. Sau đó tên này cùng cô chủ phòng khám thú y đối diện cùng quỳ xuống đất xin Sang Hyuk và Baekhyun hãy tha thứ. Bà chủ nói rằng kể từ khi Baekhyun đến phòng khám ở bên kia đường làm việc thì doanh số của bọn họ tụt dốc không phanh. Tôi chỉ muốn làm cô ấy sợ rồi chuyển khỏi khu này chứ không hề có ý định xấu xa hơn. Xin hãy tha thứ cho tôi. Tôi cảm thấy bản thân bị dồn vào đường cùng. Nào là tiền thuê mặt bằng tiền trả lương cho nhân viên. Chính vì vậy tôi mới nghĩ quẩn. Baekhyun nhìn thấy bà chủ quỳ gối van xin tội nghiệp quá nên cũng ngăn cản Sang Hyuk đừng kéo ta đến đồn cảnh sát. Sau đó Sang Hyuk lớn tiếng nói với Baekhyun sao cô dễ tin người quá vậy? Sao cô biết là cô ta chỉ muốn dọa cô thôi? Baekhyun bảo dù sao cô ta cũng van xin nhiều rồi mà. Sang Hyuk bảo Baekhyun hãy nhờ bố cô đón về khi tan làm. Baekhyun thú nhận cô không có bố cũng không có mẹ, không có gia đình hay họ hàng gì cả vì cô là trẻ mồ côi. Trước đây cô bị bỏ trong một chiếc thùng giấy. Cô được đặt ở trước trại trẻ mồ côi vào một ngày tuyết rơi rất nhiều. Ngày đó được quyết định sẽ là sinh nhật của cô. Tên của cô cũng do cô quản lý trại trẻ mồ côi đặt. Baekhyun cứ thế lớn lên trong trại trẻ mồ côi đó. Người bạn trai đầu tiên mà Baekhyun có được là năm cô 9 tuổi. Nhưng sau đó cậu ấy bị té đến gãy cả xương ngón tay. Kể từ đó Baekhyun đã không có duyên với bất kỳ người nào nữa. Baekhyun nhất định sẽ leo núi đủ 1000 lần và gặp được quý nhân của mình. Cô xứng đáng có những ký ức ấm áp bên cạnh một ai đó. Tối đến Sang Hyuk cứ nhớ mãi những lời tâm sự của cô nàng Baekhyun mà không tài nào chợp mắt được. Buổi sáng hôm đó Jae-hee cùng anh cảnh sát lái xe đến gặp một cô gái đã mua chiếc ô có họa tiết hoa lá cảnh. Lúc này Baekhyun cũng lấy chiếc ô này để đi làm. Hai anh cảnh sát tìm đến căn chung cư mà Baekhyun đang ở và bấm chuông cửa một ngôi nhà. Nhưng đây lại là nơi ở của một cô gái khác. Jae-hee hỏi có phải cô đã mua chiếc ô họa tiết phiên bản giới hạn này không? Cô gái xác nhận chính mình đã mua một cây dù như vậy. Cảnh sát hỏi cô từng đến ngọn núi Ingwangsan vào ngày tuyết rơi rất dày tháng trước phải không? Cô gái bảo tôi không thích leo núi. Vào ngày đó tôi đang tăng ca ở công ty. Baekhyun vừa bước ra khỏi tòa nhà thì gặp Sang Hyuk đang đứng đợi mình. Sang Hyuk liền hỏi cô Baekhyun nhất định phải có tình yêu phải không? Sang Hyuk liền đặt tay lên vai Baekhyun và nói tôi là quý nhân mà cô vẫn chờ đợi đây. Những cánh hoa bắt đầu tung bay càng tô điểm thêm khung cảnh lãng mạn cho cặp đôi. Ai mà có ngờ Sang Hyuk tiếp tục nói tôi sẽ mai mối cho cô một chàng trai. Những cánh hoa bây giờ cũng đã biến mất. Baekhyun tức giận nói anh sẽ mai mối cho tôi thế nào đây? Tôi thích phi công trẻ và đẹp trai con nhà giàu học giỏi. Gu của tôi là vậy đó. Để tôi chống mắt lên xem anh sẽ mai mối cho tôi thế nào.
Sau đó Baekhyun hằn học bước đi vừa lẩm bẩm còn định đá mình cho người khác nữa cơ đấy. Baekhyun vào phòng khám tỏ ra bực bội khi mới sáng ra đã gặp chuyện không vui. Bà phó viện trưởng xuất hiện và hỏi cô đã đổ dục trước anh chàng có mùi hoa mận đó rồi hả? Người giám hộ của chú chó Jongchun ấy. Baekhyun kể cho bà phó viện trưởng nghe mọi chuyện. Tôi nghĩ anh ấy chính là định mệnh của đời tôi. Lần trước anh ấy xuất hiện như Superman cứu tôi khỏi một tình huống nguy hiểm, nhưng anh ấy lại nói anh ấy không thích kết duyên với người khác. Chính vì vậy anh ấy luôn gán ghép tôi với người đàn ông khác. Bà phó viện trưởng bảo anh ta đang thử thách cô đấy. Đàn ông nào chẳng có chiêu trò như thế. Họ thích cô nhưng cứ giả vờ giới thiệu người khác cho cô. Họ sẽ kéo một kẻ kém cỏi hơn đến để làm họ trở nên nổi bật hơn. Tất cả đều nằm trong kế hoạch cả. Tôi cá là hôm nay anh ta sẽ lại đến và lại lấy cớ là giới thiệu người khác cho cô để đến đây. Quả nhiên là anh chàng tiên Sang Hyuk đã đến phòng khám thú y ngay sau đó. Anh hỏi phải trẻ như thế nào thì cô mới thích. Baekhyun nói rằng người đó phải nhỏ hơn cô 4 tuổi. Năm nay cô đã 29. Đẹp trai cỡ Hyun Bin hay U Bin là được. Sang Hyuk liền bảo tôi đào đâu ra người trẻ mà đẹp trai như vậy được cho cô đây. Baekhyun tiếp tục đưa ra yêu cầu. Tôi cần một người đẹp trai mà không biết mình đẹp trai ấy. Vậy cho đỡ phải giữ. Một điều cực kỳ quan trọng nữa là người đó ít bị thương tích. Mà sao anh cứ cố gắng gán ghép người đàn ông khác cho tôi thế? Sang Hyuk bảo vì tôi không muốn thấy cô phải cô đơn nữa. Tôi hy vọng cô có thể gặp được một người đàn ông tốt và sống thật hạnh phúc. Tôi sẽ cố gắng tìm ra hình mẫu lý tưởng cho cô sớm nhất có thể. Sau đó Sang Hyuk cùng cậu bạn chó ra về. Baekhyun sau một hồi suy nghĩ thì định chạy theo nhưng Sang Hyuk đã lái xe đi. Trùng hợp làm sao khi anh cảnh sát Ji-hee bây giờ lại lái xe đến nơi. Hai người cùng vào trong để thăm chú chó Alex. Baekhyun bảo kiếp trước Alex chắc đã làm nhiều việc tốt lắm nên kiếp này mới gặp được người giám hộ tốt như Ji-hee. Ji-hee bảo nhờ Alex mà tôi mới gặp được bác sĩ Baekhyun. Cô nghĩ kiếp trước chúng ta như thế nào với nhau nhỉ? Lúc này ở đồn cảnh sát một anh cảnh sát kể cho ba anh bạn đồng nghiệp nghe chuyện của mình. Kể từ khi cô đội trưởng Gu đến đây làm việc thì tim tôi bỗng cảm thấy đau nhói lên. Ban đầu tôi nghĩ rằng mình bị bệnh nhưng giờ tôi đã biết lý do. Vì ta chính là ác duyên kiếp trước của tôi. Cứ mỗi lần nghe ta quát mắng thì tim tôi lại đau dữ dội. Tôi đã đến phòng thôi miên để gặp chuyên gia thôi miên. Tôi đã nhìn thấy kiếp trước mình là một kẻ hầu hạ còn đội trưởng Gu là một bà chủ đầy sung mãn. Bà ấy mỉm cười và liên tục mời gọi tôi. Trong một lần lỡ dại ham hố cái bánh mà bà ấy có tôi đã bị rơi vào bẫy tình của bà ta. Vì vậy mà tôi mới bị bà ấy hành cho ra bã. Sau đó tôi đã cố gắng bỏ trốn khỏi người đàn bà đầy nhiệt huyết đó. Sau khi biết kiếp trước của mình thì tôi đã cảm thấy khá hơn. Mặc dù kiếp này tôi vẫn là lính lác của bà ta. Jae-hee đi ngang và nghe được câu chuyện kiếp trước của anh cảnh sát cấp dưới. Sau đó Jae-hee liền tìm đến phòng thôi miên điều tra tội phạm. Ông chuyên gia bảo phương pháp thôi miên của tôi có thể giúp nhân chứng nhớ về ký ức trong quá khứ. Nếu ký ức về kiếp trước còn tồn tại thì phương pháp này có thể giúp người được thôi miên nhớ về nó. Sang Hyuk về nhà cùng ông chủ Park lựa chọn ra ứng viên phù hợp để có thể xe duyên cho Baekhyun, nhưng chọn mãi mà chưa tìm được người nào có nét đẹp giống U Bin hay Hyun Bin cả. Ông chủ Park bảo không phải cậu là người duy nhất có thể nhìn thấy sợi chỉ đỏ nhân duyên sao? Cậu chỉ cần bắn tên cho người có liên kết với sợi chỉ đỏ của cô ấy là được mà. Nhưng Sang Hyuk bảo Baekhyun không có sợi chỉ đỏ nào. Đây là lần đầu tiên Sang Hyuk gặp một trường hợp như vậy. Ông chủ Park bước ra ngoài và hỏi anh chàng tiên Jongpa về mối tình đầu của thiếu gia Sang Hyuk. Tôi rất tò mò cậu ấy yêu ai mà bị đốt cháy cả đôi cánh của mình để phải ở trần gian suốt 500 năm nay. Jongpa nói rằng tôi không biết mối tình đó có ý nghĩa với Sang Hyuk thế nào nhưng tôi biết nó đã kết thúc rất đau lòng. Nếu không yêu cô ấy thì đôi cánh của cậu ấy đã không bốc cháy và chúng tôi cũng không mắc kẹt ở đây. 500 trước khi Sang Hyuk và ba cậu bạn tiên của mình vẫn chưa bị trừng phạt, họ rong ruổi khắp nơi để xe duyên cho các cặp trai tày gái sắc. Một lần nọ Sang Hyuk bắn mũi tên tình yêu cho cô cung nữ So-hee và thái tử Lee Son. Thế nhưng mũi tên đã đi nhầm đường bắn thẳng vào Sang Hyuk. Chính vì vậy Sang Hyuk đã phải lòng cô cung nữ xinh đẹp So-hee. Thấy cô nhầm tưởng thái tử mới là ý trung nhân của mình, Sang Hyuk vô cùng buồn bã. Vị thái tử này chính là kiếp trước của anh cảnh sát Jae-hee. Sau đó nhà vua cũng băng hà. Trong triều đình bắt đầu tranh đoạt quyền lợi để giành ngôi kế vị. So-hee nghe được bà quý phi đang lập kế để ám sát thái tử Lee Son. Chỉ có như vậy con trai của bà ta mới có thể lên ngôi vua. Thế nên So-hee liền nhanh chân chạy đi để báo cho thái tử biết chuyện. Không may cô nàng bị phát hiện và bị rất nhiều sát thủ cầm cung tên truy đuổi. Sau đó So-hee chạy đến một vách núi. Một tên sát thủ bắn một mũi tên làm cô cung nữ So-hee rơi xuống núi. Anh chàng tiên bay đến rồi bế cô nàng ý trung nhân trên tay. Cô cung nữ mở mắt ra nhìn mặt anh chàng tiên một cái rồi ngất đi. Sang Hyuk đem So-hee đến một hang động để chữa trị vết thương. Cô nàng tỉnh lại nhưng không thấy được mặt của anh chàng tiên. Cô cũng không biết được ai đã cứu mình. So-hee cố gắng gượng dậy để đi tìm gặp thái tử Lee Son. Sang Hyuk đi theo bảo vệ thì bị lão thần Samsin ngăn cản. Ông yêu cầu Sang Hyuk đừng xen vào chuyện này. So-hee và thái tử sẽ là một cặp ở thế giới bên kia. Đáng lẽ cô đã chớt ở vách núi vì muốn bảo vệ tên thái tử kia. Cô gái này chính là kiếp trước của cô bác sĩ Baekhyun. Sau đó Sang Hyuk và ba cậu bạn tiên bị vị thần Samsin trừng phạt. Họ bị nhốt trong một vòng lửa vì đã dám bảo vệ cô gái mà Sang Hyuk đã phải lòng. Sang Hyuk quyết định thoát khỏi chiếc vòng lửa và kết quả là bị thiêu rụi đôi cánh. Sau đó cả 4 người bị mắc kẹt ở trần gian suốt 500 năm qua. Buổi trưa hôm đó Baekhyun được nghỉ buổi chiều nên quyết định tiếp tục đi leo núi. Cô cầm cây dù có họa tiết hoa lá cành trả lại cho cô y tá.
Baekryun nói đêm hôm đó tuyết rơi dày lắm, nhờ chiếc ô này mà tôi mới không bị dính tuyết lên người. Baekryun lên núi rồi tiếp tục cầu xin thần linh hãy tha thứ lỗi lầm. Sau đó Baekryun lấy ra bức hình của anh chàng Superman và nói người đàn ông định mệnh của con đây ạ. Anh ta tên là Sang Hyuk. Ngài nhất định đừng nhầm lẫn với người khác nhé. Lúc này Sang Hyuk đang chụp một bức hình của anh chàng đẹp trai rồi gửi cho Baekryun để cô nàng đánh giá. Cô bác sĩ thú y thì đang ngủ vật vờ trên xe buýt. Sau khi tỉnh dậy, Baekryun nhận được bức hình và thông tin cá nhân mà Sang Hyuk vừa gửi. Baekryun nhận ra Sang Hyuk không hề chọn một người kém cỏi hơn mình như lời mà bà phó viện trưởng đã nói. Không lẽ anh ta muốn dâng mình cho người khác thật sao? Sau đó Sang Hyuk nhận được tin nhắn phản hồi của Baekryun. Người này bị loại vì không giống Woo Bin Hyun Bin một chút nào cả. Baekryun bước xuống xe buýt và tự nhủ cứ tìm tiếp đi, tôi từ chối thêm 100 lần nữa cho mà xem. Sau đó Sang Hyuk ngồi xem quảng cáo có mặt của chàng diễn viên Joo In Sung. Anh quay sang hỏi cậu bạn Jongpa Joo In Sung kết hôn chưa nhỉ? Anh ấy làm nhiều việc tốt lắm này. Liệu anh ấy có mở lòng cho một người đang rất cô đơn trong mùa đông lạnh lẽo không nhỉ? Jongpa chĩa ngón tay ra và hỏi có ai biết Joo In Sung đang sống ở đâu không? Buổi tối anh cảnh sát Jae-hee đi đến chung cư của cô gái mua chiếc ô có họa tiết hoa lá cảnh. Anh muốn tới lấy lại quyển sổ ghi chép để quên trong nhà. Lúc này bà mẹ ruột của cô gái cũng đang đến nhà tìm con mình. Khi bà mẹ bấm chuông thì không ai ra mở cửa. Thế nên bà mẹ liền bấm mật khẩu để mở cửa nhà. Bước vào bên trong thì thấy con gái của mình đang treo lơ lửng với toàn thân dính đầy máu. Nghe thấy tiếng hét, Jae-hee liền chạy vào bên trong nhà. Lúc này hai anh cảnh sát đang theo dõi Kim Mon Sik thì thấy hắn đang bước ra từ công ty. Baekryun về nhà thì thấy cảnh sát đang phong tỏa một dãy nhà trong khu vực chung cư mà mình đang sống. Cảnh sát khám nghiệm căn nhà cô gái để xem cô tự tìm đường đi chầu Diêm Vương do trầm cảm hay bị người khác sát hại. Jae-hee bước ra ngoài và nói với đồng nghiệp rằng chúng ta cần sớm tìm ra người đã cầm chiếc ô họa tiết hoa lá cảnh đó. Đúng lúc này Baekryun cùng cô chị cùng phòng cũng đang bước vào nhà. Bên dưới có một tên mặc bộ đồ đen đang rời khỏi hiện trường. Đang dùng bữa thì cậu bạn Jongpa hỏi chuyện Sang Hyuk. Nghe nói cậu hay đưa Jongchun đến gặp cô bác sĩ thú y xinh đẹp mặc dù cậu ấy không bị mắc bệnh gì cả. Cậu đừng quên lý do khiến chúng ta bị mắc kẹt ở đây. Sang Hyuk liền nói tớ không quên dù chỉ một ngày nhưng Jongchun bị béo phì. Sau đó trên TV phát bản tin thời sự vụ án người phụ nữ 40 tuổi mất tích diễn ra vào ngày tuyết rơi rất dày. Nhân chứng mới nhất là cô gái 20 tuổi được phát hiện đã ngỏm củ tỏi 2 ngày trước. Ngoài ra hai nhân chứng khác của vụ án cũng đã qua đời trước đó. Hiện tại cảnh sát chưa thể tìm ra ai mới là thủ phạm của vụ mất tích này. Sang Hyuk nghe xong thì đi vào phòng. Anh lên mạng tìm kiếm tin tức về vụ án của người phụ nữ mất tích. Có một điểm trùng hợp là vụ án lại diễn ra vào một ngày tuyết rơi dày kỷ lục. Hơn nữa tất cả nhân chứng đều đã bị trừ khử. Jongpa bước vào và hỏi cậu nghĩ hung thủ vụ án này có liên quan đến vụ nữ sinh mất tích năm 1993 sao? Không lẽ nào hung thủ lại ngừng ra tay trong 29 năm sao? Sang Hyuk bảo chắc phải có lý do gì đó hắn mới không muốn ra tay sát hại người khác nữa. Tất cả các tình tiết đều rất trùng khớp với vụ án ngày xưa. Baekryun cũng đang nhậu cùng cô chị cùng phòng. Baekryun vui mừng thông báo chỉ còn 2 lần leo núi nữa là em sẽ hoàn thành 1000 lần. Cô chị thắc mắc hỏi rốt cuộc quý nhân là người sẽ mang đàn ông đến cho em hay chính là người đàn ông của em vậy? Rõ ràng ngày xưa ông thầy bói bảo quý nhân là người biết rất rõ quá khứ của em mà. Superman đâu có biết em. Như vậy quý nhân phải là người quen em từ trước và sẽ mang Superman đến cho em mới đúng. Thôi thì ráng leo núi 2 lần nữa đi rồi sẽ biết kết quả. Baekryun nghe lời nói của chị cùng phòng thì trằn trọc cả đêm không ngủ được. Baekryun thắc mắc người biết quá khứ của mình là ai chứ. Sang Hyuk điện thoại cho ông sở trưởng. Anh nói rằng hung thủ vụ án người phụ nữ 40 tuổi bị mất tích và những vụ án năm 1993 có thể là cùng một người. Bởi vì cô Eun Soo kia đã ngoại tình. Cô mất tích vào ngày tuyết rơi rất dày và nhân chứng đều đã đi chầu Diêm Vương. Tất cả dữ liệu đều vô cùng trùng khớp nhau. Sau đó ông sở trưởng hỏi Jae-hee rằng anh có thấy quyển sổ màu đỏ nào ở nhà người phụ nữ mất tích Eun Soo không? Jae-hee nói rằng tôi đến đó để hỏi thăm vài chuyện chứ không có đi khám xét gì trong nhà cả. Jae-hee bước ra ngoài thì được cấp dưới thông báo có người muốn nói chuyện với anh về vụ án cô Eun Soo bị mất tích. Jae-hee rất bất ngờ khi người này lại là anh chàng Sang Hyuk gặp tại phòng khám thú y. Sang Hyuk hỏi Jae-hee rằng anh có biết vụ án nữ sinh bị mất tích vào năm 1993 không? Thủ phạm vụ án đó rất có thể cũng là thủ phạm vụ mất tích của người phụ nữ 40 tuổi lần này. Trước đó vào năm 1993 còn có 4 vụ án mất tích khác. Bà Hong 51 tuổi, cô Giang 37 tuổi, cô Park 35 tuổi và nữ sinh Song 18 tuổi. Tất cả đều mất tích cùng lúc với cô bạn học Jong 18 tuổi. Tất cả đều mất tích vào những đêm tuyết rơi kỷ lục. Một năm sau họ đã tìm được những quyển sổ này. 7 tội lỗi của phụ nữ. 7 điều được coi là tội lỗi của phụ nữ ở thời Joseon. Thủ phạm đã đưa cho nạn nhân cuốn sổ đỏ này 24 giờ trước khi phạm tội. Bà Hong có quyển sổ tin đồn. Cô Giang là không nghe lời, không sinh con được là của cô Park, trộm cắp là của nữ sinh Song, còn quyển sổ bệnh tật là vụ án mà hắn đã thất bại. Thủ phạm đã ngừng ra tay khi thất bại trong vụ án này vào năm 1994. Vậy nên còn 3 tội trong 7 tội này. Nếu tìm kiếm chắc chắn sẽ tìm được cuốn sổ ghi chữ ngoại tình của cô Eun Soo. Nếu tìm thấy quyển sổ đó thì sẽ còn 2 trường hợp phụ nữ bị mất tích nữa. Đừng tìm nhân chứng mà hãy tìm thủ phạm đi. Anh đội trưởng Jae-hee nghe lý lẽ của Sang Hyuk thấy rất thuyết phục. Bất ngờ anh cảnh sát cấp dưới đi vào và nói nhỏ vào tai anh đội trưởng điều gì đó. Nghe xong Jae-hee quay ngoắt 180 độ.
Jae-hee thắc mắc vì sao Sang Hyuk sinh năm 1994 mà lại biết rõ về những vụ án của năm 1993 quá vậy. Làm sao anh có thể biết rõ những việc đã xảy ra trước khi anh được ra đời chứ? Anh có ước mơ làm nhà trinh thám hay gì? Anh tự chụp những bức ảnh và làm ra cuốn sổ này luôn à? Tôi không có thời gian để nghe thêm đâu. Sau đó anh đội trưởng Jae-hee bước ra ngoài. Lúc này Baekhyun cũng đang cầu nguyện lần thứ 999 của mình trên đỉnh núi. Lần này Baekhyun in luôn tấm hình của Sang Hyuk để cho thần linh có thể nhìn rõ mặt. Baekhyun cầu xin thần linh hãy giúp cô được thành đôi với người này. Sau khi Baekhyun đã ra về thì Sang Hyuk lên núi để tiếp tục nói lời xin lỗi với cô bạn nữ sinh trong Baekhyun đi vào một quán bán rượu gạo. Cô chợt nhớ bản thân đã để quên bức hình của Sang Hyuk trên núi. Baekhyun liền quay lại để tìm. Sau đó cô thấy anh chàng Superman của mình đang đứng ở đây. Baekhyun nói vách núi này là chỗ mà tôi nói sẽ đến 1000 lần. Đây là nơi quý nhân sẽ xuất hiện. Mà sao anh lại ở đây? Sang Hyuk nói tôi lên đây để ngắm cảnh thôi. Baekhyun nói rằng tôi quay lại để tìm một thứ nhưng không có thứ đó ở đây mà lại có một thứ khác. Sau đó cả hai cùng đi xuống núi. Baekhyun lại nhìn Sang Hyuk với ánh mắt đầy trìu mến. Sang Hyuk lái xe đưa Baekhyun về tận nhà. Cô nàng định đi vào nhà nhưng quyết định quay lại và hỏi: anh đã tìm thấy hình mẫu lý tưởng của tôi chưa? Sang Hyuk bảo có lẽ tôi phải tìm Ju In Sung thôi vì tôi biết anh ấy đang ở đâu. Baekhyun liền cướp lời nói rằng anh sẽ mãi mãi không tìm ra được đâu vì hình mẫu lý tưởng nhất đang đứng trước mặt tôi rồi. Đó là anh đó, anh Sang Hyuk à? Tôi thích anh. Sang Hyuk cầu Baekhyun hãy rút lại lời nói đó, nhưng Baekhyun vẫn liên tục bày tỏ tình cảm của mình. Anh từng nói không muốn tôi cô đơn nữa, anh muốn tôi tìm được hạnh phúc, mà người đàn ông tốt có thể làm tôi hạnh phúc đó chính là anh. Sang Hyuk quyết định trả lời rằng đối với tôi cô Baekhyun chỉ là người đáng thương thôi, vì cô phải leo núi 1000 lần để gặp được quý nhân của mình, vì cô phải sống trong cô nhi viện từ nhỏ. Chính vì vậy nên cô mới thiếu thốn tình cảm gia đình. Đó là lý do cô bị nhầm lẫn nên mới bày tỏ tình cảm với người mới chỉ đối tốt với mình một vài lần. Điều này có nghĩa là tôi không có tình ý với cô. Tôi sẽ tiếp tục tìm ý trung nhân lý tưởng cho cô nên cô đừng nghĩ đến việc thích tôi nữa. Baekhyun nghe được thì cảm thấy rất tổn thương. Khi vào nhà cô ngồi luôn xuống đất và bật khóc nức nở vì vừa bị từ chối tình cảm một cách đầy phũ phàng. Anh chàng Sang Hyuk cũng không ngủ được vì những lời tỏ tình của Baekhyun cứ in sâu trong đầu. Sang Hyuk nhớ lại cô bạn nữ sinh Jong đã nhận kết cục thế nào vì cách đây 29 năm anh đã lỡ phải lòng cô ấy. Sáng hôm sau Baekhyun vẫn quyết định chuẩn bị đồ đạc để thực hiện lần leo núi thứ 1000 của mình. Baekhyun đi xuống bên dưới thì có một gã mặc một bộ đồ đen bám theo. Khi Baekhyun lên xe buýt thì gã bám đuôi này cũng bước lên chiếc xe buýt. Lúc này anh cảnh sát Jae-hee cũng đang có mặt ở phòng khám thú y để chuẩn bị rước Alex về nhà. Bà phó viện trưởng nói rằng hôm nay bác sĩ Baekhyun xin nghỉ phép vì có chuyện đặc biệt cần làm. Anh cảnh sát bước ra ngoài thì trời đang đổ mưa tầm tã. Cô y tá định đưa chiếc ô cho anh cảnh sát mượn. Jae-hee nhìn thấy chiếc ô có họa tiết hoa lá cảnh liền hỏi: vào ngày tuyết rơi rất dày 21 tháng 12 cô có dùng chiếc ô này không? Cô y tá nhớ lại và nói hôm đó tôi cho bác sĩ Baekhyun mượn chiếc ô này. Sau đó anh cảnh sát Jae-hee vội vã lái xe đi dù chưa rước chú cún cưng về nhà. Baekhyun xuống xe buýt và đi dưới trời mưa. Gã đàn ông mặc bộ đồ đen cũng bám theo sát nút cô. Hai anh cảnh sát chạy lên công ty thì không thấy tên Kim Mon Sik có mặt ở đây. Họ liền điện thoại báo cho đội trưởng biết. Sang Hyuk đến phòng khám tìm Baekhyun thì cô y tá báo tin hôm nay bác sĩ xin nghỉ phép. Sau đó Sang Hyuk nghe thấy nhóm y tá bàn luận bác sĩ Baekhyun chính là nhân chứng vụ của vụ án người phụ nữ mất tích ở núi Ingwangsan. Sang Hyuk liền hỏi Baekhyun đang ở đâu. Sau đó Sang Hyuk tức tốc lái xe đến ngọn núi để tìm Baekhyun. Lúc này Baekhyun đang thành tâm cầu nguyện dưới trời mưa to nên không nghe điện thoại đang đổ chuông. Sang Hyuk đến nơi rồi tức tốc chạy lên núi để tìm Baekhyun. Baekhyun đang cầu nguyện thì phát hiện có ai đó đang rình mò mình. Baekhyun liền hỏi có phải anh Sang Hyuk không. Sang Hyuk chạy lên núi thì tên mặc đồ đen cũng đang bước xuống. Sang Hyuk lên đến nơi thì thấy ông lão tiên đội mũ từng trừng phạt mình vào 500 năm trước. Ông lão nói ta đã nói là không được mở lòng với ai mà. 500 năm trước ông lão này cũng đứng tại đây cảnh báo chàng tiên Sang Hyuk, người phàm và thần tiên không thể có tình cảm với nhau. Nếu ngươi mở lòng với người phàm thì kết cục sẽ vô cùng bi thảm và tàn khốc. Ta sẽ không chấp nhận sắp đặt tình yêu cho ngươi với bất cứ một ai. Sang Hyuk nhìn xuống vách núi thì thấy cô gái mà mình phải lòng đang nằm bất động dưới đất. Sang Hyuk liền hét thật lớn. Lúc này Sang Hyuk nói tôi đưa ông đi chầu Diêm Vương. Sau đó anh lao đến tấn công, nhưng có một bức tường lửa vô hình đang che chắn cho lão tiên tử Samsin. Đôi cánh màu đen của Sang Hyuk bung ra, sau đó lửa lan đến đôi cánh khiến nó biến mất. Sang Hyuk thì nhận liên tiếp những vết cắt vào cơ thể. Sau đó anh bị rơi xuống vực. Lúc nãy khi Baekhyun sắp rơi xuống thì cánh tay của anh cảnh sát Jae-hee đã kịp níu cô nàng an toàn ở lại. Anh cảnh sát đã xuất hiện vào đúng lần leo núi thứ 1000 của cô nàng cô đơn Baekhyun. Sang Hyuk mang cơ thể đầy thương tích đến đồn cảnh sát. Anh trình báo với cảnh sát vụ mất tích của cô bác sĩ thú y Baekhyun. Anh cảnh sát Jae-hee cũng kể cho Baekhyun nghe người phụ nữ cô gặp đêm hôm đó ở quán rượu gạo đã bị mất tích. Cô chính là nhân chứng của vụ án đó. Baekhyun liền nhớ lại đêm đó khi đang chờ xe buýt thì nhìn thấy một gã mặc đồ đen đang đi đến chỗ mà Eun-su đang đứng. Sang Hyuk đang báo án với cảnh sát thì nhìn thấy bức hình Baekhyun cầm chiếc ô họa tiết hoa rời đi. Sang Hyuk liền bảo cô gái trong hình là người tôi muốn báo án mất tích. Sau đó thì thấy Baekhyun cùng anh đội trưởng xuất hiện tại đây.
Anh cảnh sát cấp dưới tỏ ra tức giận vì cặp nhân tình này đang trêu đùa cảnh sát. Thế nhưng anh đội trưởng Jae-hee lại bảo họ không phải nhân tình đâu. Baekryun nhìn thấy cơ thể Sang Hyuk toàn thương tích nên mượn hộp cứu thương để rửa vết thương cho anh. Sở trưởng bước ra ngoài và gọi Sang Hyuk là anh. Sao anh bị thương vậy? Sao anh không đến phòng bệnh viện? Tất cả đều rất bất ngờ khi người lớn tuổi như ông sở trưởng lại gọi chàng trai Sang Hyuk là anh rất tự nhiên. Sau đó ba anh cảnh sát bàn luận rôm rả. Chắc anh chàng kia là họ hàng xa có vai vế lớn hơn sở trưởng nên mới gọi là anh. Anh cảnh sát vừa mắng chửi Sang Hyuk lúc nãy chạy theo đưa cho anh một lon nước. Anh cảnh sát nhẹ nhàng hỏi han ân cần để lấy lại cảm tình của Sang Hyuk. Baekryun vào phòng hỏi cung và nói với Jae-hee rằng có một người đàn ông mặc đồ đen đi theo cô Eun-su. Tôi nghĩ là bạn trai của cô ấy nên không chú ý lắm. Jae-hee lấy ra tấm hình của Kim Mon-sik ra và hỏi có phải người này không. Nhưng Baekryun bảo mình không nhìn rõ mặt. Tôi chỉ nhớ là đêm đó cô Eun-su có vẻ rất buồn chuyện tình yêu. Cô Eun-su nói tôi không làm gì sai cả vì đó không phải là tội lỗi. Lúc này cảnh sát đang xem lại camera an ninh. Cảnh sát phát hiện Mon-sik đã lái xe đến ngọn núi. Họ yêu cầu cảnh sát khu vực hãy mời hắn về đồn làm việc. Anh cảnh sát trong đội điều tra đến nơi để gặp tên Kim Mon-sik. Hắn bảo tôi đến đây để cắm trại thôi chứ không có làm gì khác. Lần sau các anh còn tùy tiện bắt người nữa thì tôi sẽ không bỏ qua đâu. Khi hắn bước đi thì anh cảnh sát hỏi anh biết cô Eun-su đang có thai phải không? Mon-sik nói rằng đứa bé đó là con của tôi sao? Anh tìm thi thể của cô ấy trước đi rồi hãy nói chuyện. Sang Hyuk quả quyết với ông sở trưởng rằng hung thủ chính là kẻ đã ra tay trong những vụ án 1993. Nhưng ông sở trưởng bảo chắc do cô Eun-su ngoại tình rồi có thai và muốn sinh đứa bé ra, nên mới bị tên nhân tình Kim Mon-sik tức giận rồi dẫn đến án mạng thôi. Một lúc sau khi Sang Hyuk rủ Baekryun cùng ra về thì Jae-hee ngăn lại rồi bảo cảnh sát sẽ đích thân đưa nhân chứng về nhà an toàn. Sau đó hai người hỏi ý kiến xem Baekryun sẽ chọn ai đưa cô về. Baekryun nhìn hai chàng trai rồi đưa ra quyết định. Tôi chọn sẽ về nhà cùng anh Sang Hyuk. Cả hai đi về phòng khám thú y. Baekryun tiến hành rửa vết thương cho anh chàng Superman. Baekryun nói trị liệu cho động vật giống như tìm kiếm manh mối trong bóng tối vậy. Bởi vì động vật không nói được là tôi đang đau ở đâu, nhưng chúng có thể dùng ánh mắt thay cho lời nói. Anh cứ phủ nhận nhưng anh vẫn luôn đến gần tôi và đôi mắt của anh lúc nào cũng dõi theo tôi. Sang Hyuk khuyên Baekryun đừng làm nhân chứng nữa. Sớm muộn gì cảnh sát cũng tìm ra thủ phạm thôi. Eun-su 99% là đã ngỏm củ tỏi. Nhưng Baekryun nói tôi vẫn sẽ tiếp tục làm nhân chứng vì tất cả những gì tôi có được là sự can đảm. Sang Hyuk cười khẽ một cái rồi vội tắt nụ cười đi. Baekryun bảo cười gì ít vậy. Lúc anh cười nhìn cute phết mà sao không cười. Bộ có ai đánh thuế nụ cười của anh sao? Baekryun về nhà thì cô chị cùng phòng khuyên cô đừng làm nhân chứng nữa. Em biết cô gái nhà bên đã chớt ngay sau khi cảnh sát đến hỏi han về vụ án đó hay không? Đáng lẽ họ đến tìm em nhưng lại tìm cô gái đó đấy. Tất cả nhân chứng đều sẽ là nạn nhân của tên thủ phạm. Nhưng hôm nay là lần leo núi thứ 1000 của em rồi mà. Anh cảnh sát đó xuất hiện đúng lúc ở vách đá luôn sao? Vậy anh ấy chính là định mệnh của cuộc đời em còn gì. Baekryun tỏ ra ái ngại và bảo chắc không phải anh ấy đâu. Sang Hyuk thông báo với ba cậu bạn tiên rằng từ nay tôi sẽ nấu cơm đơn giản thôi. Do thời gian tới tôi có chuyện bên ngoài phải giải quyết. Hai cậu bạn tỏ ra tức giận vì 500 năm trước Sang Hyuk đã hứa sẽ làm hết việc nhà để chuộc lại lỗi lầm. Bộ cậu đi hẹn hò cùng cô bác sĩ thú y xinh đẹp hả? Hay cậu định đi bắt thủ phạm? Dù sao thì Jong cũng đã chết rồi. Cậu cứ giao việc đó cho cảnh sát giải quyết đi. Sau đó Jong bảo mình có việc bận phải đi ra ngoài. Anh chàng Jong kéo lại thì phát hiện trong ba lô của Jong rơi ra rất nhiều viên kẹo sô cô la in hình chuyên gia giảng dạy về tình yêu. Bên trong còn có một quyển sổ có dòng chữ bí mật thực sự của tình yêu. Cậu bạn chó Jong Chun nhanh nhảu cho những viên sô cô la vào miệng. Sau đó ba cậu bạn tiên nhanh chân đưa Jong Chun đến phòng khám thú y để cấp cứu. Nếu chó ăn nhiều sô cô la thì sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng. Cô bác sĩ Baekryun tiến hành tiêm thuốc giải độc cho Jong Chun. Cô thông báo với ba chàng trai rằng Jong Chun đã ổn rồi. Sau đó Baekryun hỏi Sang Hyuk rằng rõ ràng hôm qua anh chảy máu rất nhiều mà, sao có thể lành nhanh như thế được nhỉ? Baekryun bắt đầu sờ soạng khắp người Sang Hyuk để kiểm tra. Tới khi cậu bạn Jong tằng hắng một phát cả hai mới dừng lại. Sang Hyuk giới thiệu đây là hai anh của tôi. Baekryun nói rằng Sang Hyuk đẹp trai vì có gen di truyền từ gia đình. Anh cả của anh nhìn hơi khác nhỉ? Lúc này cậu bạn Jong Chun cũng đã biến thành người. Cậu tự mở lồng để bò ra. Anh chàng phờ phạc bước ra bên ngoài. Sang Hyuk liền giới thiệu với Baekryun rằng đây là người anh thứ ba của tôi. Tôi là em út trong gia đình. Cô y tá hớt hải chạy ra thông báo Jong Chun đã biến mất. Cô y tá nhìn ra bên ngoài thì thấy một chú chó rất giống Jong Chun. Tất cả liền chạy ra bên ngoài để lấy lại cậu chó. Sang Hyuk khuyên ba cậu bạn hãy đi anh sẽ lo liệu chuyện ở đây. Khi ba người bạn đã lái xe rời đi thì Sang Hyuk bảo đây không phải là Jong Chun của tôi đâu. Jae-hee quyết định đến nhà người phụ nữ mất tích Eun-su để điều tra. Sau khi tìm kiếm trong phòng, Jae-hee tìm thấy quyển sổ đỏ có ghi chữ ngoại tình trong kệ sách. Jae-hee liền đem về cho ông sở trưởng sở cảnh sát xem. Ông sở trưởng kể cho anh đội trưởng Jae-hee nghe một chuyện. Cách đây 29 năm chúng tôi đã điều tra vụ án của hai nữ sinh trung học bị mất tích. Cả hai đều có tóc ngắn và mặc áo chấm bi trước khi biến mất. Một người gọi điện báo tin có thể tìm thấy họ ở một đập nước. Chúng tôi đến khám nghiệm hiện trường thì tìm thấy chiếc áo khoác của cô nữ sinh trong Sau đó tất cả nhân chứng của vụ án đều đột ngột qua đời. Khi đó cảnh sát đã bị chỉ trích rất nhiều.
Đội trưởng đội điều tra vụ án chịu không nổi sức ép của dư luận nên đã đi chầu Diêm Vương. Một năm sau có một viên cảnh sát trẻ đã mở lại cuộc điều tra vụ án đó. Anh ấy phát hiện cả 3 vụ án phụ nữ mất tích xảy ra cùng thời điểm đó đều có một điểm chung, đó là họ đều nhận được quyển sổ đỏ trong vòng 24 giờ trước khi vụ án xảy ra. Cô nữ sinh Song nhận được quyển sổ có dòng chữ trộm cắp, có vẻ như Jong không nằm trong kế hoạch của thủ phạm. Cô bị sát hại vì đã mặc áo khoác chấm bi giống cô nữ sinh Song mà thôi. Một cô gái làng chơi nhận được quyển sổ với dòng chữ bệnh tật, nhưng hắn chưa kịp ra tay với cô gái này thì đã bị anh cảnh sát trẻ kia truy đuổi. Sau đó hắn bị một chiếc xe hơi tông phải, nhưng khi tôi đến nơi thì cả thủ phạm và anh cảnh sát kia đều biến mất. Sau đó tên thủ phạm cũng nghỉ tay gác kiếm trong suốt 29 năm qua. Chúng tôi có nghi ngờ một tên nhưng không có chứng cứ buộc tội hắn. Hôm sau khi Baek Ryun và 3 cô y tá chuẩn bị đi ăn trưa thì bất ngờ Sang Hyuk xuất hiện và nói sẽ đi ăn trưa cùng 4 người. Khi đến quán ăn, Sang Hyuk ngăn không cho 4 người đi cùng dùng bữa. Anh dùng khăn lau sạch chén dĩa cho Baek Ryun rồi thử trước nước uống trước khi rót nước cho Baek Ryun. Sang Hyuk thử tất cả thức ăn trên bàn mỗi thứ một miếng, sau đó mới cho phép Baek Ryun dùng bữa. Sang Hyuk nói với Baek Ryun rằng tôi đang bảo vệ nhân chứng vì cảnh sát bận rộn bắt thủ phạm. 3 cô y tá rất ngưỡng mộ khi bác sĩ Baek Ryun lại có một anh vệ sĩ đẹp trai đến thế. Khi đến quán cà phê, Sang Hyuk cũng thử thức uống trước rồi mới yên tâm đưa cho Baek Ryun. Khi Baek Ryun bị một thanh niên va phải, Sang Hyuk liền dùng cơ thể che chắn cho cô như một anh vệ sĩ thực thụ. Buổi tối khi đã hết giờ làm, Sang Hyuk cũng xuất hiện và nói với Baek Ryun rằng cô đi đâu thì tôi sẽ tháp tùng cô đi đến đó. Cả hai đến quán lòng bò nướng để nhậu cùng chị cùng phòng. Sang Hyuk thử một chai rượu soju đã được đóng chai sẵn, sau đó mới rót rượu cho Baek Ryun và chị Dora. Sang Hyuk tiếp tục cho miếng lòng bò vào miệng. Sau khi thấy an toàn thì mới cho phép Baek Ryun dùng bữa. Dora hỏi lỡ như anh ngỏm củ tỏi trước khi thử hết đồ ăn thì sao đây? Baek Ryun nói rằng anh ấy là siêu nhân mà. Sau đó Sang Hyuk gắp đồ ăn phục vụ tận răng cho cô nàng Baek Ryun. Sang Hyuk còn bê luôn chiếc ghế vì thấy Baek Ryun ngồi quá gần ngọn lửa. Khi nhìn thấy Sang Hyuk dùng đũa giúp Dora tách lá vừng ra, Baek Ryun tỏ ra bực bội. Cô đập đũa xuống bàn và nói sao anh lại giúp chị ấy tách lá vừng? Anh muốn bảo vệ nhân chứng mà lại để mắt đến người phụ nữ khác à? Trong khi anh giúp chị ấy thì thủ phạm đã kịp cho thuốc vào rượu rồi đấy. Anh chỉ nên quan tâm đến mỗi mình tôi thôi. Dora liền bảo con nhỏ này, tách có cái lá thôi mà làm gì mà dằn mâm sáng chén ghê vậy. Baek Ryun ra lệnh cho Sang Hyuk hãy làm cho tôi một cuốn với lá vừng đi. Khi đã được Sang Hyuk đút cho một cuốn thì Baek Ryun mới nguôi giận. Sau đó Sang Hyuk cõng luôn cô nàng nhân chứng về nhà vì ẻm đã say mềm. Còn cô chị chung phòng thì cô đơn bước đi bên cạnh. Sau khi đã đưa Baek Ryun an toàn vào nhà thì Sang Hyuk mới ra về. Lúc này tên mặc bộ đồ đen cũng đang ngắm nhìn ở gần đó. Hôm sau Sang Hyuk hộ tống Baek Ryun đến đồn cảnh sát. Jae-hee bảo bọn họ sẽ dùng phương pháp thôi miên để giúp Baek Ryun nhớ lại ký ức vào cái đêm mà cô Eun-su bị mất tích. Cô hãy nhớ xem có gặp hai người này trong đêm đó không nhé. Baek Ryun bắt đầu được thôi miên và nhớ lại đêm ấy. Khi đang đứng chờ xe buýt, Baek Ryun nhìn thấy một gã mặc đồ đen đi đến chỗ của Eun-su. Anh ta có thể cao hơn 1m8. Anh ta mặc áo phao đen và tấn công cô Eun-su từ phía sau. Sau đó Baek Ryun đột nhiên nhìn thấy một người đàn ông mặc áo quan từ thời Joseon. Người này có khuôn mặt rất giống Jae-hee. Sau đó Baek Ryun nói với ông chuyên gia thôi miên. Người đàn ông mặc áo phao đen đã tóm lấy cổ Eun-su. Lúc đó trên xe buýt có một cô gái nữa đã nhìn thấy hắn ta. Sau đó Sang Hyuk lái xe chở Baek Ryun về nhà. Sang Hyuk lấy khăn của mình quàng lên cổ Baek Ryun cho cô đỡ lạnh. Anh dặn dò ngày mai tuyết rơi rất dày, cô tuyệt đối đừng ra ngoài mà hãy ở lì trong nhà. Baek Ryun sờ vào chiếc khăn choàng cổ và nói nó thơm thật đấy. Sáng hôm sau, Sang Hyuk tiếp tục nghiên cứu vụ án mất tích của cô bạn nữ sinh khi xưa. Anh quyết định phải bí mật theo dõi kẻ tình nghi số 1 khi đó là Park Jong-chon. Sang Hyuk đến nơi ở của Park Jong-chon để thám thính. Hai anh cảnh sát đến nhà cô gái đã lên cùng chuyến xe buýt của Baek Ryun để điều tra, nhưng cô gái từ chối hợp tác vì sợ mình sẽ bị trừ khử giống như những nhân chứng khác. Đêm đến, tên nhân tình Kim Mon-sik cũng lái xe rời khỏi công ty và bị hai anh cảnh sát bám theo. Dora rủ Baek Ryun ra cửa hàng mua rượu gạo cùng mình. Baek Ryun liền nhớ lại lời căn dặn không được ra ngoài của Sang Hyuk nên từ chối đi cùng. Dora bảo đi một mình chị sợ lắm, đi một tí rồi về có sao đâu. Cuối cùng Baek Ryun cũng siêu lòng. Sang Hyuk cầm dù đứng bên ngoài trời tuyết thì thấy Park Jong-chon mặc áo phao đen cầm dù vội vã đi đâu đó. Vì vậy anh chàng liền bám theo. Park Jong-chon khi phát hiện có người đang bám đuôi liền quăng cây dù rồi bỏ chạy. Sang Hyuk đuổi theo đến một ngã ba thì va chạm mạnh vào một anh thanh niên. Hóa ra anh này là cảnh sát cấp dưới của Jae-hee. Anh ta đang đến để canh chừng Park Jong-chon. Sau đó Sang Hyuk tiếp tục chạy theo Park Jong-chon. Baek Ryun cùng Dora đi vào cửa hàng tiện lợi. Baek Ryun bước ra ngoài để ngắm tuyết rơi và nhớ lại anh chàng mặc áo quan cô đã nhìn thấy khi bị thôi miên. Lúc này có một cô gái bước ra từ cửa hàng tiện lợi. Tên mặc áo phao đen cũng đang đứng gần đó. Một chiếc xe tải chở hàng đến siêu thị và che khuất camera an ninh. Sau đó chỉ còn mỗi Baek Ryun đứng trước cửa siêu thị. Cô gái mặc áo cam đi vào một con hẻm thì bị tên mặc áo phao đen bám theo và tấn công. Baek Ryun nghe thấy tiếng hét liền chạy vào con hẻm để tìm kiếm. Sau đó cô vô cùng hốt hoảng khi thấy một thứ gì đó. Dora bước ra khỏi siêu thị thì không thấy Baek Ryun đâu. Sang Hyuk vội vã chạy đến nhà bấm chuông nhưng không thấy ai ra mở cửa. Anh liền chạy đi tìm kiếm Baek Ryun. Dora chạy vào con hẻm tìm kiếm thì thấy Baek Ryun đang ôm một chú chó bị thương do bị vật nặng rơi trúng.
Sang Hyuk lái xe đến phòng khám thú y thì thấy Dora đang ngồi ở đây, còn Baekhyun thì đang chữa trị cho chú cún ở bên trong. Sau đó Baekhyun nhận được điện thoại của Jae-hee. Anh muốn hỏi thăm xem cô gái nhân chứng có an toàn không. Lúc này Jae-hee đang theo dõi thì thấy tên Kim Mon-sik ở nhà cả đêm và không có đi ra ngoài. Sang Hyuk run rẩy ngồi chờ đợi bên ngoài. Khi thấy Baekhyun bước ra thì bực dọc nói tôi đã bảo tối nay không được đi ra ngoài mà. Sau đó anh bóp nát chiếc ly giấy. Sang Hyuk lái xe đưa hai chị em về nhà và lớn tiếng căn dặn Baekhyun đừng đi ra ngoài nữa. Dora ngỏ ý mời Sang Hyuk ở lại cùng uống rượu gạo, nếu say thì ngủ lại luôn cũng được. Sang Hyuk nghe lời mời quá táo bạo liền há hốc mồm. Dora tiếp tục nói hai người có thể nắm tay nhau và đắp chung chiếc chăn như vậy thì sẽ bảo vệ được Baekhyun. Nhìn hai người đỏ hết cả mặt kìa, chắc là đang suy nghĩ bậy bạ rồi. Sang Hyuk che chắn tấm thân vàng ngọc lại rồi hỏi Baekhyun, cô đang tưởng tượng gì đó phải không? Dora bảo cậu vào nhà đi, không thì tôi lại lôi con bé ra đường nữa bây giờ. Sau đó Sang Hyuk cũng vào nhà nhậu cùng hai chị em. Dora mạnh dạn hỏi anh thích Baekhyun ở điểm nào nhỉ? Sang Hyuk run rẩy trả lời tôi thề là tôi không hề thích cô ấy. Dora tiếp tục hỏi lúc nãy ở phòng khám tôi thấy anh run bần bật vì sợ có chuyện xảy ra với Baekhyun mà. Đó là dấu hiệu cho thấy anh thích Baekhyun đấy. Tôi đã hẹn hò hơn 100 lần rồi, chỉ cần liếc qua một cái là tôi biết ngay. Sang Hyuk liên tục giãy giụa rồi khẳng định là anh không hề thích Baekhyun. Sau đó Baekhyun hét thật lớn, tôi biết rồi mà, anh ấy đã bảo không rồi sao chị cứ ép mãi. Người ta bảo là tuyệt đối không vạn kiếp không thích em đó. Sau khi nhậu xong Dora nói đi ngủ thôi. Sang Hyuk và Baekhyun ngượng ngùng cùng nhau đi vào phòng của cô. Dora ngăn lại và hỏi hai người đang làm gì. Cả hai liền thanh minh tụi em chỉ đi ngủ thôi chứ không có làm gì hết. Dora cười lớn và nói Baekhyun qua ngủ chung với chị để cậu Sang Hyuk ngủ một mình ở phòng em. Bộ hai người không biết câu nam nữ thụ thụ bất thân à? Cả hai lúc này mới hoàn hồn lại rồi chia phòng ra ngủ theo giới tính đã được định sẵn. Đêm hôm đó cả hai mặt đối mặt nhau, họ chỉ cách nhau một bức tường ở giữa. Sang Hyuk nhặt tờ lịch đánh dấu lần leo núi thứ 1000 mà Baekhyun đã xé đi. Sang Hyuk nhớ lại lão tiên tử Samsin đã nói rằng cuộc đời của người không có sợi chỉ duyên phận sẽ kết thúc trong bi kịch. Baekhyun thì nằm mơ thấy ông thầy bói bí ẩn nói chuyện với mình. Người đàn ông định mệnh đã ở ngay đó nhưng trái tim cô lại ở nơi khác. Đừng buông tay người đàn ông mà định mệnh đã sắp đặt sẵn, nếu không thì kết cục của cô sẽ như lá bài này. Baekhyun rút lá bài thì đó là biểu tượng của cái chết. Sáng hôm sau Sang Hyuk nằm mơ thấy cô nữ sinh Jong À mở cửa bước vào phòng. Jong À nhẹ nhàng ngồi xuống giường và nói anh có hối hận vì đã không nói lời yêu em không? Anh có hối hận vì đã không cười thật tươi với em không? Anh hối hận vì đã không ôm em vào lòng thật ấm áp không? Lúc này Baekhyun cũng bước vào phòng rồi khẽ cười nói bảo vệ nhân chứng gì mà ngủ như chớt vậy trời. Sau đó Baekhyun nằm lên giường cùng Sang Hyuk. Baekhyun nhìn thấy Sang Hyuk đang rơi nước mắt. Sang Hyuk tỉnh dậy thì hoảng hốt khi thấy Baekhyun đang nằm trên giường cùng mình. Baekhyun bảo tôi nằm xuống theo bản năng thôi nhưng tôi chưa làm gì anh hết. Thế nhưng Sang Hyuk vẫn dùng tấm mền quấn chặt cơ thể mình lại rồi nũng nịu như thể vừa bị Baekhyun cướp đi mất đời trai vậy. Sau đó Sang Hyuk được Baekhyun ôm vào lòng vỗ về. Lúc này tại sở cảnh sát Jae-hee cũng đang nghiên cứu tất cả nạn nhân của những vụ án mất tích. Anh nhớ lại lời cảnh báo của Sang Hyuk, sẽ có thêm hai người phụ nữ bị mất tích nữa, một người là bệnh tật và một người là ghen tuông. Bỗng có một người gọi đến để báo cáo tối qua lại có thêm một người phụ nữ 20 tuổi đã bị mất tích. Sau đó Jae-hee cũng nhận được tin báo về vụ mất tích này. Jae-hee và cấp dưới lập tức đến nhà cô gái mất tích để khám xét, nhưng không tìm thấy quyển sổ màu đỏ. Trước khi ra về Sang Hyuk dặn dò Baekhyun, nếu có gì thì cứ gọi cho tôi, bất kể là sáng hay tối tôi cũng sẽ tới cứu cô. Sang Hyuk đến tìm Park Jong Chon. Đúng lúc này anh cảnh sát cũng đang có mặt ở đây. Park Jong Chon bị bắt về đồn cảnh sát. Hắn nói với Jae-hee rằng tối qua tôi thấy anh này bám theo nên tưởng bên cho vay đến đòi nợ, vì vậy tôi mới chạy trốn thôi. Sở trưởng bước ra nói chuyện với Sang Hyuk và Jae-hee. Sang Hyuk nói rằng tôi chỉ nghi ngờ hắn ta vì hắn có hình dáng giống tên thủ phạm. Không những vậy hắn còn từng nhập viện vì bị xe tông vào cái đêm mà tên hung thủ thật sự bị xe đâm. Sở trưởng nghe xong liền yêu cầu thả Park Jong Chon ngay lập tức. Sở trưởng nhẹ nhàng xin Park Jong Chon đừng làm đơn khiếu nại cảnh sát. Lúc này hai cậu bạn Tiên Jong Chun và Jong Pa đang bí mật theo dõi anh chàng Jong Go. Chỉ thấy Jong Go đi vào khóa học hẹn hò của một ông chuyên gia tình yêu. Hai anh chàng Tiên bước vào và hỏi cô tiếp tân chỗ này làm gì vậy ạ? Cô tiếp tân nói rằng chỗ này sẽ dạy các anh cách để có được tình yêu. Hai anh chàng nhìn qua khe cửa thì thấy cậu bạn Jong Go đang tham gia khóa học hướng dẫn cách để có được một tình yêu của một chuyên gia. Mặc dù Jong Go là một vị thần chuyên mang đến tình yêu cho các cặp nam nữ nhưng lại không có cho mình một tình yêu nào suốt mấy trăm năm qua. Học viên của khóa học lần lượt nhận được mũi tên tình ái và tìm được ý trung nhân của mình. Người đã làm chuyện này chính là hai anh chàng Jong Chun và Jong Pa. Cảnh sát mời Baekhyun cùng Dora lên lấy lời khai vì họ đã xuất hiện tại cửa hàng tiện lợi vào đêm mà cô gái áo cam mất tích. Baekhyun kể rằng đêm đó cô gái áo cam bước ra khỏi siêu thị, lúc đi ngang cô làm rơi chiếc mũ của tên mặc đồ đen xuống đất. Vì vậy Baekhyun đã nhìn thấy mặt hắn. Một anh cảnh sát chạy ra báo tin cho Jae-hee. Tên áo đen cũng xuất hiện tại hiện trường những vụ án mạng trước đó. Rõ ràng hắn đang theo dõi Baekhyun. Khả năng cô gái áo cam đã bị sát hại vì cô ta đã đứng gần Baekhyun. Lúc này cô gái nhân chứng xuất hiện trên xe buýt cùng Baekhyun được phát hiện đã thiệt mạng tại nhà riêng. Khi nghe cảnh sát báo tin này, Baekhyun cảm thấy vô cùng bần thần.
Baekryun tự trách mình đã khai cô gái đó ra nên cô ấy mới bị sát hại. Sau đó Baekryun vào phòng thôi miên để có thể nhớ được mặt của tên hung thủ. Baekryun du hành ký ức về buổi tối hôm đó tại siêu thị. Lúc này cô có thể nhớ lại mặt của tên mặc đồ đen nhưng khá mờ ảo. Sang Hyuk lái xe chở Baekryun về nhà. Sang Hyuk nhìn thấy Baekryun đang đùa giỡn với tuyết rơi thì nhớ đến cô nữ sinh trong ả. Baekryun nói với Sang Hyuk rằng chiếc khăn quàng cổ anh đưa cho tôi đã bị dính máu vì tôi dùng nó để quấn cho chú cún bị thương. Vì vậy tôi đã tự đan một chiếc khăn khác. Baekryun quàng chiếc khăn vào cổ Sang Hyuk rồi nói: tôi đọc được ở đâu đó nói rằng cần phải trải qua 8.000 kiếp thì nam nữ mới thành đôi. Tôi cũng đã đan 8.000 mũi mới thành chiếc khăn này. Kể từ bây giờ tôi sẽ chiến đấu vì định mệnh của đời mình. Anh đã ở ngay trước mặt tôi lại còn thích anh đến vậy. Nếu không làm gì chắc tôi sẽ buồn lắm. Sau đó Baekryun bước đi. Sang Hyuk liền nhớ lại câu nói Jong ả đã nói với mình trong giấc mơ. Anh quyết định chạy theo và ôm Baekryun vào lòng giữa trời tuyết đang rơi tuyệt đẹp. Lúc này tên mặc bộ đồ đen bí ẩn bước về nơi trú ẩn của mình. Hắn nhìn vào bức hình tất cả những nạn nhân mà hắn đã sát hại. Hắn đã nhiều lần định ra tay với Baekryun nhưng đều bất thành. Sau đó hắn bắt đầu xử lý cô gái mặc áo cam đã xuất hiện tại siêu thị trong buổi tối hôm trước. Cảnh sát cuối cùng cũng đã có được bản phác họa hình dạng của tên hung thủ theo lời kể của Baekryun. Sau đó ông sở trưởng giới thiệu một người là nhân chứng cuối cùng trong vụ cô nữ sinh mất tích vào năm 1993. Đó lại chính là anh chàng Sang Hyuk. 29 năm trước tên lạ mặt này đã từng đưa quyển sổ có chữ bệnh tật cho một cô gái làng chơi đang mắc một căn bệnh lây truyền qua đường quan hệ nam nữ. Khi đó Sang Hyuk là một anh cảnh sát trẻ. Anh cố gắng tìm ra hung thủ của những vụ mất tích, trong đó có cô bạn nữ sinh Jong ả. Khi ấy ông sở trưởng là một hậu bối của anh chàng Sang Hyuk. Một lần khi cả hai đang đi tuần tra trên phố, Sang Hyuk nghe được một cô gái làng chơi nói rằng có một gã đi khùng nào đó đã đưa cho tôi quyển sổ đỏ này. Sang Hyuk liền đi đến giật lấy quyển sổ này và hỏi ai đã đưa quyển sổ này cho cô. Sau đó cô gái làng chơi này bị tên mặc đồ đen tấn công. May mà Sang Hyuk đã xuất hiện kịp thời giải cứu cô. Khi sắp bị Sang Hyuk tóm gọn, hắn ta vùng dậy quật ngã anh rồi bỏ chạy thoát thân. Sang Hyuk liền gọi ông sở trưởng đến chi viện. Tên thủ phạm chạy ra đường thì bị một chiếc xe tông phải nằm bất động trên đường. Sang Hyuk định bắt giữ hắn thì lần biến thân thứ 28 cũng đang đến. Cơ thể anh bắt đầu tan biến và trở thành một thân phận khác. Vì vậy mà Sang Hyuk đã để vụt mất tên thủ phạm trong gang tấc. Sang Hyuk thừa nhận viên cảnh sát điều tra vụ án này ngày xưa là bố tôi, mà bản phác thảo này không phải hình dạng của hắn đâu. Sau đó Sang Hyuk gặp riêng anh đội trưởng Jae-hee. Sang Hyuk kể rằng tôi đã đọc quyển sổ tư liệu mà bố tôi đã để lại cả ngàn lần. Vào ngày tôi chạy lên núi tìm Baekryun, tôi đã cảm nhận được hắn ta đang bước xuống núi. Da mặt hắn không phải là da người vì hắn đã hóa trang kỹ lưỡng. Sang Hyuk về nhà thì cậu bạn Jongpa liền hỏi hai người ôm nhau hạnh phúc quá nhỉ. Tôi đã bí mật theo dõi cậu đó. Chẳng phải cậu cũng biết rằng cậu sắp biến mất khỏi đây sao? Cậu còn gieo rắc tình yêu với cô bác sĩ thú y đó làm gì nữa? Cậu biết rõ cậu và cô ấy sẽ không có được cái kết có hậu mà. Sang Hyuk buồn bã về phòng. Anh nghĩ anh sẽ dùng viên đạn tình yêu để kết duyên cho Baekryun với một người khác. Kết thúc mọi chuyện. Bên này Baekryun muốn nhắn tin hỏi thăm Sang Hyuk nhưng nghĩ mãi mà không biết nhắn gì cho phải. Sau đó Sang Hyuk nhận được tin nhắn Baekryun báo rằng cảnh sát gọi tôi đến nên sáng mai anh đón tôi nhé. Sáng hôm sau Sang Hyuk bước vào đồn cảnh sát và hỏi anh đội trưởng sao lại gọi Baekryun đến làm gì. Nhưng hai anh cảnh sát cấp dưới bảo là không có gọi cô ấy đến đây nữa. Jae-hee nói rằng tôi đã phái người bảo vệ an toàn cho cô ấy rồi. Anh không cần phải lo nữa. Lúc này ở phòng khám Baekryun chờ đợi mãi mà không thấy tin nhắn phản hồi của Sang Hyuk. Cô cứ nhìn vào điện thoại liên tục. Bà phó viện trưởng liền gọi cô ra ngoài nói chuyện. Bà phó viện trưởng bảo Baekryun coi chừng Sang Hyuk đã có bạn gái hoặc đã kết hôn rồi. Vì vậy nên anh mới bày đủ thứ chuyện ra để qua mặt cô. Bây giờ cô gọi cho anh ta đi, nếu không bắt máy thì chắc chắn anh ta đã có vợ rồi. Sang Hyuk đang nghiên cứu vụ án mất tích của đội điều tra thì nhận được điện thoại của Baekryun. Vậy nên Sang Hyuk đã không nghe điện thoại. Hành động này khiến Baekryun tin những gì bà phó viện trưởng nói là đúng sự thật. Khi đang làm việc, Baekryun cảm thấy tức điên người lên. Cô tức tốc lái xe đi tìm Sang Hyuk khiến anh cảnh sát đang bảo vệ phía sau phải nhọc nhằn lắm mới bám theo được. Baekryun đến đồn cảnh sát và ngồi chờ đợi. Sang Hyuk nhìn thấy cô thì lập tức lẩn trốn. Baekryun xoay chiếc ghế lại rồi bảo dạo này anh cắm rễ ở đây luôn rồi nhỉ. Ra ngoài nói chuyện riêng với tôi một tí đi. Sau đó Sang Hyuk cúi đầu đi theo Baekryun. Lúc này anh cảnh sát Jae-hee lại nhận được gói hàng từ một anh shipper. Jae-hee mở gói hàng ra thì thấy những bức hình chụp vụ án mất tích 1993. Khi ấy Sang Hyuk cũng có mặt tại hiện trường. Thậm chí anh chàng còn mặc cả quân phục của cảnh sát nữa. Baekryun hỏi thẳng Sang Hyuk rằng tại sao tôi gọi điện anh không nhấc máy, nhắn tin anh không trả lời. Anh có vợ rồi hả? Sang Hyuk liền nói tôi không có. Baekryun mạnh dạn đặt câu hỏi chúng ta là gì của nhau. Rõ ràng đêm hôm đó anh đã ôm tôi mà. Ôm cứng ngắc luôn. Đó không phải là cách khẳng định rằng giữa hai chúng ta có gì đó với nhau sao? Anh phải chịu trách nhiệm với những gì mình làm đi chứ. Sang Hyuk bảo có một chiếc mô tô chạy vụt qua nên tôi mới làm vậy để bảo vệ cô. Baekryun buồn bã hỏi vậy ý anh là chúng ta không là gì của nhau cả sao? Thấy anh đội trưởng Jae-hee bước ra, Baekryun liền nói anh đưa tôi về nhà được không? Đi với cảnh sát chắc là sẽ không bị chiếc mô tô nào đâm chết đâu nhỉ. Sau đó Baekryun bước lên xe cảnh sát rồi nhìn dần mặt Sang Hyuk một cái.
Jae-hee đưa Baekhyun về nhà. Sang Hyuk liền tưởng tượng đến viễn cảnh hai người tình tứ bày tỏ tình cảm trên xe cảnh sát. Khi đã đưa Baekhyun về đến nhà, Jae-hee nói với Baekhyun rằng cô có thể lợi dụng tôi để chọc tức anh ta, nhưng cô phải hứa đừng quá yêu anh ta nhé. Sang Hyuk đứng bên dưới quan sát thì thấy Jae-hee đang đặt tay lên vai của Baekhyun. Baekhyun vào phòng thì nhận được tin nhắn chúc ngủ ngon từ Sang Hyuk. Cô nàng rất mừng rỡ nhưng nghĩ mình cần làm giá hẹ một tí. Baekhyun quyết định không trả lời tin nhắn, nhưng khi vừa thay đồ ngủ xong thì lại không chịu đựng được mà nhắn tin cho Sang Hyuk rằng anh cũng ngủ ngon nhé. Baekhyun hí hửng ngồi chờ tin nhắn trả lời, nhưng 1 tiếng, 2 tiếng rồi 3 tiếng trôi qua vẫn không thấy tin nhắn nào feedback lại cả. Hơn 24 giờ chính thức trôi qua nhưng Sang Hyuk vẫn im hơi lặng tiếng. Bà phó viện trưởng khuyên Baekhyun đừng tiếp tục với người đàn ông mập mờ như Sang Hyuk nữa, nhưng Baekhyun bảo là tôi thích anh ta. Suốt ngày vừa qua tôi đi đâu làm gì cũng nhớ về anh ta, lúc đang đứng hay đang ngồi tôi cũng nghĩ về anh ấy. Mặc cho cả con tim và lý trí đều mách bảo tôi không nên như vậy, nhưng dù anh ta có là người ngoài hành tinh, là hồn ma quái vật hay tội phạm đặc biệt đi chăng nữa thì tôi cũng thích anh ấy. Dora vừa ra khỏi siêu thị thì cô tiếp tân ở học viện hẹn hò gọi điện mời cô tham gia một buổi giảng dạy, bởi vì Dora đã từng đăng ký ứng tuyển làm giảng viên ở đây. Dora đến nơi thì cô tiếp tân báo tin chuyên gia tình yêu đột ngột bị tai nạn xe hơi nên không giảng dạy được. Dora nhìn vào phòng học thì chỉ thấy có 3 học viên. Cô tiếp tân bảo đột nhiên 27 trong 30 học viên đều tìm được tình yêu nên chỉ còn 3 học viên này thôi. Trong số 3 người này có anh chàng Tiên Jong-go. Dora đi vào và đặt câu hỏi cho 3 học viên nam còn đang ế. Nếu các anh là phụ nữ thì anh có hẹn hò với người như anh không? Trong khi 2 chàng trai kia đều bảo không thì anh chàng Tiên Jong-go khẳng định là có. Vì tôi rất cool ngầu và cái gì cũng to bự, mắt to, mũi to và mồm cũng to luôn. Chẳng phải cái gì càng to thì càng có lợi đó sao? Tôi không hiểu phụ nữ ở đây nghĩ gì luôn. Thế giới của tôi hoàn toàn khác. Chúng tôi không đánh giá người khác qua ngoại hình mà chỉ chú tâm vào tấm lòng mà thôi. Cô có biết tôi là ai không? Tôi là tiên số 127 và từ trên trời rơi xuống. Dora nghĩ thầm trong đầu. Tên điên này đang nói gì vậy trời? Hèn chi vẫn còn ế chảy nước. Baekhyun cảm thấy thất tình toàn tập nên đi nhậu một mình để giải sầu. Bất ngờ anh cảnh sát Jae-hee xuất hiện rồi ngồi xuống nhậu cùng Baekhyun. Anh chàng vừa uống một ly bia thì Baekhyun hỏi anh không bị mắc nghẹn sao? Những người từng tiếp cận tôi có người đã bị mắc nghẹn khi uống nước, người bị sét đánh, kẻ thì té đến gãy cả mũi. Nhưng mà chúng ta thật sự là định mệnh của nhau sao? Baekhyun nhìn anh cảnh sát rồi nhớ lại vị thái tử mà mình từng thấy khi được thôi miên. Sang Hyuk cũng đang đứng từ xa quan sát. Anh chàng giơ ngón tay lên chuẩn bị bắn viên đạn tình yêu để xe duyên cho cả hai. Nhưng khi nhìn thấy nụ cười của Baekhyun thì lại dừng lại rồi bước đi ra về. Sau đó Jae-hee cõng cô nàng nát rượu Baekhyun về nhà. Jae-hee nói với Dora rằng Baekhyun đã uống đủ chục chai cả rượu cả bia. Sau đó Jae-hee cũng ra về. Một lúc sau Baekhyun đột nhiên mở mắt ra rồi bước đi ra ngoài như có một ma lực nào đó thúc giục. Baekhyun quyết tâm gọi điện cho Sang Hyuk nhưng không liên lạc được nên đã để lại lời nhắn. Ê anh siêu nhân, tôi đang ở bên ngoài một mình. Hung thủ có thể đang nhìn tôi. Nếu không nổ địa chỉ nhà anh ra thì tôi sẽ ở đây đến khi bị hung thủ bắt đi. Bữa nay tuyết cũng rơi dày lắm đấy. Sau đó Baekhyun bắt một chiếc taxi. Cậu bạn Jong Chun nhìn thấy Sang Hyuk đang tức tốc chạy ra bên ngoài. Sau đó cậu lại biến thành chó. Baekhyun ngồi taxi đến nhà thì thấy Sang Hyuk đang bước ra đón mình. Baekhyun liền nở nụ cười thật tươi. Sáng hôm sau khi mở mắt ra, Baekhyun thấy mình đang nằm dưới đất trong phòng ngủ của mình. Sau khi làm một chén canh giải rượu thì Dora tâm sự. Tối qua gần 12 giờ thì anh đội trưởng Jae-hee đã cõng em về nhà. Đúng 1 tiếng sau thì Sang Hyuk lại vác em về. Em đã làm gì mà mặt anh ta trắng bệch luôn ý. Lúc này Baekhyun mới nhớ lại tối qua mình đã làm khùng làm điên trước mặt anh chàng Sang Hyuk. Baekhyun liền bịt miệng lại vì tối qua cô đã chủ động hôn anh. Sau đó Baekhyun tưởng tượng bản thân bị bắt đến đồn cảnh sát vì đã có hành động quấy rối anh chàng siêu nhân. Sang Hyuk yêu cầu hãy truy tố để dạy Baekhyun một bài học. Sau đó Baekhyun tìm đến một chuyên gia về thôi miên để giúp mình nhớ lại tối qua mình đã làm gì. Baekhyun nhớ lại tối qua mình đã chủ động hôn vào má của Sang Hyuk. Ký ức về cô nữ sinh Jong bị sát hại cũng hiện lên. Jae-hee cầm những tấm hình mà mình nhận được đến nhờ chuyên gia ở viện pháp y. Anh muốn kiểm nghiệm xem người trong ảnh có đúng là Sang Hyuk không. Sang Hyuk đến đồn cảnh sát để tiếp tục điều tra và sờ vào môi của mình một cái. Tối hôm trước khi được Baekhyun thơm vào má, anh đã chủ động hôn môi cô gái đã khiến mình rung động từ 500 năm trước đến bây giờ. Jong Chun ngồi nhìn từ xa và nói cậu bạn của tôi lại yêu nữa rồi. Cậu lại sắp bước vào một nỗi đau mới nữa rồi. Lúc này có một vụ đánh ghen được đưa vào đồn cảnh sát. Ông chồng liên tục chăm sóc cho cô nhân tình trẻ mà bỏ mặc bà vợ của mình. Con giáp thứ 13 còn yêu cầu bà vợ hãy giảm cân trước nếu muốn giữ chồng. Chính thất nghe xong cũng sôi hết cả máu. Sang Hyuk nhìn thấy khó chịu quá nên rời đi. Lúc này Jae-hee cũng nhận được email phản hồi kết quả phân tích từ trung tâm pháp y. Sang Hyuk leo lên tầng thượng một ngôi nhà gần đó rồi lấy một khẩu súng trường ra. Sau khi đã lắp xong khẩu súng, Sang Hyuk cho một viên đạn tình yêu vào súng. Sau đó anh bắn viên đạn tình yêu vào người anh chồng đã bỏ rơi vợ. Đột nhiên ông chồng quay sang gọi bà vợ là em yêu. Anh yêu cái bụng mỡ và bắp tay cường tráng của em quá. Anh yêu em nhiều lắm. Sau đó ông chồng ôm hôn bà vợ thắm thiết khiến cô bồ nhí tức điên lên. Bất ngờ anh đội trưởng Jae-hee cầm súng thật chĩa vào người Sang Hyuk. Anh muốn biết Sang Hyuk rốt cuộc là ai.
Sau đó Jae-hee ném những tấm hình có sự xuất hiện của Sang Hyuk xuống và hỏi người đàn ông xuất hiện trong bức ảnh này là ai. Khi Sang Hyuk bảo đó là bố tôi thì anh đội trưởng lấy ra kết quả giám định pháp y. Kết luận đôi mắt, khóe miệng và khuôn tay, hình dáng trán và lông mày cho thấy Sang Hyuk chính là người trong ảnh. Anh tránh xa khẩu súng ra nhanh lên. Sang Hyuk bảo không lẽ anh nghi ngờ tôi là ma hay quái vật à? Anh nên kiểm tra xem ai là người đã gửi những bức ảnh này. Anh cứ xem thử súng của tôi là gì đi. Jae-hee kiểm tra khẩu súng bắn tỉa thì ở bên trong hộp đạn chỉ là những hạt xốp nhỏ. Jae-hee nhìn vào ống ngắm bắn thì thấy một cặp đôi đang hôn nhau đám đuối. Anh liền mắng Sang Hyuk là đồ biến thái. Sang Hyuk nhìn vào ống nhòm thì há hốc mồm rồi liên tục giải thích. Tôi không phải lên đây để ngắm nhìn mấy hình ảnh hot như vậy đâu. Baekhyun đi đến con đường mà cô nữ sinh Jong từng bị tên mặc áo đen tấn công. Cô tự hỏi sao mình lại thấy nơi này chứ. Sau đó Baekhyun cảm nhận tim mình đang đập thình thịch. Một ký ức mãnh liệt nào đó đã khiến Baekhyun bước đến nhà của cô nữ sinh Jong. Baekhyun rưng rưng nước mắt. Khi bà chủ nhà tiến ra hỏi chuyện thì Baekhyun bảo cháu thấy cổng nhà đẹp quá nên đứng ngắm tí thôi. Chào bác, cháu đi đây ạ. Jae-hee về phòng làm việc thì được cấp dưới thông báo người ở địa chỉ gửi bao thư báo rằng không gửi hàng gì cả. Số hồ sơ chuyển phát nhanh cũng không tồn tại. Jae-hee nhận ra chồng của người phụ nữ mất tích Eun-su đang đến tìm mình. Anh chồng tỏ ra thất vọng khi biết vợ mình đã lén lút qua lại với Kim Mon-sik. Cảnh sát cũng không bắt giữ hắn ta mặc dù đã tìm thấy vết máu của vợ mình trên xe hắn. Jae-hee bảo đó chỉ là bằng chứng gián tiếp nên không bắt giữ người được. Khi anh chồng yêu cầu được gặp nhân chứng, cuối cùng Jae-hee liền từ chối, không thể gây áp lực cho nhân chứng. Buổi tối hôm đó Baekhyun đang bước đi về nhà thì cảm thấy có ai đó đang bám đuôi mình. Cô liền nói anh có thể đi bên cạnh tôi được không? Anh cảnh sát chạy ra và nói đội trưởng Jae-hee bảo tôi đi theo để bảo vệ cô. Baekhyun liền hỏi về tình hình của Sang Hyuk. Dạo này anh ấy hay đến đồn cảnh sát lắm nhỉ? Anh ấy có cảm giác bồn chồn kiểu như là đang nhớ nhung một ai không? Anh cảnh sát bảo có đấy. Hình như có ai đó làm anh ấy khó chịu nên nhìn anh ấy không được vui. Nghe xong Baekhyun liền hét thật lớn, tôi có làm gì anh ta đâu mà khó với chẳng chịu. Sau đó Baekhyun về nhà và nhớ loáng thoáng về nụ hôn nồng thắm giữa mình và Sang Hyuk. Baekhyun tâm sự với Dora rằng em không nghĩ nụ hôn đầu của em lại như thế này. Em đã tưởng tượng em và Sang Hyuk đùa nghịch cùng nhau vô cùng vui vẻ. Anh ấy còn nhấc bổng em lên giữa không trung. Sau đó hai người nhìn nhau đầy mê đắm rồi anh ấy chủ động hôn em trước. Hai đứa em sẽ có một nụ hôn vô cùng lãng mạn. Nhưng đằng này em đã ép buộc anh ấy phải hôn em. Giờ thì anh ấy cứ trốn em như trốn tà vậy. Ngày hôm sau Dora giảng dạy cách để có được tình yêu cho ba cậu học viên vẫn còn chưa tìm được tình yêu của mình. Muốn cuốn hút người khác giới trước tiên các anh cần phải có phong cách của riêng mình. Muốn có phong cách thì phải có cách ăn mặc cho phù hợp. Sau đó cô giáo Dora dẫn cả ba đến một shop thời trang để giúp ba cậu học viên tìm ra phong cách ăn mặc phù hợp nhất cho bản thân. Sau khi đã chọn cho anh chàng Tiên Jong-go một bộ đồ theo phong cách của một thầy tu, Dora liền chỉnh sửa trang phục cho cậu học viên. Anh chàng Tiên Jong-go cảm nhận đây là lần đầu tiên có người phụ nữ đụng chạm vào cơ thể của mình. Đây cũng là lần đầu tiên một người phụ nữ nhìn mình và cười. Sau đó ba anh chàng học viên được dẫn đi làm tóc. Jong-go nhìn cô giáo Dora với ánh mắt đầy xao xuyến. Sau khi đã tạo xong một kiểu tóc chỉnh tề, Jong-go liền bước tới trình diện cô giáo. Bất ngờ Jong-go bị xô ngã rồi môi chạm môi cô giáo Dora. Jong-go đang xao xuyến lại càng rung động hơn. Sang Hyuk và Jae-hee đến một phòng khám để điều tra thì biết được tên Kim Mon-sik từng điều trị vật lý trị liệu ở phòng khám này. Y tá phụ trách là Eun-su. Như vậy là hắn ta đã quyến rũ Eun-su nhưng lại lên án cô ấy ngoại tình. Một lúc sau Sang Hyuk hỏi thẳng Jae-hee rằng lý do anh thích Baekhyun là gì vậy. Jae-hee bảo ban đầu tôi thích Baekhyun vì cô ấy xinh đẹp, nhưng sau này tôi thích vì cô ấy là người rất có khí phách. Tất cả nhân chứng vụ án mất tích này đều rất sợ hãi và từ chối tham gia khi biết các nhân chứng đều bị sát hại. Nhưng Baekhyun lại rất dũng cảm. Cô ấy vừa xinh đẹp vừa ngầu, làm sao mà không thích cho được cơ chứ? Khi Sang Hyuk hỏi anh sẽ làm gì cho cô ấy thì Jae-hee nói tôi sẽ bảo vệ cô ấy đến cùng, vì tôi không phải là kẻ hành nhát che giấu cảm xúc của mình như ai đó. Ở phòng khám lúc này cô bác sĩ thú y Baekhyun đang làm việc, nhưng cứ vài giây cô lại check điện thoại xem Sang Hyuk có nhắn tin hay gọi điện gì không. Sau đó Baekhyun than thở với bà phó viện trưởng là em bị bỏ mặc rồi chị ơi. Viện phó liền hỏi tối hôm đó em đã ăn đồ nhắm là gì khi nhậu xỉn vậy. Baekhyun nhớ lại đêm đó mình nhậu cùng Jae-hee và đã ăn uống như hạng, từ thịt heo cho tới đồ chua, sau đó còn ăn vài con mực nướng. Viện phó nghe xong liền bảo lý do khiến anh ta bỏ chạy là con mực đó đấy. Em bỏ cuộc đi là vừa. Khi đang dùng bữa thì anh bạn Tiên Jong-go hỏi tại sao người ta lại hôn nhau nhỉ. Sang Hyuk nghe xong thì sặc cả cơm đang ăn. Jong-go tiếp tục nói hai người chạm môi vào nhau là hôn đó sao? Tại sao lại dùng lưỡi khi hôn làm gì chứ? Gớm chớt đi được. Lỡ như cô ấy vừa ăn xong một con mực thì sao? Sang Hyuk liền nhớ lại nụ hôn giữa mình và Baekhyun. Jong-pa liền giảng dạy cho Jong-go hiểu. Tình yêu là vậy đấy. Cậu sẽ chạm vào người và ôm hôn cô ấy. Sau đó cả hai sẽ ham muốn cơ thể của nhau. Nụ hôn chính là nơi bắt đầu của tình yêu. Jong-go nghe được thì cảm thấy tình yêu đang nở hoa trong đầu mình. Buổi tối khi Baekhyun bước về nhà thì lại gặp chồng của Eun-su. Anh bảo mình đã nhìn thấy Baekhyun xuất hiện ở đồn cảnh sát. Vì cảnh sát không cho tôi gặp cô nên tôi mới trực tiếp đến đây. Tôi muốn biết đêm đó vợ tôi đã nói gì với cô. Baekhyun liền nhớ lại những lời mà Eun-su đã nói nhưng lại quyết định giữ im lặng. Anh chồng tiếp tục kể chuyện.
Tôi gặp Eun Su 29 năm về trước khi cô ấy là một y tá. Lúc ấy tôi bị thương và được cô ấy tận tình giúp đỡ. Đêm cô ấy bị mất tích tôi đi công tác ở một vùng quê. Đêm hôm đó cô ấy đã nhắc về tôi hay nói về người đàn ông mà cô ấy đã ngoại tình nhỉ. Thấy Baek Ryun vẫn im lặng, anh chồng quyết định ra về. Baek Ryun bước ra về thì vẫn được anh cảnh sát đi theo sau bảo vệ. Sau đó thì có một người vỗ vai anh cảnh sát này. Một lúc sau Baek Ryun phát hiện Sang Hyuk mới là người đi theo mình nãy giờ. Sang Hyuk hỏi chồng của cô Eun Su gặp cô làm gì thế. Baek Ryun liền hỏi sao anh thấy việc đó vậy. Sang Hyuk ấp úng nói tôi có việc đi ngang nên thấy thôi mà. Có phải anh ta đã gây áp lực hay gặng hỏi gì cô phải không? Cô có bị đe dọa gì không? Baek Ryun bảo anh ta muốn hỏi cô Eun Su đã nói gì với tôi trước khi mất tích mà thôi. Nhưng tôi không thể nói ra được. Họ đã ở bên nhau lâu như vậy mà lòng dạ vẫn thay đổi. Tôi thấy anh ấy là người đáng thương nên không muốn làm anh ấy tổn thương thêm. Sau đó cả hai nhìn thấy một cặp đôi đang giận dỗi nhau trên phố. Khi cô người yêu bảo em ghét anh thì anh chàng liền ôm hôn cô người yêu đắm đuối để xin lỗi. Cả hai liền nhớ về nụ hôn đã trao cho nhau tối hôm trước. Baek Ryun quay sang nhìn vào bờ môi hồng hào của Sang Hyuk rồi ngượng ngùng tìm đường khác để về nhà. Sau đó Baek Ryun mạnh dạn nói tôi xin lỗi vì đêm đó tôi uống hơi nhiều. Nhưng tôi không làm vậy với tất cả đàn ông khi say đâu. Mà tôi chỉ mượn hơi men để làm vậy thôi. Kiểu như là mượn rượu để tỏ tình ấy. Ý tôi muốn nói nụ hôn đó là thật lòng. Sau đó thì hai người đắm đuối nhìn vào mắt nhau. Baek Ryun vào nhà ngồi xuống rồi bần thần vì không nhận được câu trả lời từ Sang Hyuk. Anh cũng định bấm chuông cửa để nói một điều gì đó nhưng nhận ra không thể làm như vậy. Vậy nên anh đã dừng tay. Jong-go thì ngồi thẫn thờ thơ thẩn vì nụ hôn với cô giáo Dora. Trước đây mình hễ đụng chạm vào cơ thể của một người phụ nữ nào đó thì đều bị ăn tát. Chỉ duy nhất có cô ấy là cư xử ấm áp với mình. Tất cả phụ nữ đều khinh bỉ mình. Chỉ một mình cô ấy là nở nụ cười ấm áp với mình. Cô cũng là người đầu tiên chạm vào đôi môi thuần khiết của tôi. Nhưng bây giờ đôi môi của mình bị thất tiết mất rồi. Khi Jong Chun xuất hiện thì Jong-go tỏ ra ngượng ngùng e thẹn như trai mới lớn. Sáng hôm sau ở đồn cảnh sát, Sang Hyuk liên tục nhìn ngắm anh đội trưởng Jae-hee. Sang Hyuk tự nhủ mình phải tạo nhân duyên cho anh ta cùng Baek Ryun. Lúc này có một chiếc xe hơi màu trắng chạy đến. Từ trên xe một người phụ nữ bước xuống. Trên người cô mặc một chiếc áo khoác da đầy gai nhọn. Ai nhìn thấy cũng trố mắt đứng hình vì xì tai quá chất. Đó chính là cô nàng Baek Ryun với mái tóc xù đậm chất dân chơi và một chiếc khuyên đính ngay giữa mũi. Baek Ryun chỉ thẳng mặt Sang Hyuk và Jae-hee rồi triệu hồi hai người đi theo mình. Baek Ryun vừa nhai kẹo cao su vừa nói tôi ăn mặc như thế này để cảnh báo ai mà dám đụng vào người tôi là tan xương nát thịt. Sang Hyuk dùng tay tháo chiếc vòng đang xích mũi của Baek Ryun ra. Baek Ryun bảo cô cần đeo nó vào để tạo điểm nhấn khác biệt. Nếu hai người sợ rồi thì tôi sẽ tháo ra để đỡ ngứa mũi. Bây giờ thì đi theo tôi nào. Baek Ryun chở hai anh chàng đến con hẻm mà cô nàng từng thấy khi được thôi miên. Baek Ryun bảo chỗ này xuất hiện trong giấc mơ của tôi. Có một cô gái đã bị hung thủ tấn công ở con hẻm này. Sau đó hắn đã chôn cô ấy ở trên núi. Jae-hee cười một cái rồi bảo cô xem phim kinh dị nhiều quá rồi đó. Chúng ta đi thôi, đừng lãng phí thời gian nữa. Sang Hyuk liền nói đây là chỗ mà nạn nhân thứ tư cũng chính là nữ sinh Song đã mất tích. Jong cũng từng sống ở khu này. Sau đó Baek Ryun nhìn thấy một tên bệnh hoạn đang bám đuôi hai cô nữ sinh. Tên này sâu hàng cho hai nữ sinh xem. Baek Ryun liền chạy đến đạp tên bệnh hoạn này một phát. Hắn ta nhìn thấy style cực chất của Baek Ryun thì hồn vía đã lên 9 tầng mây. Sau đó hắn bị Baek Ryun túm tóc tạt tai tát tới tấp. Sang Hyuk chỉ cho Jae-hee căn nhà mà Jong từng sống. Hình ảnh cô bạn nữ sinh xinh đẹp ngày xưa vẫn hiện hữu như in trong ký ức của Sang Hyuk. Sang Hyuk dẫn cả ba đến ngôi nhà bên cạnh và nói cây hoa mận này đã 45 năm tuổi vì tôi từng sống ở đây. Một bà hàng xóm nhiều chuyện chạy ra nói chuyện với Jae-hee. Đứa trẻ ở nhà bên cạnh đã mất tích 29 năm nay. Nhà này thì có 4 thanh niên đẹp trai sáng láng từng sống. Thế nhưng bọn họ đã dọn đi hơn 20 trước rồi. Nhưng mà có một người không được đẹp lắm, mà nhìn họ cứ như tiên vậy. Đám nữ sinh cứ bám lấy họ. Tôi còn có ảnh chụp của họ nữa. Để tôi đi lấy cho anh xem. Jae-hee xem bức hình và nhận ra Sang Hyuk cũng xuất hiện trong bức hình này. Bà hàng xóm bảo chú chó này tên là Jong Chun. Jae-hee nhớ lại Sang Hyuk từng đưa chú chó này đến phòng khám thú y nên vô cùng bất ngờ. Baek Ryun bước vào một căn phòng rồi nhấn nút chiếc máy cassette. Cô tìm thấy một chiếc hộp chứa nhiều chú ếch giấy. Mờ thanh của bản nhạc ngày xưa vang lên làm Sang Hyuk nhớ lại mọi chuyện. Ngày xưa Jong từng xếp những con ếch bằng giấy rồi cho nó nhảy sang nhà hàng xóm. Khi ấy Sang Hyuk đã bắt được con ếch có biểu tượng hai trái tim. Bất ngờ chú ếch giấy nhảy đến. Baek Ryun mỉm cười nói chúng ta đều thích ếch nhỉ. Tôi thường gấp ếch khi thấy buồn bực. Chỉ cần gấp 20 con là tôi lại thấy bình tâm trở lại. Sau đó Baek Ryun lấy một cây bút vẽ hai trái tim lên đó. Cô còn cầm tay rồi bảo Sang Hyuk hãy cười một cái xem nào. Sang Hyuk nhớ lại Jong cũng từng nói với mình câu nói tương tự như vậy. Jae-hee đi vào rồi vội vàng kéo Baek Ryun ra ngoài. Sau đó Jae-hee yêu cầu Baek Ryun hãy tránh xa Sang Hyuk. Baek Ryun nhìn những chậu hoa vẫn tươi tốt mặc dù không có ai chăm sóc liền ngồi lên để hóng gió. Cô còn gọi Jae-hee tới ngồi cùng mình cho hạ hỏa. Sang Hyuk nhớ lại lời cảnh báo của lão thần Samsin. Giây phút ngươi mở lòng với một cô gái thì kết thúc của người đó sẽ là bi kịch. Sang Hyuk liền lấy cung tên tình yêu ra. Anh cầm cung tên lên rồi chuẩn bị bắn mũi tên về phía Baek Ryun để xe duyên cho cô cùng Jae-hee. Bởi Jae-hee từng hứa sẽ bảo vệ Baek Ryun. Nhưng khi bắn mũi tên đi thì Baek Ryun liền đứng bật dậy để nhặt một chiếc lá rơi.
Baekryun nói rằng nếu bắt được chiếc lá rơi thì điều ước sẽ thành hiện thực. Thế là mũi tên tình yêu của Sang Hyuk vẫn chưa thể trúng đích. Sang Hyuk về nhà ngồi buồn bã suy nghĩ. Jong Chun đi đến và nói tôi đã thấy hai người hôn nhau. Đêm trước khi cậu vội vã chạy ra ngoài tôi cũng biến thành chó. Tôi đã nhìn thấy cậu chủ động hôn cô bác sĩ thú y kia. Xem cảnh đó còn thú vị hơn cả xem phim tình cảm lãng mạn nữa. Mà cũng lạ thật, lão thần Samsin từng nói nếu cậu mở lòng với một người thì mọi chuyện sẽ kết thúc trong bi kịch. Nhưng cô bác sĩ thú y vẫn không bị sao nhỉ? Trước đây cả cung nữ So Hee và nữ sinh Jong đều ngỏm củ tỏi sau khi cậu mở lòng. Mà bây giờ hai người thậm chí còn hôn nhau rất sâu nữa. Đừng nói là cậu hôn cô ấy khi không có cảm nhé. Sang Hyuk liền nhảy dựng lên nói tôi không phải là loại người hôn người khác, chỉ vì mục đích khác đâu. Đầu tôi luôn chiến đấu là không được làm vậy nhưng trái tim tôi thì lại rung động. Cô ấy liên tục nói mình là thiên thần và làm mấy kiểu đáng yêu trước mặt tôi. Nhìn cô ấy dễ thương biết là bao nhiêu, nên nụ hôn đó hoàn toàn là thật lòng. Sau đó cả hai nhận ra một điều, không lẽ Baekryun là thiên thần thật sao? Jae-hee ngồi ở đồn cảnh sát và nhớ lại những lời Baekryun đã nói với mình. Dù Sang Hyuk có là người ngoài hành tinh hay quái vật thì tôi vẫn thích anh ấy. Anh cảnh sát cấp dưới đi vào nhìn thấy bức hình thì hỏi Sang Hyuk đây sao? Jae-hee bảo đó là bố của Sang Hyuk. Anh cảnh sát cấp dưới liền nói vậy hôm trước người em nhìn thấy là ông của anh Sang Hyuk sao? Mấy ngày trước em đến phòng tình yêu và thấy bức ảnh một người rất giống anh Sang Hyuk ở đó. Đó là ảnh đen trắng được chụp ở cuối thế kỷ 19. Ở phòng tình yêu ông chủ Park cũng đang tháo bức hình này xuống. Tại khóa học tình yêu cô giáo Dora đang dạy cho 3 học viên cách giao tiếp bằng mắt để thu hút đối phương. Cô giáo liền nhìn thẳng vào mắt hai anh chàng học viên trong 5 giây để đánh giá biểu hiện của hai chàng trai. Khi đến lượt Jong thì anh cảnh báo nếu cô nhìn vào mắt tôi 5 giây thì cô sẽ phải lòng tôi đấy, bởi vì tôi có đôi mắt thần tiên. Cô giáo Dora liền bấm đồng hồ. 5 giây trôi qua nhanh chóng mà không có gì khác bọt xảy ra. Sau đó Dora nhận xét ánh mắt của Jong thù địch quá, như muốn ăn tươi nuốt sống người ta vậy. Dora phát cho 3 anh chàng học viên một bức ảnh một chàng trai rất điển trai. Cô yêu cầu cả 3 hãy luyện tập ánh nhìn như chàng trai trẻ trong hình. Sau khi các anh đã làm cho đôi mắt của mình trông thật có sức hút rồi thì hãy tìm một cô gái nào đó để thực hành và xem phản ứng của họ. Jong liền nhớ lại mình đã từng bị cảnh sát tóm cổ giải về đồn chỉ vì nhìn chằm chằm vào một cô gái. Jong về nhà rồi tưởng tượng ra viễn cảnh đeo nhẫn cầu hôn cô giáo Dora. Sau đó cả hai ôm nhau đầy hạnh phúc. Jong ẵm cô dâu Dora trên tay rồi ném cô lên giường. Sau đó cả hai bắt đầu động phòng hoa trúc. Không bao lâu sau một đứa bé kháu khỉnh cũng được ra đời. Jong chợt nhận ra nếu muốn sinh con và sống hạnh phúc thì phải cần ít nhất 2 năm, nhưng anh sắp phải rời đi mất rồi. Jong bước vào phòng thì thấy mũi tên thần chỉ còn một tí nữa là sẽ hóa vàng toàn bộ. Lúc ấy cả 4 vị thần tình yêu sẽ trở về kiếp làm thần tiên. Jong quyết định cầm cung tên lên rồi bắn mũi tên vào những cặp đáng lẽ không được phép yêu nhau. Cứ một mũi tên được bắn ra thì mũi tên thần lại hóa đen được một đoạn. Jong tiếp tục bắn mũi tên vào một cô gái đã có bạn trai để xe duyên cho một anh chàng khác. Sau đó Jong tiếp tục gieo rắc thêm vài mũi tên tình yêu không đúng đắn nữa. Mũi tên thần lại đen thêm một đoạn. Jong nhìn vào ánh trăng thì thấy chị hàng Dora đang ở trên đó. Jong suy nghĩ phải đặt tên con là gì đây nhỉ? Hy vọng nó sẽ là một bé gái xinh như Dora vậy. Jong Chun và Jong Pa đang nói chuyện thì cảm nhận đôi cánh của mình đang đóng băng thêm một ít nữa. Lúc này tên hung thủ mặc đồ đen đang lục soát chiếc túi xách của Eunsu. Hắn bỗng nhìn thấy một tờ giấy có ghi một số điện thoại. Baekryun chuẩn bị đi ngủ thì nhận được tin nhắn với nội dung là tôi Eunsu đây. Sau khi suy nghĩ Sang Hyuk cảm thán Baekryun quả thật là đẹp quá đáng luôn mà. Đẹp đến phi thực tế luôn. Có khi cô ấy có một đôi cánh và một chiếc vòng thiên thần ở trên đầu không chừng. Sau đó Sang Hyuk thấy cậu bạn tiên Jong đang lén lút bước lên trên lầu. Jong lên phòng thì bị hai cậu bạn Jong Pa và Jong Chun bắt trói. Họ yêu cầu Jong không được rời khỏi nhà để làm chuyện phá hoại nữa. Hai anh chàng định làm chuyện tương tự với Sang Hyuk vì sợ anh cũng sẽ phá hỏng quá trình trở về thành tiên của cả 4 người. Nhưng cả hai bước vào phòng thì không thấy Sang Hyuk đâu nữa. Khi bước ra bếp thì thấy Sang Hyuk đứng đó với mùi khí ga nồng nặc. Sang Hyuk cầm chiếc bật lửa lên và cảnh cáo, nếu hai người đụng một ngón tay vào người tôi thì tất cả sẽ bị thiêu rụi. Tôi không dễ ức hiếp như Jong đâu nhé. Sang Hyuk định nhắn tin hỏi thẳng Baekryun cô có phải là thiên thần không, nhưng cảm thấy khó nói quá nên quyết định không nhắn nữa. Jae-hee cùng anh cảnh sát cấp dưới đến phòng tình yêu thì không thấy bức ảnh trắng đen có sự xuất hiện của Sang Hyuk đâu nữa. Jae-hee yêu cầu được gặp ông chủ Park thì cô nhân viên bảo ông chủ xin nghỉ phép rồi ạ. Sang Hyuk lái xe đến phòng khám thú y bắt đầu soạn văn để hỏi xem Baekryun có thực sự là thiên thần không. Đúng lúc này Baekryun nhận được điện thoại của ông chủ Park. Ông thông báo cảnh sát đã đến phòng tình yêu để hỏi về bức ảnh chụp vào cuối thế kỷ 19. May mà ông đã kịp thời cất nó đi. Lúc này Baekryun đang đọc tin nhắn của một người tự nhận là Eunsu. Người đó thừa nhận rằng tôi vẫn còn sống. Sau đó Eunsu hẹn gặp riêng Baekryun. Sau một hồi đắn đo suy nghĩ, Baekryun quyết định gọi Jae-hee để hỏi xem số điện thoại kia có phải của Eunsu không. Khi Jae-hee xác nhận là đúng thì Baekryun lại vội vã cúp máy. Sang Hyuk quyết định không hỏi Baekryun nữa nên lái xe đi về. Ngay sau đó Baekryun cũng lái xe rời đi. Anh cảnh sát bảo vệ an toàn cho cô nàng bận nghe điện thoại nên cũng không thấy Baekryun đang lái xe đi. Jae-hee cảm thấy cuộc gọi của Baekryun rất bất thường. Anh liền yêu cầu anh cảnh sát cấp dưới hãy kiểm tra số điện thoại của cô Eunsu xem nó có được bật gần đây không. Một lúc sau anh cảnh sát chạy vào thông báo số điện thoại đã được bật vào 23 giờ tối qua. Người đó đã gửi tin nhắn cho Baekryun.
Jae-hee cùng đồng đội vội vã lái xe đến nơi chiếc điện thoại được bật lên. Jae-hee cố gắng gọi cho Baekhyun nhưng cô nàng không bắt máy. Baekhyun lái xe đến địa điểm trong tin nhắn đã báo. Cô thấy Jae-hee đã gọi cho mình rất nhiều cuộc gọi. Sang Hyuk về đồn cảnh sát thì không thấy ai ở đây. Một anh cảnh sát thông báo điện thoại của cô Eun-su đã bật lên và nhắn tin cho cô Baekhyun. Sang Hyuk liền tức tốc lái xe đi tìm Baekhyun. Sang Hyuk cũng gọi điện nhưng Baekhyun lại không bắt máy. Sau đó số điện thoại của Eun-su lại nhắn cho Baekhyun rằng tôi đang ở cùng anh đội trưởng Jae-hee. Baekhyun bắt máy cuộc gọi đến của Jae-hee nhưng mới nói được một câu thì điện thoại lại hết pin. Baekhyun quyết định bước vào ngôi nhà vì nghĩ có thể Jae-hee đang ở bên trong cùng Eun-su thật. Nhưng sau đó Baekhyun thấy tên thủ phạm đội mũ đen. Baekhyun bị tên đội mũ đen tấn công rồi khống chế. Cô cắn vào tay hắn rồi bỏ chạy thì bị tên này túm tóc ném vào đống thùng phi. Sau đó Baekhyun bị hắn đá liên tiếp vào người. Baekhyun phản kháng rồi cào vào cổ hắn ta một phát, thế nhưng lại bị hắn ta vật ngã xuống đất. Khi tên này chuẩn bị nện Baekhyun một phát chí mạng thì nghe tiếng còi xe cảnh sát đang đến. Thấy vậy hắn liền rời khỏi hiện trường. Sang Hyuk lái xe đến nơi thì thấy rất nhiều cánh báo chí đang vây quanh chỗ này. Anh chạy vào bên trong thì thấy một cái xác đang đắp mền. Sang Hyuk bủn rủn mở tấm vải ra thì thấy lúc này cô đã được đưa vào phòng phẫu thuật, được bác sĩ phẫu thuật để khôi phục vết nứt ở xương hộp sọ. Ký ức về 500 năm trước lại hiện ra trong đầu Baekhyun. Hình ảnh một anh chàng thần tiên luôn hiện diện và che chở cho cô cung nữ So-hee mọi lúc mọi nơi. Khi So-hee bị bắn tên rơi xuống vực, một người có đôi cánh thiên thần đã ra tay cứu sống cô nàng. Sau khi hoàn thành ca phẫu thuật, Baekhyun mở mắt ra. Bác sĩ hỏi cô có nhớ gì không? Baekhyun mờ màng nói đó là một cối xay nước. Tôi đã trải qua đêm tân hôn ở đó với một thiên thần có cánh. Tôi đã cùng người đó tới cối xay nước. Chúng tôi chạm môi nhau. Người đó cởi quần áo tôi ra, mồ hôi bắt đầu rơi. Tiếng thở hì hục cùng âm thanh của cối xay nước. Tôi đã gần như thấy mặt người ấy rồi thì có ai đó đã gọi tôi dậy. Rốt cuộc là ai đã gọi tôi dậy? Tập thể y bác sĩ nghe lời kể thấy ngượng ngùng quá liền kéo ra ngoài. Bên này người nhà của Eun-su đến trung tâm pháp y để nhận diện cái xác của cô. Anh đội trưởng nói với anh chồng rằng cô ấy đã bị dìm trong một thùng phi trong nhiều ngày. Tên nhân tình Kim Mon-sik cũng đọc được tin tức này trên báo. Hắn vào nhà vệ sinh rồi xem vết cào trên cổ mình. Tại bệnh viện, Baekhyun vẫn đang cố ngủ để có thể nhìn thấy mặt thiên thần đã qua đêm cùng mình. Anh đội trưởng nhẹ nhàng bước vào hỏi thăm thì Baekhyun lớn tiếng nói anh gọi tôi dậy làm gì chứ? Ba người từ bên ngoài bước vào yêu cầu Jae-hee đừng đụng đến Baekhyun. Chúng tôi đang rén lắm rồi. Baekhyun kể khi bước vào căn nhà đó cô chỉ bị tên lạ mặt đánh thôi chứ không nhớ mặt hắn ta vì quá tối. Lúc này bệnh viện cũng đem cơm tới nhưng Baekhyun liền từ chối không ăn vì chê cơm bệnh viện không ngon. Sang Hyuk liền hỏi cô muốn ăn gì tôi sẽ nấu cho cô ăn. Sang Hyuk về nhà dùng một lúc cả hai tay để chế biến rất nhiều món ăn ngon. Anh lớn tiếng nhờ hai cậu bạn tiên hãy tách xương cá hộ mình. Sang Hyuk lỡ làm đứt tay nhưng khi máu rơi xuống nó lại biến thành giọt nước. Jong Chun định chạy lên phòng để gọi Jong Go xuống ăn cùng. Lúc này Jong Go cũng tháo được dây trói và chuẩn bị tìm đường để trốn thoát. Khi Jong Chun lên đến nơi thì bị Jong Go trùm chiếc túi vào mặt rồi vội vàng bỏ chạy. Jong Go chạy thoát ra bên ngoài thì bị hai cậu bạn tiên đuổi theo. Sau đó cả hai cũng mất dấu cậu bạn Jong Go. Jong Go tức tốc chạy đến học viện tình yêu để tham gia buổi học. Anh được cô giáo Dora đưa cho một chiếc khăn tay để lau mồ hôi. Sau đó Jong Go lại bị ánh mắt và nụ cười của cô giáo Dora hút hồn. Hai cậu bạn tiên về nhà thì thấy không còn một mẩu thức ăn nào còn sót lại. Baekhyun nằm mơ thấy mình đang hôn anh chàng thiên thần. Khi chuẩn bị thấy được mặt thì lại bị Sang Hyuk gọi dậy để ăn cơm. Baekhyun tức muốn phát điên. Anh cảnh sát bảo vệ cũng rón rén mà đi ra ngoài. Một lát sau Baekhyun cũng ăn thức ăn mà Sang Hyuk mang đến. Baekhyun nói tôi đã trải qua đêm tân hôn cùng người ấy ở kiếp trước và đêm đó rất mãnh liệt. Sang Hyuk lớn tiếng nói người đàn ông hiện tại của cô đang ở đây. Anh ta đã đi chợ để chuẩn bị một bữa ăn thịnh soạn cho cô đấy. Tôi làm như thế này để cô nhớ về người yêu cũ thôi à? Tôi là tên ngốc nên mới rung động bởi lời tỏ tình của cô đấy. Baekhyun liền hỏi anh rung động vì lời tỏ tình của tôi thật sao? Đúng lúc này anh đội trưởng Jae-hee bước vào. Anh nhìn thấy ngón tay của Sang Hyuk có một vết thương nhỏ. Sau đó khi hai người đang ngồi nói chuyện Jae-hee lại không nhìn thấy vết thương trên tay Sang Hyuk. Jae-hee vô cùng bất ngờ trước trường hợp này. Sang Hyuk vội vã bước vào bên trong. Jae-hee ra xe ngắm nhìn bức hình mà bà hàng xóm từng đưa cho mình. Sang Hyuk bước vào phòng thì thấy Baekhyun đang ngủ. Cô lại nằm mơ thấy 500 năm trước, một cậu bé đã xuất hiện và chỉ cho cô cung nữ So-hee cách để gặp định mệnh của cuộc đời mình. Chỉ cần bắt được cánh hoa và giữ nó trên ngón trỏ 3 giây thì định mệnh của cô sẽ xuất hiện. Sau đó cậu bé này cũng biến mất. Cậu bé này cũng là một cậu bé tiên đang ở cùng dinh thự với 4 anh chàng tiên. Khi đó cô cung nữ So-hee cũng bắt được cánh hoa và định mệnh của cô cũng xuất hiện ngay trước mặt. Baekhyun tỉnh dậy nói với Sang Hyuk rằng chính là anh chính là định mệnh của tôi. Lúc này anh chàng tiên Sang Hyuk đang ở phòng bệnh để thăm Baekhyun thì cảm nhận cơ thể của mình đang tan biến. Baekhyun tỉnh lại nhìn Sang Hyuk và nói anh chính là định mệnh của tôi. Sau đó Baekhyun thấy Sang Hyuk mọc một đôi cánh to và rộng. Khi bác sĩ đi vào thì Baekhyun nói chắc là tôi bị điên mất rồi bác sĩ ơi. Baekhyun kể cho bác sĩ nghe mình đã nằm mơ thấy một thiên thần. Gương mặt anh ấy giống hệt như anh siêu nhân của tôi. Ông bác sĩ liền hỏi siêu nhân là người mặc áo xanh quần lót đỏ đó hả? Dora liền giải thích rằng siêu nhân là người mà Baekhyun yêu đơn phương thôi, chứ anh ta mặc quần gì thì con bé chưa biết đâu.
Ông bác sĩ liền kết luận do ước muốn của Baekhyun quá mãnh liệt nên cô đã mang anh siêu nhân đó vào trong giấc mơ rồi xem anh ấy như một thiên thần mà thôi. Jae-hee đến nhà Sang Hyuk để điều tra lai lịch của anh chàng. Jae-hee thấy ba chàng trai bước ra từ trong căn nhà, trong đó có hai người xuất hiện trong bức hình chụp cùng Sang Hyuk vào năm 1993. Jae-hee vô cùng sửng sốt trước cảnh tượng này. Sau đó ba anh chàng tiên ngồi ngắm nhìn một cặp đôi đang ngọt ngào nói lời tạm biệt nhau. Jong-go liền móc ra một chiếc ná rồi bắn viên đạn tình yêu vào anh chàng khiến anh ta cảm nắng một cô gái khác. Chính hành động xe duyên đầy nghiệp chướng này đã làm đôi cánh của Jong Chun và Jong Pa bị đen thêm một khúc nữa. Anh cảnh sát Jae-hee đứng một bên quan sát, thấy hành động của ba anh chàng này Jae-hee rất bất ngờ. Jae-hee vào phòng bệnh thăm Baekhyun thì cậu cảnh sát đồng nghiệp bảo cô ấy nghĩ mình bị điên nên đi gặp bác sĩ rồi. Sau đó Jae-hee nhìn thấy cậu bạn cảnh sát đang theo dõi bảng tin có một vật thể bay không xác định đã được phát hiện tại Mỹ. Jae-hee liền nhớ đến ba chàng trai vừa gặp khi nãy, ai cũng có một cặp vòi phát sáng trên trán y như những sinh vật lạ. Sau đó Jae-hee hỏi cậu bạn cấp dưới rằng người ngoài hành tinh có thật hả? Cậu bạn này cũng bảo chắc chắn 100% là có đó anh. Jae-hee liền đứng dậy rồi hỏi hộp cơm này có phải của Sang Hyuk không? Cậu cảnh sát bảo là của em đang ăn giờ đấy. Jae-hee tiếp tục hỏi về ly nước thì cậu bạn cũng bảo là đồ dùng chung đó anh. Jae-hee để ý đến cái bàn chải thì nó cũng thuộc sở hữu của cậu em cấp dưới. Nghe Jae-hee hỏi không có đồ dùng nào của Sang Hyuk ở đây hả? Cậu em liền hỏi bộ anh thích Sang Hyuk hả? Đừng nói với em là anh muốn hôn gián tiếp đó nhé. Jae-hee liền bảo trong từ điển của anh không có từ đó nhé. Hôn là phải chạm môi và trao đổi hơi thở cho nhau. Bất ngờ Jae-hee quay lưng lại thì thấy ba người đang nhìn mình với cặp mắt đầy kỳ thị và ái ngại. Jae-hee rủ Sang Hyuk đi uống nước và liên tục ngắm nhìn dung nhan của anh chàng. Sau đó Jae-hee cho Sang Hyuk xem vết sẹo trên tay của mình và nói, phải mất đến cả 10 ngày thì vết thương mới lành lại và để lại sẹo. Nhưng vết thương ở ngón trỏ của anh thì khác. Tôi vừa thấy nó đỏ hòn mà đã biến mất không một vết sẹo nào để lại rồi. Sang Hyuk liền nhớ lại mình đã làm đứt tay khi nấu ăn và bị Jae-hee để ý đến vết thương đó. Sang Hyuk liền lên tiếng xin phép được đi trước. Jae-hee bắt đầu nhìn vào ly nước mà Sang Hyuk vừa uống rồi nảy ra một âm mưu. Cảnh sát khám nghiệm hiện trường tìm thấy thi thể của cô Eun-su. Đây cũng là nơi mà Baekhyun đã bị tấn công. Cảnh sát thu giữ được một mẩu tàn thuốc lá. Jae-hee đem chiếc ống hút mà Sang Hyuk vừa cho vào miệng đến viện pháp y để nhờ anh chuyên gia phân tích ADN giúp mình. Lúc này Jong-go đang cầm tấm hình mà cô giáo Dora đưa cho. Jong-go bắt đầu thực hành nhìn vào cô gái bất kỳ trong 3 giây. Cô gái đầu tiên thấy dùng mình quá nên liền đi chỗ khác. Một cô gái chăm chú nhìn cậu bạn tiên Jong Chun. Khi được Jong Chu đáp lại bằng ánh mắt đầy trìu mến và hút hồn, cô gái này liền đi đến mạnh dạn mượn điện thoại của anh chàng. Sau đó cô nàng để lại số điện thoại của mình và nói tôi sẽ gọi cho anh. Điều này khiến Jong-go vô cùng bất ngờ. Sau đó Jong-go tiếp tục dùng ánh mắt to bự của mình và mỉm cười giống y như cậu bạn Jong Chun vừa làm để thu hút một cô gái. Nhưng cô gái này tỏ rõ thái độ khinh bỉ rồi cũng rời đi. Jong-go thất bại toàn tập trong bài tập mà cô giáo Dora giao cho. Lúc này Sang Hyuk đang tỉ mỉ xếp từng chiếc khăn của Baekhyun. Thấy vậy ba cô y tá và bà phó viện trưởng vô cùng ngưỡng mộ. Họ còn hỏi Baekhyun khi nào hai người tổ chức đám cưới vậy. Sau đó Sang Hyuk hỏi Baekhyun có muốn ăn gì không. Nghe Baekhyun nói bánh gạo cay, Sang Hyuk lập tức chạy đi mua. Một cô y tá ngồi xuống ghế vô tình bị té ngã. Baekhyun đột nhiên nhớ lại vào tối hôm đó cô đã dùng tay cào lên cổ tên thủ phạm tấn công mình. Ông chuyên gia thôi miên ở sở cảnh sát bắt đầu nghiên cứu lời khai của Baekhyun khi được thôi miên. Sau đó ông đối chiếu với những kỷ vật tìm được trong vụ nữ sinh mất tích năm 1993. Ông bỗng phát hiện một điều gì đó. Ở công ty của tên Kim Mon Sik lúc này có một cô nhân viên nữ đang run lẩy bẩy. Sau đó cô ta liền đi vào nhà vệ sinh và nhớ lại, buổi tối hôm trước có một tên mặc đồ đen đã đưa cho cô quyển sổ đỏ có chữ bệnh tật. Hắn yêu cầu cô hãy viết tất cả lời thú tội trong vòng 24 giờ, nếu không thì cô sẽ ngỏm củ tỏi. Cô gái này cảm thấy vô cùng lo lắng. Sau khi hết giờ làm, cô nhân viên đứng dậy ra về thì làm rơi điện thoại xuống đất. Kim Mon Sik liền nhặt điện thoại cho cô nhân viên của mình. Cô gái nhận thấy cách cầm điện thoại của Kim Mon Sik giống y chang cách cầm quyển sổ đỏ của tên mặc đồ đen. Vì vậy cô càng run rẩy hơn. Jae-hee cũng đang theo dõi tên Kim Mon Sik. Hắn đi xuống và đi theo cô nhân viên khi nãy. Lúc này Sang Hyuk cũng đang đi ngang chỗ này để đi mua bánh gạo cay. Sang Hyuk đem bánh gạo cay bột gạo về bệnh viện cho Baekhyun ăn nhưng cô nàng tỏ ra không mấy thích thú. Sau khi đã cho một miếng vào mồm thì biểu cảm lại còn vô hồn hơn. Baekhyun nói chúng ta chỉ cùng gu mỗi lòng bò thôi nhỉ. Sang Hyuk cảm thấy bức bối quá liền cho thử một miếng vào mồm rồi khen ngợi ngon mà ta. Baekhyun bảo để tôi ăn chả cá gỡ gạc lại vậy khiến Sang Hyuk rất thất vọng. Cô nhân viên bước ra về trên một con đường vắng vẻ thì cảm giác có ai đó đang bám theo mình. Sau đó tên thủ phạm mặc đồ đen chụp thuốc mê và lôi cô gái này đi. Jong-go tiếp tục cầm tấm hình anh chàng có đôi mắt hút hồn trên tay và tiếp tục thực hành. Nhưng cứ nhìn vào mắt cô gái nào là cô gái đó đều tỏ ra xa lánh và có tí kỳ thị. Thậm chí họ còn gọi anh chàng tiên là đồ khốn nữa. Lúc này có một cô gái đeo kính cận liên tục khen ngợi những người đang bước đi trên phố. Jong-go liền chọn cô gái này để làm bài thực hành. Sau khi Jong-go nhìn vào mắt của cô 3 giây, cô gái này liền đi thẳng đến và khen ngợi gương mặt của Jong-go rất phúc hậu. Mặt anh phúc hậu đến mức có thể mọc thêm cánh để bay về trời luôn. Nhưng hiện tại có gì đó đang đè nặng lên vai anh. Anh phải thoát ra khỏi nguồn năng lượng xấu đó. Hay chúng ta đến chỗ nào đó để nói chuyện nhé. Cô gái này dẫn Jong-go đến cửa hàng thức ăn nhanh và tích cực chọn món.
Nhưng sau khi được yêu cầu thanh toán thì cô ta lẳng lặng bước lên lầu trước nhường phần khó nhất cho chàng trai mới vừa gặp mặt. Sau đó cô gái này mời gọi Jong-go hãy mua một set trái cây dùng để thờ cúng với giá 1 triệu won. Nếu anh mua nó thì mọi gánh nặng của anh sẽ được tháo gỡ. Tôi nói thế này chỉ vì muốn tốt cho anh mà thôi. Jong-go cảm nhận đây là lần đầu tiên có một người phụ nữ muốn làm điều tốt cho mình. Liệu cô ta có thể làm người vợ tốt và người mẹ hiền không nhỉ? Sau đó Jong-go nói tôi cần một ngày để suy nghĩ. Cô gái này liền để lại số điện thoại của mình và hẹn gặp nhau vào 9 giờ tối ngày mai. Anh chàng tiên lại lên cơn xúc động vì đây là lần đầu tiên có một người phụ nữ chủ động cho mình số điện thoại. Jae-hee đem món bánh gạo cay bột mì đến cho Baekryun ăn. Baekryun cảm thấy vô cùng hí hửng nói bánh gạo cay phải ăn bột mì chứ ai lại ăn bột gạo. Sau đó Baekryun còn đập tay với anh đội trưởng để thể hiện sự ăn ý khiến Sang Hyuk bực bội ra mặt. Một lúc sau Baekryun nói ngày xưa lúc đi học đã có một anh trai mà tôi thích đã mua món bánh gạo cay bột mì cho tôi ăn. Sang Hyuk liền hỏi anh trai mà cô nói là ai thế? Baekryun tỏ ra ngơ ngác và lẩm bẩm anh đó là ai ta? Đúng lúc này ở sở cảnh sát bắt đầu xét nghiệm ADN mẫu thuốc lá đã nhặt được tại hiện trường tìm thấy thi thể Eun-su. Sau đó hai anh cảnh sát trong đội điều tra cũng xem được kết quả xét nghiệm này. Baekryun kể cho anh đội trưởng Jae-hee và Sang Hyuk nghe. Tôi đã cào rất mạnh vào cổ tên thủ phạm. Đúng lúc này Jae-hee nhận được điện thoại của đồng nghiệp để thông báo kết quả xét nghiệm ADN vừa có được. Lúc này Kim Mon-sik đang xách một chiếc túi xách và một tấm hộ chiếu tức tốc lái xe đến sân bay. Cảnh sát ập vào nhà nhưng không thấy hắn ta ở đâu, chỉ thấy quyển sổ có chữ bệnh tật trên bàn. Kim Mon-sik đến sân bay thì thấy cảnh sát đang đi vào. Hắn liền nhanh chân đi vào bên trong. Hắn mở khẩu trang để nhân viên an ninh kiểm tra. Bất ngờ anh đội trưởng Jae-hee xuất hiện giật tấm hộ chiếu sau đó áp giải hắn về đồn để hỏi cung. Jae-hee thông báo cảnh sát đã xét nghiệm mẫu thuốc lá tìm thấy tại nhà kho nơi tìm thấy thi thể Eun-su. Kết quả ADN đồng nhất với Kim Mon-sik. Hiện tại cô nhân viên họ Song của công ty anh đang ở đâu? Thấy tên này vẫn im lặng, Jae-hee liền mở cổ áo của hắn ra. Quả nhiên trên cổ hắn có vết chảy xước do ai đó cào. Sở trưởng cũng ra lệnh hãy gửi Kim Mon-sik cho bên công tố để truy tố. Kim Mon-sik được dẫn ra ngoài thì bị rất nhiều phóng viên bủa vây. Chồng của Eun-su lao đến rồi đánh hắn một phát. Anh liên tục hỏi tại sao mày lại sát hại vợ tao. Lúc này thì Baekryun chuẩn bị xuất viện về nhà. Baekryun thấy bản tin thời sự thông báo đã bắt giữ được thủ phạm sát hại người phụ nữ mất tích Eun-su. Đó chính là Kim Mon-sik, nhân tình của Eun-su. Lúc này Jong-go đang so sánh xem giữa hai người phụ nữ ai mới xứng đáng làm vợ mình. Dora thì xinh đẹp và tốt bụng, còn cô gái có số đuôi điện thoại 4772 lại là người chủ động. Mặc dù không trả tiền bữa ăn nhưng lại rất lo lắng cho tương lai của mình. Cô ấy sẽ là người vợ tốt thật sự. Bây giờ chọn Dora hay cô gái 4772 đây? Jong-go tự tin thông báo với hai người bạn học chung và cô giáo Dora rằng tôi đã dùng ánh mắt để hút hồn cô gái đeo kính cận. Một lát nữa tôi sẽ đi hẹn hò với cô ấy. Hai cậu bạn còn đang ế vô cùng ngưỡng mộ. Jong-go bước ra khỏi khóa học tình yêu thì cô gái 4772 nhắn tin tôi đã đến điểm hẹn rồi. Jong-go phân vân giữa người phụ nữ đang đứng đợi mình và người phụ nữ mình thích. Sau đó Jong-go quyết định đi đến gặp cô gái 4772. Jong-go chạy nhanh đến điểm hẹn và được cô gái 4772 nhiệt tình vẫy gọi. Nhưng Jong-go lại nhớ đến gương mặt đầy khả ái của cô giáo Dora. Jong-go liền quay lưng bỏ chạy và quyết định cô giáo Dora sẽ là người có được mình. Cô gái đeo kính thấy con mồi của mình đã mọc chân chạy đi liền tiếp tục dụ dỗ những con mồi khác. Jong-go chạy đến gặp cô giáo Dora. Anh trả lại cho cô giáo chiếc khăn tay và mạnh dạn nói: bây giờ tôi chỉ nhìn vào mắt của cô Dora thôi. Tôi sẽ không nhìn bất cứ người phụ nữ nào khác nữa, bởi vì cô là người duy nhất tôi muốn nhìn thấy. Dora nghe được thì cảm thấy khá bối rối. Ông chuyên gia ở viện pháp y thông báo với Jae-hee rằng tôi không tìm thấy ADN hay vân tay nào trên ống hút mà anh đưa cho tôi. Nhưng Jae-hee khẳng định Sang Hyuk đã cho ống hút vào miệng. Ông chuyên gia bảo trừ khi là ma hoặc người ngoài hành tinh nên mới không có dấu vân tay. Sang Hyuk gặp ông chuyên gia thôi miên ở sở cảnh sát thì ông này nói: hôm trước chúng tôi có mời cô bác sĩ Baekryun đến phòng thôi miên để hợp tác điều tra, nhưng tôi phát hiện một điều rất kỳ lạ. Tôi nghĩ cô Baekryun là một trong hai nữ sinh trung học bị mất tích vào năm 1993. Đây là báo cáo chi tiết của buổi thôi miên đó. Tin hay không là tùy cậu. Sau đó ông chuyên gia thôi miên bước đi ra ngoài. Sang Hyuk cầm bộ hồ sơ trên tay nhưng lại làm rơi xuống đất vì đôi bàn tay của anh đang tan biến. Jae-hee cũng quan sát được hiện tượng kỳ lạ này nên vô cùng sửng sốt. Sau đó bàn tay của Sang Hyuk cũng trở về bình thường. Sang Hyuk liền cầm bộ hồ sơ lên và nhanh chóng rời đi. Jae-hee bị một đồng nghiệp ngáng đường nên khi chạy ra bên ngoài thì đã không thấy Sang Hyuk đâu nữa. Sang Hyuk về nhà và mở bộ hồ sơ chứa lời khai của Baekryun khi được thôi miên ra xem. Sang Hyuk thấy Baekryun đã từng nói ra những câu nói vô cùng trùng khớp với những lời mà Jong-a đã từng nói với mình khi xưa, kể cả việc anh đã từng mua bánh gạo cay, bột mì cho Jong-a ăn. Baekryun cũng đã nói người anh trai mà tôi thích đã mua bánh gạo cay bột mì cho tôi ăn. Thậm chí những lời mà cô cung nữ So-hee đã từng nói vào 500 năm trước cũng được Baekryun nói ra trong lúc thôi miên. Một người có đôi cánh đã cứu tôi khi tôi bị rơi xuống vực. Một người con trai đã dùng thân thể đỡ những mũi tên cho tôi. Sau đó thì người ấy tan biến trong bàn tay của tôi. Sang Hyuk nhận ra Baekryun chính là kiếp trước của cô cung nữ So-hee và Jong-a. Anh liền chạy ra ngoài để đi tìm Baekryun. Hai anh bạn tiên thấy biểu hiện của Sang Hyuk bất thường quá liền đi vào phòng và nhìn thấy tập hồ sơ lời khai của Baekryun khi thôi miên. Khi mở ra xem thì thấy những ký ức về 500 năm trước được ghi chép trong đó.
500 năm trước khi anh chàng tiên Sang Hyuk bắn mũi tên tình yêu vào cô cung nữ Suhe thì cậu bé tiên tử đã dừng mũi tên lại. Sau đó cậu bé cho nó quay ngược trở lại và bắn vào tim của chính anh chàng thần tình yêu Sang Hyuk. Không lâu sau vị thái tử Lee Son lên ngôi vua, nhà vua làm lễ sắc phong cho cô cung nữ Suhi trở thành hoàng hậu. Sang Hyuk mặc vào một bộ đồ của một thiếu gia đi đến buổi lễ sắc phong này. Anh nhìn thẳng về hướng hoàng hậu Suhi. Nhà vua Lee Son liền đi xuống và tiến đến chỗ của vị thiếu gia Sang Hyuk. Cô cung nữ Sohi liền đi đến ngăn nhà vua lại. Lúc này có rất nhiều thích khách đã mai phục sẵn để hành thích nhà vua. Sang Hyuk liền chạy đến dùng thân thể của mình để che chắn ngăn không cho những mũi tên bắn vào người Sohi. Sau đó hoàng hậu Sohi đã hỏi cậu bé tiên tử có cách nào để thay đổi số mệnh không. Cậu bé tiên tử nói rằng Sohi cần gieo mình xuống vách núi đó sau đó tái sinh. Vị tiên tử đó đã có 500 năm bằng cách tự thiêu rụi đôi cánh. Nếu ngươi nguyện hy sinh vì vị tiên tử đó thì một nụ hoa mới sẽ nở. Ngươi và tiên tử đó sẽ kết nối bằng sợi dây vận mệnh mới. Tối đó Sohi mặc vào bộ đồ của cung nữ rồi lẻn ra ngoài nhưng lại bị nhà vua phát hiện. Nhà vua liền nói nếu nàng không thể trao tình cảm cho ta thì hãy đi chầu Diêm Vương vì ta. Sohi dùng tay ngăn con dao của nhà vua lại và nói người duy nhất khiến thần thiếp hy sinh tính mạng chỉ có thể là chàng ấy mà thôi. Nhà vua nghe thấy thì cũng buông con dao xuống và để cho Sohi rời đi. Vua ra lệnh cho thị vệ hãy đi theo Sohi để xem danh tính tên đó là ai. Hoàng hậu Suhi chạy đi thì bị rất nhiều thị vệ đuổi theo sau. Khi đã đến vách núi, hoàng hậu nương nương tự nhủ với lòng, ta sẽ tái sinh ở đây, ta nhất định sẽ nhận ra người, xin đừng quên ta. Sau đó Suhi nhắm mắt lại và gieo mình xuống vực sâu. Sohi đếm 1 2 3 rồi giơ ngón tay ra giống như khi cô đã giơ ngón tay bắt cánh hoa và đối mặt với Sang Hyuk. Lúc này Sang Hyuk cũng đã tỉnh lại trong một thân phận mới. Lão thần Samsin đã nói với Sang Hyuk rằng ngươi sẽ phải trải qua khoảng thời gian đau đớn và thống khổ để đôi cánh mà ngươi thiêu rụi được hồi phục. Không một ai có thể ở bên cạnh ngươi. Sang Hyuk đến mộ của Sohi thì nơi đó đột nhiên mọc lên một bông hoa thực dược. Sau đó cánh hoa tung bay trước gió và trở thành một cái cây cao to. Công tử Sang Hyuk thường xuyên lui tới dưới gốc cây nhưng cái cây lại bị sét đánh. Cái cây lại hóa kiếp thành một con sâu, sau đó thành một con bướm và bay đến đậu trên cánh tay của thiếu gia Sang Hyuk. Sau rất nhiều lần chuyển kiếp như thế thì cô cung nữ Sohi đã trở thành cô nữ sinh Jong Ả. Trong một lần khi Jong Ả đang bước đi thì có một tấm biển quảng cáo to bự đột nhiên rơi xuống. Sang Hyuk đã xuất hiện kịp thời và dùng thân mình che chắn cho Jong Ả. Khi ấy cô nữ sinh đã si mê anh chàng ngay từ ánh nhìn đầu tiên. Jong Ả khen ngợi anh có mùi hương hoa thơm quá. Lúc này cũng có rất nhiều cô gái đứng chờ đợi trước cửa nhà chỉ mong được gặp và tặng món quà cho chàng trai nhiều sức hút Sang Hyuk. Khi ấy cô gái hàng xóm Jong Ả đã làm đủ mọi cách để xua đuổi những đối thủ giành giật ý trung nhân của mình. Jong Ả khoác tay và rủ Sang Hyuk hãy đi ăn bánh gạo cay bột mì cùng mình. Lúc này anh đội trưởng Jae-hee cũng đang tức tốc lái xe đến nhà để tìm Baekhyun. Jae-hee nhớ lại đôi bàn tay gần như sắp biến mất của Sang Hyuk. Jae-hee bấm chuông cửa ngôi nhà và dẫn Baekhyun ra ngoài nói chuyện riêng. Jae-hee nói với Baekhyun rằng những lời tôi sắp nói ra có vẻ rất khó tin nhưng tôi nhất định phải bảo vệ cô. Jae-hee đưa cho Baekhyun xem bức hình Sang Hyuk mặc bộ đồ cảnh sát 29 năm về trước. Thêm vào đó là kết quả chứng minh đây chính là Sang Hyuk. Jae-hee khẳng định Sang Hyuk không phải con người. Tôi đã nhìn thấy vết thương trên ngón tay của cậu ấy đã biến mất chỉ sau vài phút. Anh ta chắc chắn không phải là con người như chúng ta. Baekhyun bần thần bước vào nhà rồi đi thẳng vào phòng và ngồi lên giường. Cô nhớ lại hình như cô đã thấy bàn tay của Sang Hyuk gần như trong suốt khi cô vừa tỉnh lại. Anh ấy cũng không hề bị thương khi bảo vệ cho mình. Nếu anh ấy không là con người thì là con gì đây? Baekhyun nhặt tờ lịch đánh dấu 1000 lần leo núi của mình và nhớ lại. Có một lần mình đi lên núi thì chạm mặt Sang Hyuk và rủ anh ấy đi uống rượu gạo cùng mình nên đã không leo lên đỉnh núi. Như vậy thì mình vẫn còn thiếu một lần nữa mới đủ 1000 lần. Anh cảnh sát ngồi buồn bã trong xe và nhớ lại khi nãy Baekhyun đã bỏ về khi mình cảnh báo Sang Hyuk rất kỳ lạ. Baekhyun còn khẳng định Sang Hyuk chưa từng làm hại cô mà luôn bảo vệ cô từng chút một. Sau đó Jae-hee nhìn thấy Baekhyun đang bước đi đâu đó. Sang Hyuk đến nhà tìm Baekhyun thì Dora bảo con bé đi leo núi rồi. Baekhyun đi lên núi thì Jae-hee cũng bám theo và lặng lẽ ngắm nhìn từ xa. Cô nàng bắt đầu thực hiện lần thú tội thứ 1000 của mình. Vừa cầu nguyện xong thì nghe tiếng anh chàng siêu nhân đang gọi mình. Sang Hyuk chạy đến ôm Baekhyun thật chặt và nói tôi đến vì hôm nay chính là lần leo núi thứ 1000 của cô. Sau đó cả hai tiếp tục ôm nhau thật nồng ấm. Jae-hee đứng nhìn từ xa thì xuất hiện một dòng suy nghĩ đầy phẫn nộ. Những hình ảnh mình từng ghen tuông một cô gái từ thời Joseon đột nhiên xuất hiện trong đầu. Sau đó Jae-hee cũng bình tâm trở lại và không quấy rầy cặp đôi mới vừa yêu kia nữa. Đúng lúc này ở biệt thự mà Sang Hyuk ở, lão thần Samsin đi đến gặp cậu bé tiên tử và nói: thì ra ngươi đã can thiệp vào sợi dây số phận mà ta đã sắp đặt. Ta đã liên kết cô cung nữ đó bằng sợi chỉ đỏ với người khác. Ngươi đã chơi một trò đùa dễ thương đấy, nhưng hai người họ không thể đến được với nhau đâu vì ta không cho phép điều đó xảy ra. Cậu ta sắp bước vào giai đoạn biến thể mới rồi. Sang Hyuk chỉ là một thực thể không thể tồn tại trong thế giới của con người thôi. Cậu bé tiên tử liền bảo cô cung nữ đó và cậu thần tiên đã tích lũy được 500 năm. Cả hai người họ đã trải qua nhiều đau khổ để có được cuộc hội ngộ ở kiếp này. Lúc này hai cậu bạn tiên cũng nhận ra cô bác sĩ thú y Baekhyun là cung nữ Suhe và nữ sinh Jong Ả. Vậy không lẽ kiếp này hai người là định mệnh nên cô ấy vẫn bình an hay sao? Jong Pa bảo giai đoạn biến thể cuối cùng sắp bắt đầu rồi. Dù có là định mệnh thì họ cũng không còn thời gian ở bên nhau đâu. Có một điều tôi tuyệt đối không cho Sang Hyuk biết vì cậu ấy quá liều lĩnh.
Jong-go buồn bã ngắm nhìn mũi tên thần sắp hóa vàng toàn bộ và suy nghĩ, chúng ta đã trải qua 500 năm mà không hề biết mặt nhau, đến khi gặp được nhau thì lại không còn thời gian nữa. Cái mũi tên này rõ ràng mình đã giảm nó đi rồi mà bọn họ cứ tăng lên lại là sao? Sau đó Jong-go dùng ánh mắt đầy mờ ám để ngắm nhìn hai cậu bạn tiên của mình. Bên này cô giáo Dora thì cứ nhớ mãi lời thả thính quyết đoán của cậu học viên Jong-go. Trời ơi khó xử quá, tại sao học viên lại thích mình cơ chứ? Để xem còn bao nhiêu tiết dạy nữa thì bye bye anh ta đây. Dora mở quyển sổ ra thì thấy bản mặt và ánh mắt của Jong-go lại xuất hiện. Baekryun ngồi trên xe cùng Sang Hyuk để về nhà với khuôn mặt không thể mãn nguyện hơn. Khi đã về đến nhà, Baekryun nắm chặt tay Sang Hyuk rồi đung đưa như không muốn rời xa. Sau đó Baekryun lên tiếng xác nhận cho chắc chắn. Bây giờ giữa chúng ta là mối quan hệ anh yêu em yêu rồi phải không? Ở chỗ vách đá không có chiếc mô tô nào nên anh đừng đổ thừa là bảo vệ em nên mới ôm em đấy nhé. Nếu anh mà đổi ý như lần trước thì sẽ là tên chó khốn kiếp đấy. Sang Hyuk tươi cười bảo vào nhà đi mà em yêu. Đột nhiên Baekryun quay lại hỏi anh không phải là người ngoài hành tinh hay ma quỷ gì phải không? Jae-hee đã nói với em là anh ta thấy bàn tay của anh trở nên trong suốt. Thật ra ở bệnh viện em cũng thấy như vậy, nhưng chắc là do bị thương ở đầu nên em bị ảo giác rồi. Em nghĩ là Jae-hee đang rất thích em đó, vậy nên anh ấy mới làm vậy để chia cắt chúng ta thì phải. Nhưng anh đừng lo, dù ai có nói gì thì trái tim của em vẫn luôn ở trong lồng ngực của anh. Sau đó cô nàng hí hửng bước vào nhà. Sang Hyuk đi đến đồn cảnh sát nói chuyện thẳng thừng với Jae-hee. Anh muốn biết tôi là ai sao? Người trong bức hình đó chính là tôi. Anh muốn xem tôi là người ngoài hành tinh, quái vật hay ma quỷ gì cũng được. Nhưng tôi thích Baekryun là thật. Jae-hee liền cười khẩy một cái và bảo anh muốn đánh nhau với tôi à? Đúng lúc này Jong Chun cũng kể cho Jong Pa nghe chuyện. Tôi đã nhìn thấy thái tử Lee Son, người đã kiên trì đuổi theo cung nữ So-hee và Sang Hyuk 500 năm trước ở bệnh viện thú y. Anh ta vẫn giữ nguyên hình hài cũ. Nếu giai đoạn biến thể cuối cùng xảy ra trục trặc gì thì sao? Cậu biết mà phải không? Lúc này Sang Hyuk cũng bước về nhà và nhìn thấy hai cậu bạn đã đọc tập hồ sơ lời khai của Baekryun. Sang Hyuk nói với hai người bạn tiên rằng phải sau 500 năm thì tôi mới biết cô ấy đang ở trước mặt tôi. Tôi sẽ ở bên cạnh cô ấy cho đến ngày cuối cùng. Jong Pa liền nói chúng ta không còn nhiều thời gian nữa đâu, nhưng Sang Hyuk vẫn bước vào phòng. Jong-go xuất hiện và bảo tôi cũng không còn nhiều thời gian nữa. Jae-hee ngồi nhậu với cậu bạn cảnh sát cấp dưới và kể cho chàng trai này nghe. Tôi nghi ngờ Sang Hyuk là người ngoài hành tinh. Nếu hắn định làm hại cho thế giới loài người thì cảnh sát chúng ta có nhiệm vụ bảo vệ nhân loại. Nên cậu theo dõi hắn ta giúp tôi nhé. Nhớ để ý kỹ vì có khi anh ta biết biến thân đấy. Anh chàng cảnh sát nghe thấy kỳ quá nhưng cũng gật đầu đồng ý. Sau đó Jae-hee gọi điện cho Baekryun. Jae-hee dùng nhiều lời lẽ bày tỏ sự lo lắng của mình dành cho cô nàng. Baekryun định nói lời khước từ tình cảm nhưng anh đội trưởng ngăn lại rồi nói hãy để tôi tiếp tục lo lắng cho cô. Sáng hôm sau, anh cảnh sát trẻ lái xe đến nhà Sang Hyuk để bắt đầu theo dõi. Jong Chun tỉnh lại thì thấy mình lại biến thành chó với xích quấn quanh cổ và không thể chạy ra ngoài được. Jong Pa tỉnh dậy cũng thấy mình đã bị quấn xích ngang bụng và cố định vào giường. Jong-go cầm một máng thức ăn bước vào lạnh lùng thông báo. Từ nay tôi sẽ phục vụ cơm tận răng một ngày 3 bữa cho cậu. Hãy ăn cơm và ngoan ngoãn ở đây đi. Tôi chỉ trả lại những gì cậu đã làm với tôi thôi. Hãy trải qua sự tủi nhục với cái bô này đi. Sau đó Jong-go bước ra ngoài bỏ mặc Jong Pa la hét. Sang Hyuk đang ngủ thì nghe tiếng chó sủa òm tỏi. Anh liền đi đến phòng của Jong Chun. Thấy Sang Hyuk, cậu bạn chó liên tục yêu cầu hãy mở xích ra cho mình. Sang Hyuk bước sang phòng của Jong Pa thì cũng thấy cậu ta đang bị xích lại. Jong Pa nghĩ mình đã gặp được cứu tinh nhưng Jong-go xuất hiện rồi lôi kéo Sang Hyuk hãy về team của mình. Sang Hyuk cũng hiểu ý rồi cùng Jong-go bước ra ngoài. Anh chàng cảnh sát ngồi chờ bên ngoài và thắc mắc chó nhà ai mà sủa khỏe thế nhỉ. Jong-go bình tĩnh thưởng thức một miếng bò bít tết. Sang Hyuk đi đến khoác vai và nói đừng để họ ồn ào quá nhé bạn yêu. Nghe vậy Jong-go nở một nụ cười lớn đầy đắc ý. Sang Hyuk lái xe đi thì anh cảnh sát trẻ cũng bám theo. Một lúc sau Sang Hyuk cũng phát giác được rằng mình đang bị anh cảnh sát bám đuôi. Sang Hyuk đứng đợi Baekryun và nhận ra hôm nay là sinh nhật của Jong à. Baekryun mặc một bộ đồ xinh xắn với dáng vẻ đầy nữ tính xuất hiện. Sang Hyuk liền nói em xinh như thế này thì ai cũng đổ em hết. Lần sau mặc đồ bớt xinh lại chút đi. Mọi người nhìn em đến thủng cả mặt mất thôi. Baekryun dùng túi xách che mặt lại và được Sang Hyuk nhanh chân hộ tống lên xe. Anh cảnh sát nghe thấy thì nổi gai ốc khắp cả người. Khi ngồi trên xe, Sang Hyuk hỏi Baekryun rằng ngày sinh nhật của em là ngày nào thế? Ngày mà em bị bỏ ở trại trẻ mồ côi ấy. Mà trại trẻ đó ở đâu nhỉ, nơi đã nuôi em lớn lên xinh đẹp như thế này ấy? Baekryun liền rủ ngày mai chúng ta đến đó nhé. Sang Hyuk đưa Baekryun đến bệnh viện thú y làm việc và hứa anh sẽ đón em khi tan làm. Ba cô y tá ở bên trong chỉ biết trầm trồ ngưỡng mộ. Sau đó có một cặp vợ chồng bế một chú chó chạy đến để nhờ Baekryun cứu chữa giúp. Chú chó này có một khối u ác tính trong người và đã di căn đến các cơ quan khác. Vì vậy phải cho nó nhập viện để điều trị gấp. Lúc này ở một trung tâm xã hội dành cho những chú chó không có chốn nương thân, một người mang đôi giày màu đen đi đến và muốn nhận nuôi một chú cún. Tại nhà của cô nữ sinh Jong à, bà mẹ nhìn ra ngoài thì thấy ai đó đã để lại một chậu hoa. Lần này cũng giống y như những lần sinh nhật trước của con gái bà. Sau đó bà nghe có tiếng chó bên ngoài. Bà mẹ bước ra thì thấy một chú cún rất dễ thương mà không có chủ theo cùng nên bế luôn chú cún vào nhà. Sau đó Sang Hyuk mang đôi giày bata cũng xuất hiện. Kim Mon Sik hỏi luật sư của mình rằng ví dụ nếu tôi nhận tội thì sẽ ở tù bao lâu nhỉ?
Tối hôm đó tôi đã đến gặp cô nhân viên kia và có quăng một tàn thuốc xuống đất. Lúc này cô giáo Dora đang dạy cho ba anh chàng học viên cách để nói chuyện với gái sao cho thật cuốn hút. Đến lượt thực hành của Jonggo thì cô tiếp tân lại có khách đến tìm, nên cô giáo Dora liền làm đối tượng thực hành cho Jonggo. Khi Dora hỏi sở thích của anh là gì thì Jonggo bảo là cô Dora. Tôi muốn biết nhiều hơn về cô Dora vì cô Dora rất thú vị. Cô giáo Dora liền đứng dậy và phán trong số 3 người thì anh là tệ nhất. Trong lần đầu gặp mặt mà anh đã bảo là thích người ta nhất rồi. Thật là sởn hết cả da gà. Một anh học viên liền hỏi nếu là Ju In Sung nói câu đó với cô Dora thì sao? Cô giáo liền cười và nói tôi sẽ rung động ngay. Jonggo tức giận nói tôi có thua gì Ju In Sung đâu. Tôi là Mỹ Nam có gương mặt hài hòa đường nét sắc sảo. Cô giáo liền đáp trả các vị không phải là Ju In Sung tôi cũng không phải là Kim Tae Hee, nên chúng ta phải dùng lời nói phù hợp để thu hút người khác giới. Jonggo liền giơ tay lên và nói trong mắt tôi cô Dora xinh hơn Kim Tae Hee nhiều khiến cô giáo Dora cũng phải bật cười. Ngày hôm sau Sang Hyuk chở Baekryun đến trại trẻ mồ côi nơi cô nàng từng sống. Rất nhiều cô cậu bé chạy ra để chào mừng Baekryun đến thăm. Baekryun cũng chuẩn bị cả một xe quà để trao cho bọn trẻ ở đây. Sau đó Sang Hyuk làm người quản trò chơi trò hoa dâm bụt nở cùng bọn trẻ và cô nàng Baekryun. Chơi chán thì chuyển qua đá bóng và đuổi hình bắt chữ vô cùng vui vẻ. Một lúc sau cặp đôi lên sân thượng giật đồ như thể đang khiêu vũ cùng nhau. Cả hai bày đủ thứ trò rồi ôm nhau say đắm. Anh cảnh sát nhận được điện thoại của Jae-hee rồi báo cáo. Em phải tiếp tục ăn cơm chó như thế này sao em sắp mù mắt đến nơi rồi. Cuối cùng Sang Hyuk cùng Baekryun cũng trao cho nhau một nụ hôn đắm đuối con cá chuối. Jonggo bị hàng xóm và an ninh khu vực đến gõ cửa vì để chó sủa inh ỏi làm phiền xóm giềng. Nếu không quản được thì đừng có bày đặt nuôi chó. Jonggo cũng gật đầu xin lỗi và hứa sẽ không gây ồn nữa. Sau đó anh chàng đi vào phòng của Jongchun cùng một cái xích mõm chó trên tay. Lúc này cậu bạn Jongpa cũng đang cố gắng rướn người để lấy chiếc điện thoại của mình. Khi Jonggo đi vào thì Jongpa bảo mình cần đi vệ sinh. Jonggo liền chỉ tay vào cái bô bên cạnh. Tôi giải quyết bằng cái đó được thì cậu cũng làm được. Jongpa liền năn nỉ và gọi bạn yêu ơi. Jonggo khẽ cười và lạnh lùng tuyên bố, tình bạn của chúng ta đã chấm dứt kể từ khi cậu đặt cái bô đó vào phòng tôi. Cô giáo Dora đang làm chuyên gia tư vấn tình yêu online trên livestream thì liên tục nhớ đến những lời lẽ đầy thính mà cậu học viên Jonggo đã thả. Sau đó Dora nằm xuống và suy nghĩ, tên Jonggo này cũng biết cách để lại ấn tượng cho người ta phết nhỉ. Không lẽ hắn giả vờ là gà mờ nhưng lại là dân chơi thứ thiệt sao? Sang Hyuk bước ra khỏi cô nhi viện thì thấy anh chàng cảnh sát tội nghiệp đang ngủ gật gù trong xe hơi. Anh chàng đem thau giặt đồ vào cất trong nhà kho thì thấy một tờ giấy ở dưới đất. Khi cầm lên thì đó là 7 tội lỗi mà trẻ em không được phạm phải. Sang Hyuk vội vã cầm tờ giấy đi vào hỏi bà viện trưởng. Bà viện trưởng bảo cựu viện trưởng Hong đã tự tay soạn ra cái này. Bà ấy cũng đã mất tích vào năm 1993 khi cô nhi viện bị cháy. Viện trưởng Hong đã nhiều lần dùng đòn roi để trừng phạt bọn trẻ khi chúng phạm những lỗi dù là nhỏ nhất. Bà ấy cũng đã đưa cho bọn nhỏ một quyển sổ đỏ mỗi khi phạt một đứa trẻ. Sang Hyuk xem những bức hình chụp từ năm 1993 và hỏi đến bao nhiêu tuổi thì bọn trẻ sẽ được chuyển đi nơi khác. Baekryun bảo là 19 tuổi. Sang Hyuk muốn xem hồ sơ lý lịch những người đã ở đây trước năm 1993, nhưng bà viện trưởng bảo mọi thứ đều đã bị thiêu rụi toàn bộ. Lúc này Kim Mon Sik thừa nhận với hai anh cảnh sát rằng chính tôi đã sát hại Eun Su. Sang Hyuk cầm tờ giấy chạy ra bên ngoài và hỏi anh cảnh sát Kim Mon Sik là trẻ mồ côi phải không? Anh cảnh sát bảo bố mẹ Kim Mon Sik sống trong một khu chung cư. Sau đó Sang Hyuk yêu cầu anh cảnh sát hãy chở mình đến trại giam. Sang Hyuk hỏi tên Kim Mon Sik rằng có thật là anh đã sát hại cô Eun Su không? Nếu anh nhận vơ thì sẽ tạo cơ hội cho hung thủ được tự do vì sẽ còn một vụ án ghen tuông nữa xảy ra. Kim Mon Sik khẳng định vụ án cuối cùng sẽ không xảy ra vì hắn đã bị bắt. Lúc này gã mang đôi giày màu đen đang bế một chú cún đáng yêu bước đi trên phố. Chú chó đáng yêu được rất nhiều người cưng nựng. Jae-hee đến nhà của cô nữ sinh Jong mà Sang Hyuk đã từng nói trước đó. Từ trong nhà có một cặp vợ chồng ôm một chú chó hớt hải chạy ra. Sang Hyuk đi ra bên ngoài và nhớ lại tên hung thủ mà mình từng đuổi theo 29 năm về trước có dáng người thấp hơn tên Kim Mon Sik. Nhưng sao hắn ta lại biết về 7 tội lỗi của phụ nữ chứ? Anh cảnh sát hỏi có khi nào hắn có đồng phạm không? Người mà Baekryun đã thấy ở cửa hàng tiện lợi có thể là đồng phạm nhưng Kim Mon Sik muốn nhận hết lỗi về mình. Sang Hyuk nghĩ về vụ án ghen tuông cuối cùng và thấy rất lo lắng cho Baekryun nên liền rời đi. Baekryun đi đến bệnh viện thú y và bắt đầu ca làm việc. Sang Hyuk ngồi taxi liên tục gọi điện cho Baekryun nhưng cô nàng không nghe máy. Lúc này anh đội trưởng Jae-hee cũng đang chở bố mẹ của Jong cùng chú chó đến bệnh viện cấp cứu. Một gã đàn ông ôm một chú chó đến bệnh viện khám khiến Baekryun rất bất ngờ, nhưng hóa ra đó lại là chồng của cô Eun Su. Sau khi Baekryun thông báo tình trạng bé cún không có gì đáng lo ngại thì anh chồng mới kể cho Baekryun nghe. Vào ngày mà vợ tôi bị mất tích tôi thấy chú chó này đứng thút thít dưới trời mưa trước nhà tôi. Tôi nhìn nó nhưng cảm giác như Eun Su xuất hiện. Vì vậy tôi đã đặt tên nó là Khoai Tây vì vợ tôi rất thích khoai tây. Cảm ơn cô vì đã tìm ra thi thể của vợ tôi. Cuối cùng Jae-hee cũng chở bố mẹ của Jong cùng chú chó đến bệnh viện để cấp cứu. Khi tiếp xúc với bố mẹ của Jong Baekryun thấy có gì đó rất đỗi thân quen. Sau đó Baekryun tiến hành phẫu thuật để gắp hạt đào mà chú chó đã nuốt phải. Cặp vợ chồng cũng kể cho Baekryun nghe. Vài ngày trước tôi thấy nó đứng bơ vơ trước cửa nhà nên chúng tôi mới giữ nó lại nuôi. Sang Hyuk ngồi taxi đến nơi và lao đến để bảo vệ Baekryun khỏi người đàn ông đang đứng đối diện. Ai mà có dè đó lại là anh đội trưởng Jae-hee.
Đột nhiên mẹ của Jong À gọi Sang Hyuk là thanh tra Jong Jae. Sau khi Jong À mất tích, Sang Hyuk đã nhiều lần mang những chậu hoa đặt trước nhà. Khi ấy anh chàng đã phấn đấu trở thành một cảnh sát để có thể điều tra vụ án mất tích của Jong À. Bố của Jong À tỏ ra ngượng ngùng và nói với vợ mình, cậu thanh tra đó đã mất tích 28 năm trước rồi, nếu còn sống cũng không thể trẻ như vậy được. Sau đó cô y tá bước ra thông báo chú chó À Jong đã tỉnh lại. Tất cả đều đi vào bên trong. Bố mẹ của Jong À đi vào thăm chú chó và kể cho cô bác sĩ nghe, chúng tôi gặp nó vào đúng ngày sinh nhật của con gái tôi. Con bé đã bị mất tích 29 năm trước. Chúng tôi đã nghĩ nó là con gái của chúng tôi nên mới đặt tên cho nó là À Jong. Sau khi Jong À bị mất tích vào một ngày tuyết rơi rất dày 29 năm về trước, vợ chồng tôi đã không thể mỉm cười và ăn uống bình thường trong một thời gian dài vì tôi cảm thấy có lỗi với con gái mình vô cùng. Chúng tôi không biết nó đang ở đâu. Baekhyun nghe câu chuyện thì bỗng rưng nước mắt. Ở bên ngoài, Jae-hee nói với Sang Hyuk rằng lâu ngày không gặp mà sao anh lại lơ đẹp họ luôn vậy. Bộ người ngoài hành tinh không biết phép lịch sự là gì sao? Cả hai bắt đầu cãi cọ qua lại đầy nhiệt tình. Sau đó tất cả cùng tiễn bố mẹ của Jong À ra về. Khi ra ngoài thì bà vợ nói với ông chồng rằng, lần trước tôi thấy cô ấy đứng trước cổng nhà mình và cũng bật khóc như lúc nãy đấy. Bên này hai anh chàng đồng thanh hỏi tại sao em lại khóc. Sau đó cả hai lại cãi cọ với nhau như chó với mèo. Khi Baekhyun hét một cái thì hai anh chàng mới khóa mồm của mình lại. Sau đó khi Sang Hyuk chở Baekhyun về nhà thì cô nàng kể rằng em đã khóc khi nghe vợ chồng họ kể họ đã nhìn thấy chú chó vào ngày sinh nhật của đứa con gái mất tích của họ. Hơn nữa em đã thấy ngôi nhà của họ trong giấc mơ. Em đã từng đến đó một lần và em cũng đã khóc vì trong lòng bỗng trào dâng một nỗi buồn khó tả. Sang Hyuk liền nói em có nhớ bố mẹ em không? Biết đâu họ không bỏ rơi em mà đang nhớ em rất nhiều và tìm kiếm em trong vô vọng thì sao? Bên này Jae-hee cùng đồng nghiệp phân tích tờ giấy 7 tội lỗi trẻ em không nên phạm phải của bà cố viện trưởng Hong. Bà ta đã bắt bọn trẻ ghi vào cuốn sổ đỏ những gì mà chúng đã làm sai. Vậy nên có thể thủ phạm là một trong những đứa bé đã ở trại trẻ mồ côi lúc ấy. Thế nhưng tên Kim Mon Sik lại không phải là trẻ mồ côi. Tại sao anh ta lại thú tội thay cho đồng phạm của mình chứ? Vẫn còn một vụ án ghen tuông chưa xảy ra và một nhân chứng còn sống sót là cô Baekhyun. Jae-hee đem tờ giấy cho ông sở trưởng xem và yêu cầu được mở lại cuộc điều tra vì tên Kim Mon Sik có thể có đồng phạm. Nhưng ông sở trưởng bảo vụ án đã được chuyển qua cho bên công tố rồi, cậu đừng làm loạn lên nữa. Sau đó bốn anh cảnh sát rủ nhau đi ăn thịt nướng và cố thuyết phục nhau để tin rằng chính tên Kim Mon Sik là thủ phạm. Những nhân chứng bị bỏ mạng đều có lý do cả. Nếu không là sự cố thì cũng là tự đi tìm đường xuống suối vàng. Nhưng anh đội trưởng Jae-hee bảo họ có chiều cao rất khác nhau. Nhân chứng đã nhìn thấy một tên thấp hơn Kim Mon Sik. Lúc này Jong-go đang xem một quảng cáo có mặt của Ju In-sung rồi tự nhủ anh ta có cái gì thì mình cũng có cái đó. Chân anh ta dài còn chân mình thì ngắn hơn một chút. Ngoài chiều cao ra thì cái gì mình cũng có. Mình thật sự không còn thời gian nữa. Đúng lúc này Jong Chun cũng biến trở lại thành người và định lấy chiếc điện thoại thì Jong-go lại mở cửa bước vào. Anh chàng dùng gương mặt đầy sắc lạnh hỏi Jong Chun, muốn gần gũi một người phụ nữ thì cần làm gì đầu tiên? Cậu nói nhanh đi vì tôi không còn thời gian nữa. Jong Chun liền bảo hãy dẫn cô ấy đi ăn. Jong-go liền diện vào một bộ vest thật chỉnh tề và lái xe đến phòng tình yêu. Ông chủ Park dẫn anh đến một phòng VIP nơi cô giáo Dora đã ngồi đợi sẵn. Dora nhìn thấy diện mạo chỉn chu của cậu học viên thì cảm thấy xao xuyến. Jong Chun dùng bàn chân cố gắng lấy chiếc điện thoại rồi nghe Jong Pa hét thật lớn, tôi mắc đi vệ sinh quá. Cậu có thể xả ở đâu cũng được nhưng tôi không thể dùng chiếc bô này được. Sau đó Jong Chun tiếp tục lấy chiếc điện thoại, cuối cùng cũng móc được chiếc điện thoại xuống. Lúc này cô giáo Dora đang thưởng thức những món ăn đắt tiền được dọn ra và hỏi anh có quen chủ nhà hàng này sao. Jong-go mạnh dạn tuyên bố tôi là chủ của nhà hàng này. Ông chủ Park cũng nhận được điện thoại cầu cứu của anh chàng tiên Jong Chun. Ông liền tức tốc chạy đến nhà. Khi mở cửa phòng thì thấy thiếu gia Jong Chun đang bị xích lại. Jong Pa không chịu đựng được nữa nên cũng quỳ xuống trước chiếc bô đầy bất lực. Jong Pa mở nắp ra chuẩn bị xả lũ thì hai vị cứu tinh của cuộc đời mình cũng xuất hiện. Sau khi đã được ông chủ Park mở khóa bằng chìa khóa tìm thấy ở phòng của Jong-go thì cả hai trào dâng nỗi hận thù. Ông chủ Park cũng kể rằng Jong-go đang ăn tối cùng một người phụ nữ ở phòng tình yêu. Nghe xong cả hai nhanh chân hành động. Lúc này tại phòng tình yêu Dora cứ khen ngợi món ăn nào là Jong-go lại nhận chính mình đã sáng tạo ra nó. Một lúc sau Dora nói thẳng với Jong-go rằng tôi bắt đầu tò mò về anh rồi đó. Bởi vì anh từng nói với tôi rằng anh là thần tiên mà. Anh Jong-go hấp dẫn lắm đấy. Hấp dẫn một cách lạ thường luôn. Jong-go nghe được thì không thể cảm động hơn được nữa. Tại quán thịt nướng hai anh cảnh sát cấp dưới tạm biệt để ra về trước để lại anh đội trưởng Jae-hee ngồi đàm đạo với cậu cảnh sát trẻ. Anh cảnh sát này bảo em đã ngắm nhìn họ tình tứ cả ngày trời làm em cũng muốn có người yêu quá. Mà anh Sang Hyuk có là người ngoài hành tinh đi chăng nữa thì anh can thiệp vào tình yêu của họ làm gì nhỉ? Sao anh lại theo đuổi người con gái không thích mình chứ? Jae-hee giải thích anh cũng không biết tại sao anh lại quan tâm Baekhyun như vậy. Không biết kiếp trước anh và cô ấy có nhân duyên gì không? Anh từng nhiều lần nằm mơ thấy một thanh kiếm rỉ máu. Khi nhìn thấy Sang Hyuk và Baekhyun ôm nhau anh lại nghĩ về thanh kiếm đó và cảm nhận cơ thể mình đang rất phẫn nộ. Cậu cảnh sát trẻ liền đề xuất Jae-hee hãy đi đến phòng thôi miên. Biết đâu anh sẽ nhìn thấy những ác duyên trong kiếp trước của mình và giảm bớt sự ám ảnh thì sao? Sau đó cả hai cũng tạm biệt nhau để ra về. Lúc này trên bầu trời đang có những vệt sáng màu vàng bay vụt qua. Đó chính là những mũi tên và viên đạn tình yêu mà Jong Chun và Jong Pa đã bắn ra. Anh cảnh sát trẻ bước ra về rồi kéo tay giải cứu một cô gái sắp bị xe tông.
Sau đó cả hai lần lượt nhận được một mũi tên tình ái vào người và bắt đầu cảm nắng nhau. Bây giờ mũi tên thần cũng đã hóa vàng toàn bộ. Jong Chun và Jong Pa cũng cảm nhận được rằng đôi cánh của mình đã khôi phục hoàn toàn. Bên này mũi tên thần cũng chớp tắt liên hồi. Hai cậu bạn tiên nhận ra mình sắp quay trở về kiếp sống thần tiên liền ôm nhau nhảy nhót để ăn mừng. Sang Hyuk tiếp tục đọc lời khai khi thôi miên của Baekhyun và nhớ lại 500 năm trước, Sohee đã từng vẽ một bức hình Sang Hyuk mang đôi cánh thiên thần. Cô nàng bảo khi thiếp giữ cánh hoa trong 3 giây thì thiếp đã thấy công tử và nhận ra công tử chính là định mệnh của thiếp. Khi ấy Sang Hyuk cũng đã vẽ một bức hình của Sohee rồi tặng cô nàng một cặp nhẫn bằng ngọc. Sang Hyuk chuẩn bị đi đón Baekhyun tan làm thì nhìn thấy những bông hoa treo trên tường đang thi nhau đua nở. Tại phòng tình yêu, Jong-go liên tục tủm tỉm cười vì lời khen của Dora khi nãy. Đột nhiên Jong-go nhận ra cơ thể mình đang biến đổi. Dora từ nhà vệ sinh bước vào phòng và không nhìn thấy Jong-go đâu nữa. Hình ảnh của Jong-go lúc này chỉ là ảo ảnh. Sau đó cô nhân viên đi vào đưa hóa đơn cho Dora. Dora liền hỏi ông chủ Jong-go đi đâu rồi nhỉ? Nghe vậy cô nhân viên liền bảo ở đây chỉ có ông chủ Park thôi ạ. Mặc cho Jong-go liên tục nói mình mới chính là ông chủ ở đây. Dora mở hóa đơn ra và thở dài ngao ngán khi thấy số tiền. Sau đó Dora thanh toán hóa đơn với vẻ mặt không thể thất vọng hơn. Còn Jong-go cũng vô cùng bấn loạn khi phải để gái trả tiền bữa ăn đầu tiên. Lúc này mũi tên thần bay lên rồi lại đáp xuống và đã bị đen đi một ít. Những bông hoa bắt đầu co rúm lại. Hai anh chàng tiên cũng trở về với bộ dạng người trần mắt thịt. Ông bảo vệ xuất hiện rồi hỏi hai người lên đây để ôm nhau sao. Hai anh chàng cũng không biết tại sao mình lại không biến đổi nữa. Jae-hee đến gặp ông chuyên gia thôi miên và kể rằng tôi thường nằm mơ thấy một thanh gươm đẫm máu. Mỗi lần nghĩ về nó thì tôi lại thấy mình rất phẫn nộ đến nỗi muốn sát hại một ai đó. Sau đó Jae-hee vào phòng thôi miên rồi nhắm mắt lại để du hành ký ức về 500 năm trước. Jae-hee nhìn thấy một cô cung nữ đang cười cùng cảnh tranh quyền đoạt lợi ở triều đình. Cô cung nữ đó đã cản mũi dao của anh và nói rằng cô sẽ hy sinh vì người khác. Cô cung nữ đó có đeo cặp nhẫn ngọc mà Jae-hee từng thấy trong ngôi nhà mà Sang Hyuk từng ở. Lúc này tại phòng khám thú y có một gia đình bế một chú chó đến để cấp cứu. Baekhyun cố gắng cứu chữa cho chú cún rồi bất lực thông báo với gia đình rằng đã đến lúc nói lời từ biệt. Gia đình chủ nhân của chú cún bật khóc nức nở và cảm ơn chú cún vì đã mang lại cho họ những kỷ niệm đẹp suốt 19 năm qua. Sự ra đi của chú cún khiến mọi người đều bật khóc. Cuối cùng chú cún được gia đình mang thi thể về nhà. Baekhyun nói với Sang Hyuk rằng chú cún chắc chắn sẽ rất vui vì luôn có người yêu thương nhớ về nó. Sang Hyuk liền bảo em cũng có được những người như vậy đấy. Sau đó Sang Hyuk chở Baekhyun đến ngôi nhà mà mình từng ở 29 năm trước. Baekhyun nhìn thấy một cặp nhẫn bằng ngọc và nhớ lại một cô gái đã đeo cặp nhẫn này hôn một chàng trai. Sau đó Baekhyun lại nhìn thấy bức vẽ cô gái mà mình từng thấy trong giấc mơ. Cùng với đó là một anh chàng có đôi cánh thiên thần cũng từng xuất hiện trong giấc mơ của mình. Anh chàng thiên thần có khuôn mặt giống y như Sang Hyuk. Đột nhiên những ký ức từ 500 năm trước hiện về. Khi ấy Baekhyun đã trải qua những giây phút ngọt ngào cùng Sang Hyuk. Baekhyun được cậu bé tiên tử chỉ cách để thay đổi số mệnh. Sau đó Baekhyun được tái sinh thành một bông hoa rồi thành một chú bướm. Baekhyun đi ra ngoài thì những bóng đèn được bật lên và rất nhiều chậu hoa được đặt dưới đất. Baekhyun nhớ lại mình đã từng đặt những chậu hoa trên hàng rào để bày tỏ tình cảm với anh hàng xóm. Khi đó cô cũng gấp rất nhiều con ếch giấy. Sang Hyuk đi đến và tặng cho Baekhyun một chậu hoa có sức sống mãnh liệt. Sau đó Sang Hyuk dẫn Baekhyun đến nhà của Jong A. Baekhyun cũng nhớ lại hình ảnh lần cuối cùng mình bước ra khỏi nhà. Đôi mắt của Baekhyun liền ngấn lệ. Bà mẹ bước ra rồi chào hỏi cả hai. Sau đó bà mời hai người hãy vào nhà dùng bữa cùng vợ chồng mình. Baekhyun vào nhà nhìn thấy những kỷ niệm liên quan đến Jong A và nhớ lại. Trước đây Baekhyun đã được anh hàng xóm dẫn đi ăn bánh gạo cay bột mì và tự hào khoe em được mệnh danh là một trong 5 người xinh nhất trường đấy. Rồi cô còn chủ động thơm vào má anh hàng xóm. Sau đó cô đi mua một bản nhạc tình yêu nổi tiếng để làm quà tỏ tình với anh hàng xóm. Baekhyun ngồi ăn cùng mọi người. Trong khi ai cũng cười nói vui vẻ thì cô nàng lại ngồi buồn bã mà khóc thút thít. Bà mẹ nhìn thấy thì bảo con gái tôi cũng hay khóc giống bác sĩ. Bất ngờ Baekhyun hỏi cháu có thể trở thành Jong A của hai bác được không? Baekhyun được Sang Hyuk trở về nhà với hai hàng nước mắt rơi lã chã. Khi đã về đến nhà, Baekhyun nói với Sang Hyuk rằng em yêu tất cả những khoảnh khắc phấn khích và ngọt ngào khi em được gặp anh. Kể từ ánh mắt đầu tiên cho đến khi em thành cỏ dại, thành hoa, thành sâu và thành bướm. Kể cả sau khi em được tái sinh. Khi đang ở tuổi 19 hay 29 tuổi như bây giờ em đều yêu anh. Cảm ơn anh đã luôn đến bên em. Em yêu anh dù anh có là gì đi chăng nữa. Sau đó Baekhyun hôn vào môi của anh chàng. Cả hai cùng trao cho nhau một nụ hôn đắm đuối. Đột nhiên Sang Hyuk thấy bàn tay của mình đang tan biến. Nhưng Baekhyun vẫn tiếp tục hôn vào môi của anh chàng và Sang Hyuk cũng đáp lại đầy nồng ấm. Jae-hee đột nhập vào căn nhà mà Sang Hyuk từng sống. Khi cầm cặp nhẫn ngọc lên, ký ức từ 500 năm trước lại hiện về. Khi nhìn vào bức vẽ của cô cung nữ Sohee và anh chàng có đôi cánh thiên thần, Jae-hee càng sửng sốt hơn. Baekhyun ngồi xuống và kể cho Sang Hyuk nghe. Em đã gieo mình xuống vách đá để được tái sinh. Có một bé trai đã nói với em rằng em cần làm như thế thì mới có thể gặp lại anh vì con người có hai cơ hội. Mà anh sắp bước vào giai đoạn biến thể mới sao? Vậy khi nào anh sẽ trở lại với em? Sang Hyuk bảo có thể là một tuần, có khi là một tháng, có lúc tận 1 năm, có lần đến 2 năm. Baekhyun liền nói xem như người yêu mình đi nhập ngũ thôi chứ có gì đâu. Sang Hyuk bảo có khi biến thể đến 10 năm cơ. Nghe xong cô nàng liền nhảy dựng lên. Nếu yêu xa thì thỉnh thoảng còn gặp được nhau, nhập ngũ thì còn gọi video được.
Đằng này tới 10 năm không thấy được nhau, làm sao em đợi được 10 năm cơ chứ? Tại sao anh phải biến thể chứ? Em biết rồi, tại vì anh muốn giữ cái mặt trẻ mãi không già này phải không? Nếu vậy thì anh đừng biến gì cả. Em cảm thấy rất áp lực vì khuôn mặt trẻ măng của anh đấy. Nếu anh già đi được một tí thì sẽ hoàn hảo hơn. Nếu anh không biến thể thì ở đây bán rất nhiều mặt nạ giúp chống lão hóa. Anh chờ tới khi em ngỏm củ tỏi rồi muốn biến đi đâu thì biến. Thấy Sang Hyuk thở dài một cái, Baekhyun giận hờn nói: để được gặp anh em đã làm sâu làm bướm, thậm chí làm cả con ruồi bu trên đống phân. Giờ anh chọn đi khuôn mặt trẻ trung hay là em? Sang Hyuk định lên tiếng giải thích nhưng Baekhyun lại đùng đùng nổi giận rồi bước đi về nhà. Baekhyun đi thẳng vào nhà rồi lấy một chai rượu. Dora cũng hằn học đi về nhà. Cả hai đồng loạt bày tỏ sự bất mãn với việc vừa trải qua rồi cũng ly với nhau một cái. Sang Hyuk về nhà thì nghe ở bên trong đang cãi vã to tiếng. Jonggo trách hai cậu bạn Tiên đã phá hoại khoảnh khắc hạnh phúc nhất đời mình. Các cậu hẹn hò thỏa thích với cả đống cô rồi còn tôi mới chỉ gặp được cô ấy. Cô ấy là người đầu tiên nói tôi hấp dẫn đấy. Vậy mà tôi lại biến mất và để lại cô ấy với tờ hóa đơn 285.000 won. Cô ấy sẽ nghĩ gì về tôi đây chứ? Đột nhiên ba cậu bạn Tiên lại cảm nhận cơ thể mình lại chuẩn bị biến đổi một lần nữa. Sang Hyuk vẫn bình thường mà nhìn lên những cánh hoa đang nở rất nhanh. Mũi tên thần đáp xuống rồi lại đen đi một đoạn nên ai cũng trở về trạng thái bình thường. Sang Hyuk cùng hai cậu bạn ngắm nhìn mũi tên thần rồi thắc mắc, sao nó cứ vàng rồi lại đen đi một miếng nhỉ? Jonggo la hét gọi vị thần Samsin rồi cầm bật lửa lên và nói: tôi sẽ đốt cháy đôi cánh nặng nề này để đến với Dora. Sang Hyuk dí que diêm đang cháy vào cổ của Jonggo rồi nói: như đây còn không chịu được thì sao mà tự đốt đôi cánh đi được chứ? Jonggo bất lực nói: Dora xin lỗi em, vì nó nóng quá nên anh không làm được. Jae-hee đem bức hình chụp người đàn ông có cánh đến hỏi sở trưởng thân phận thật của Sang Hyuk là gì. Nghe xong sở trưởng chỉ thở dài thườn thượt. Sang Hyuk ngồi suy nghĩ xem cậu bé đã kêu Baekhyun gieo mình xuống vách đá là ai. Sắp vào giai đoạn biến thể cuối cùng rồi còn có cơ hội gì nữa chứ? Sau khi nghe tiếng chuông cửa, Jae-hee bước vào. Thấy Jae-hee xuất hiện, Jonggo liền gọi tên vua điên kia khiến hai cậu bạn phải bịt miệng chàng ta lại. Jae-hee hỏi các người là tiên nhỉ? Vậy còn chú chó Jongchun đâu, sao không thấy? Sau đó Jae-hee yêu cầu được nói chuyện riêng với Sang Hyuk. Jae-hee đưa ra bức hình và hỏi anh biết cô ấy là ai phải không? Vì người đàn ông mọc cánh trong hình người đã ở cùng cô ấy chính là anh. Rốt cuộc người phụ nữ này có phải là Baekhyun không? Tôi phải biết lý do vì sao tôi lại xen vào giữa hai người. Tôi không nhìn thấy anh trong ký ức của tôi nhưng người phụ nữ này lại bảo là muốn đi theo anh. Sang Hyuk chậm rãi nói: 500 năm trước anh đã tiễn tôi đi chầu trời, nhưng anh biết tôi có năng lực gì mà nên giờ tôi mới đứng ở đây. 500 trước anh cũng đã cố tiễn cô ấy đi chầu Diêm Vương. Sau đó Sang Hyuk nhận được điện thoại của Baekhyun. Cô nàng thông báo em sắp đi ngủ. Trong khi em ngủ anh có biến thể đi đâu không? Sáng mai thức dậy thì gọi cho em liền, nghe chưa? Sang Hyuk bảo anh biết rồi. Người phụ nữ của anh. Sang Hyuk tiếp tục nói với Jae-hee: tôi cũng thắc mắc tại sao chúng ta lại gặp nhau. Có lẽ tất cả đều là ý của người đó nhỉ? Baekhyun nằm xuống rồi cứ tương tư mãi câu nói người phụ nữ của anh của Sang Hyuk. Jae-hee về đồn cảnh sát rồi thắc mắc người đó mà Sang Hyuk nói là ai. Sáng hôm sau Baekhyun thức dậy nhưng không thấy Sang Hyuk điện cho mình. Cô liền điện thoại cho anh chàng nhưng không ai nghe máy. Sau một hồi cố gắng thì Sang Hyuk cũng bắt máy. Baekhyun liền hét lớn: sao anh nghe máy chậm vậy, sao anh không gọi cho em? Sang Hyuk nói anh định đi tắm thì Baekhyun liền bảo anh phải gọi cho em rồi mới đi tắm chứ. Đồ biến thể đáng ghét. Khi được Sang Hyuk chở đến nơi làm việc, Baekhyun tiếp tục hỏi: anh sẽ không biến thể trong lúc em làm việc phải không? Sang Hyuk bảo là anh không chắc được rồi chạy theo cô nàng vào bệnh viện. Baekhyun vui vẻ chào Jae-hee người đang dẫn chú chó Alex đến tái khám. Hai chàng trai cũng trao ánh mắt lạnh lùng cho nhau. Jae-hee vào phòng và nhìn chăm chăm vào cô bác sĩ thú y rồi tự hỏi: lý do chúng ta gặp lại nhau là gì? Tại sao tôi lại muốn tiễn em đi chầu Diêm Vương? Nghĩ đến đây anh chàng liền đứng dậy ra về. Baekhyun đuổi theo để đưa cho Jae-hee một chai thuốc mỡ vì thấy tay anh đang bị thương. Baekhyun động viên Jae-hee hãy nhanh lành vết thương để còn đi bắt tội phạm. Lúc này Dora có tiết giảng dạy ở khóa học tình yêu nhưng Jonggo lại vắng mặt. Vừa quay lưng lên bảng thì Dora nghe tiếng Jonggo gọi mình và nói cô còn xinh hơn cả Kim Tae-hee nữa. Dora liền gọi tên của Jonggo khiến hai cậu học viên rất bất ngờ vì đó chỉ là tưởng tượng của bà cô giáo mà thôi. Bên này có một đám trẻ đang chơi đùa trong một chiếc xe không có chủ nhân. Trong xe có một chiếc điện thoại. Một ông chú đi đến rồi mở cốp xe ra. Ông hoảng hồn khi thấy một cái xác ở bên trong. Cảnh sát bắt đầu đến khám nghiệm hiện trường thì biết được đó là cô nhân viên của Kim Mon-sik. Khi cảnh sát đến công ty điều tra thì cô bạn đồng nghiệp báo tin trưởng phòng Kim Mon-sik thường hay thả thính cô nhân viên này. Nhưng kể từ khi Kim Mon-sik bị cảnh sát điều tra về vụ người phụ nữ mất tích thì cô bắt đầu giữ khoảng cách với anh ấy. Hình như cô ấy đang mắc bệnh lây truyền qua đường nam nữ. Hai anh cảnh sát đến gặp và thông báo với Kim Mon-sik rằng cảnh sát đã tìm thấy DNA của anh trên móng tay của cô nhân viên họ Song kia. Kim Mon-sik nói rằng anh không hề hãm hại cô Song. Jae-hee tiếp tục cho hắn xem vết bầm trên cổ của cô gái. Kim Mon-sik nhớ lại tối hôm trước mình đến đó để yêu cầu cô Song không được qua lại với người khác. Khi đó Kim Mon-sik đã dùng tay khống chế cô ta rồi bị cô ta cào lên cổ nhưng sau đó thì cô ta bỏ về. Cảnh sát tiếp tục đưa ra quyển sổ bệnh tật tìm thấy tại nhà cô Song. Kim Mon-sik nhớ lại cô Song từng đưa cho mình quyển sổ này sau khi cô ta nhận được nó. Kim Mon-sik tỏ ra sợ hãi rồi yêu cầu được về phòng giam của mình.
Hắn run sợ xem bảng tin trên TV rồi tự trấn an ở đây thì mình sẽ an toàn. Lúc này hai cậu bạn tiên đang nhìn ngắm sự biến đổi bất thường của mũi tên thần. Cả hai cẩn thận nhớ lại xem mình có từng bắn trượt mũi tên tình ái nào không. Jong Chun nhớ lại trước đây mình đã bắn trượt mũi tên khi định xe duyên cho Sang Hữu cùng cô cung nữ Su He nên mới bị biến thành chó. Jong Pa cũng nhớ lại mình đã bắn trượt mũi tên tình ái một lần. Bất ngờ mũi tên thần lại hóa vàng toàn bộ rồi bay lên và hai cậu bạn tiên cũng biến đổi. Jong Go cầm một bó hoa đến định xin lỗi cô giáo Dora, nhưng khi vừa mở cửa phòng thì cơ thể của anh lại bị biến đổi. Hai cậu học viên bước ra ngoài thì thấy một bó hoa cùng một bao thư có viết tên cô giáo Dora. Dora cầm bó hoa và mở phong bì ra thì thấy có đúng 285.000 won ở trong đó. Thấy vậy Dora liền chạy xuống bên dưới để tìm Jong Go nhưng không thấy anh đâu. Lúc này Sang Hyuk vẫn bình thường và đang chờ rước Baekryun tan làm về. Bất ngờ Sang Hyuk thấy một tên giống như tên thủ phạm đang đứng gần đó. Sang Hyuk liền bỏ điện thoại lại để đuổi theo. Baekryun bước ra và suy nghĩ lỡ anh ấy biến mất khi đang ở trong xe thì sao đây. Sau đó Baekryun phát hiện Sang Hyuk không có trong xe thật nhưng điện thoại thì vẫn còn đó. Sang Hyuk chạy bám theo nhưng không thấy tên thủ phạm đâu nữa. Sang Hyuk quay về thì được Baekryun ôm vào lòng và thút thít, em tưởng anh biến mất rồi. Khó khăn lắm em mới gặp lại được anh và biết mọi chuyện. Nếu anh biến mất thì em phải làm sao đây? Sang Hyuk liền nói chúng ta hãy ở bên nhau tối nay nhé. Anh muốn ở bên em đêm nay. Dora buồn bã đi nhậu một mình rồi điện thoại rủ Baekryun đến nhậu cùng. Thế nhưng Baekryun bảo hôm nay em có tình yêu rồi. Lúc này Sang Hyuk cũng đem rượu vang ra để uống cùng Baekryun. Một gã thanh niên đẹp trai tiến đến ngồi cạnh Dora và uống rượu cùng cô nàng. Sau một hồi thì Dora đã say ngoác cần câu. Dora vui vẻ cười nói cùng tên thanh niên này. Hắn liền rủ Dora hãy đi đến một chỗ thú vị hơn. Khi Dora đi vào toilet, tên này thông báo với bạn bè là đã tóm được một con mồi để trải qua tình một đêm rồi. Jong Go đứng đó với vẻ mặt đầy tức giận rồi tát tên đều cáng này một phát. Sau đó Jong Go xoay hắn vòng vòng rồi nhảy luôn lên người hắn. Cuối cùng Jong Go làm thêm vài cú đấm. Tên này nhận thấy có điều kỳ quái xảy ra liền nhanh chân bỏ chạy. Dora bước ra ngoài thì anh nhân viên bảo cậu ta chạy mất dép rồi và đưa cho Dora tờ hóa đơn 570.000 won. Dora buồn bã bước ra về rồi thắc mắc sao người đàn ông nào cũng bỏ mình ở lại với tờ hóa đơn vậy. Sau đó Dora thấy có người đang đốt pháo hoa. Dora liền ngồi lên xích đu để ngắm nhìn nhưng do xỉn quá nên không di chuyển được xích đu theo ý mình. Đột nhiên chiếc xích đu được Jong Go làm cho chuyển động khiến Dora vô cùng phấn khích. Dora tiếp tục ngồi lên bập bênh nhún một mình. Bất ngờ nó lại bật lên liên hồi và Jong Go đang ngồi ở đầu bên kia. Dora tiếp tục chơi cầu tuột như một đứa con nít. Sau đó Dora bất ngờ bị té lộn cổ và được anh thần tình yêu bế trên tay. Lúc này mũi tên thần cũng bị hóa đen đi một ít nên Dora có thể nhìn thấy được mặt của Jong Go bên cạnh pháo hoa đang tung bay trên bầu trời. Sang Hyuk dẫn Baekryun vào giường ngủ. Baekryun ngượng ngùng quá nên rủ Sang Hyuk uống rượu tiếp. Sau đó Baekryun cầm ly rượu vang trên giường với bàn tay run rẩy. Sang Hyuk nhẹ nhàng cất ly rượu đi rồi hôn vào môi Baekryun đầy ngọt ngào. Cả hai trao cho nhau nụ hôn đầy say đắm và trải qua một đêm mặn nồng cùng nhau. Sáng hôm sau Sang Hyuk vẫn chưa biến mất. Cả hai tiếp tục dùng bữa sáng và đút cho nhau ăn vô cùng tình cảm. Dora tỉnh dậy trên chiếc giường quen thuộc của mình. Cô nàng nhớ lại tối qua Jong Go đã xuất hiện và bế mình trên tay. Sang Hyuk đưa Baekryun đến bệnh viện để trực ca đêm. Baekryun nghe một người đang nói chuyện điện thoại trên đường liền nhớ lại một phát hiện động trời. Em nhận ra giọng nói của tên thủ phạm đó. Lúc này ở trại giam tất cả tù nhân được dẫn đi ăn. Riêng chỉ có tên Kim Mon Sik vẫn nằm trong phòng vì hắn nói mình bị sốt cao và xin anh quản ngục một ít thuốc. Khi anh quản ngục rời đi thì một người trang bị nhiều hung khí bước vào khiến Kim Mon Sik vô cùng hốt hoảng. Sang Hyuk nghiên cứu vụ án mất tích của bà cố viện trưởng Hong mà mình từng điều tra 29 năm về trước. Sau đó Sang Hyuk nói với Baekryun rằng anh có việc đi chỗ này một chút rồi sẽ quay lại. Sang Hyuk bước ra ngoài và lái xe hơi rời đi. Lúc này tại đồn cảnh sát mọi người đang xem lại camera thì thấy cô Song từng ném quyển sổ đỏ vào người Kim Mon Sik. Jae-hee và anh cảnh sát trẻ tiếp tục đến công ty để điều tra. Jae-hee tìm thấy trong kệ hồ sơ có một quyển sổ đỏ có chữ đố kỵ. Bên trong có viết tao sẽ tiễn mày đi chầu trời bằng mọi giá. Sang Hyuk đi đến ngôi nhà mà bà cựu viện trưởng Hong từng ở. Sang Hyuk bước vào nhà và đi đến một căn phòng. Khi mở cửa phòng ra Sang Hyuk phát hiện một điều gì đó. Cảnh sát vội vã chạy đến nhà giam thì thấy tên Kim Mon Sik đã bị hành quyết. Lúc này chồng của cô Eun Su vội vàng bế chú chó đến bệnh viện để cấp cứu. Baekryun tiến hành phẫu thuật cho chú cún nhưng nó bị mất máu quá nhiều. Sau khi kiểm tra cô y tá phát hiện bệnh viện đã hết máu nên liền điện thoại hỏi bệnh viện gần đó. Thế nhưng cô phải đi taxi đến đó để lấy và để Baekryun ở lại cùng chồng của cô Eun Su. Baekryun đang phẫu thuật thì nghe chồng của Eun Su bảo cô đã nói dối. Baekryun nhận ra giọng nói này rất giống tên thủ phạm nên rất hoảng sợ. Hắn cầm dao mổ lên rồi dồn Baekryun vào chân tường. Trước khi Eun Su bị mất tích, chồng cô ta đã nhìn thấy vợ của mình vui vẻ đi vào một khách sạn cùng tên Kim Mon Sik. Khi cả hai tình tứ bước vào phòng để hú hí cùng nhau thì anh chồng quyết định không quấy rầy bọn họ. Vài ngày trước khi bị bắt, Kim Mon Sik đã nhận được quyển sổ có chữ ghen tuông. Kim Mon Sik nghĩ mình sẽ được an toàn khi ở trong tù nên mới nhận mình là hung thủ sát hại Eun Su. Hắn làm vậy để được ăn cơm tù dài lâu. Nhưng trớ trêu thay, tên thủ phạm đã đột nhập vào tận nhà giam và tặng cho hắn một mũi vít nhọn vào người. Tên thủ phạm về nơi trú ẩn rồi tháo chiếc mặt nạ già nua ra. Người này không ai khác chính là chồng của cô Eun Su. Kim Mon Sik đã bị xử lý nhưng vẫn còn một nhân chứng nữa còn sống sót. Người này chính là Baekryun.
Hắn liền đi đến bế chú chó lên và rủ chú chó của hắn hãy đi đến bệnh viện. Sau đó những tiếng kêu ăng ẳng của chú chó vang lên. Sang Hyuk đến nhà của bà Park là một trong những nạn nhân bị mất tích năm 1993. 29 năm trước Sang Hyuk có đến đây để điều tra về vụ mất tích của bà Park. Khi đó chồng của bà Park bảo có một nam sinh viên đang thuê một căn phòng ở tầng bán hầm. Sang Hyuk nhớ lại Baekhyun từng bảo người đủ 19 tuổi sẽ rời khỏi trại trẻ mồ côi. Sang Hyuk đi xuống mở cửa căn phòng ra thì thấy một nam thanh niên khác đang ở đây. Nơi mà tên thủ phạm thực sự đang trú ngụ cũng cách đó không bao xa. Sau khi lục soát nơi làm việc của Kim Mon Sik, Jae-hee tìm thấy quyển sổ đỏ ghen tuông. Sau đó Jae-hee nhận được điện thoại thông báo tên Kim Mon Sik đã qua đời. Jae-hee tức tốc chạy đến tìm để bảo vệ Baekhyun. Anh cảnh sát trẻ nhớ lại câu nói của tên Kim Mon Sik: vụ án cuối cùng sẽ không xảy ra vì tôi đã ở đây rồi. Hóa ra hắn vào nhà giam để trốn tên thủ phạm chứ không phải đang nhận mình là thủ phạm. Baekhyun nghe chồng của Eun-su nói một câu cô đã nói dối, giống y như câu nói mà tên thủ phạm đã nói với kiếp trước Jong A của mình. Tên này cầm dao mổ lên rồi áp sát Baekhyun vào tường. Baekhyun yêu cầu hắn hãy trả lại dao mổ để mình có thể tiến hành phẫu thuật cho bé cún khoai tây. Lúc này cô y tá đi lấy máu cũng đã trở về nên chồng của cô Eun-su cũng trả lại dao mổ. Baekhyun yêu cầu hắn hãy ra bên ngoài để cuộc phẫu thuật được tiếp tục. Hắn ta ra bên ngoài chờ đợi và nhìn vào camera giám sát đang quay mình. Baekhyun và cô y tá khi đang phẫu thuật thì nhận ra bé cún này không phải bị đánh rơi như lời chủ nhân của nó đã nói. Baekhyun hỏi có phải anh dùng vật nặng đánh khoai tây phải không? Tên này đổ thừa chắc có lẽ khoai tây bị hàng xóm đánh vì nó sủa cả ngày và làm phiền họ. Do tôi để lạc nó nên mới ra nông nỗi này. Khi tên này ra về thì anh đội trưởng Jae-hee cũng chạy đến nơi. Lúc này Baekhyun vẫn chưa hết sốc vì nghĩ đến chú chó đã bị chủ nhân của nó đánh đập. Sang Hyuk cũng đã quay lại bệnh viện thú y. Jae-hee thông báo cho Sang Hyuk biết tin Kim Mon Sik đã ngỏm củ tỏi. Hắn không phải thủ phạm mà lại là mục tiêu nạn nhân. Vụ án ghen tuông cuối cùng đã được chuyển thành nam giới. Kim Mon Sik bị tiễn đi chầu Diêm Vương bởi hắn đang ghen với cô đồng nghiệp họ Song của mình. Sang Hyuk dẫn Jae-hee đến căn nhà mà bà Park từng ở. Jae-hee nhìn vào địa chỉ nhà thì thấy nó giống y địa chỉ trên phong bì mà tên shipper giả mạo từng đưa cho mình. Jae-hee đem cuốn đỏ đến cho ông sở trưởng xem và quả quyết Kim Mon Sik là nạn nhân chứ không phải là thủ phạm. Jae-hee yêu cầu được khám xét mọi căn nhà có tầng bán hầm gần nơi bà cố viện trưởng Hong sống. Đương nhiên ông sở trưởng cũng đồng ý với yêu cầu này. Rất nhiều cảnh sát đã kéo đến và tiến hành tìm kiếm tất cả những ngôi nhà có tầng bán hầm. Dora đang làm việc thì tiếng pháo hoa vang lên trong đầu. Hình ảnh cậu học viên Jong-go với một đôi cánh nhỏ bế mình trên tay lại hiện ra trong tâm trí Dora. Thế nhưng Dora cứ nghĩ là do mình xỉn quá thôi mà. Đúng lúc này Dora lại nhận được điện thoại của Jong-go. Sau đó cả hai lại gặp nhau ở phòng tình yêu. Ông chủ Park thú nhận với Dora rằng tôi chỉ là người vận hành ở nhà hàng này và nhường vị trí chủ nhà hàng lại cho Jong-go. Ông cũng thông báo bữa ăn hôm nay đã được thanh toán 100%. Cuối cùng Jong-go đã lấy lại được hình ảnh. Jong-go nghiêm túc nói với Dora rằng tôi đã nói là chỉ nhìn mỗi mình cô. Sở thích của tôi là cô Dora. Cô còn xinh hơn cả Kim Tae-hee nữa. Tất cả tôi đều không nói dối nửa lời. Trong suốt 500 năm qua khi tôi mắc kẹt ở địa cầu này, tất cả phụ nữ đều đối xử lạnh nhạt và làm tôi tổn thương. Cô Dora là người đầu tiên lắng nghe tôi nói và nhìn tôi bằng đôi mắt trìu mến. Cô cũng là người đầu tiên chạm vào đôi môi trinh tiết của tôi. Cô là người phụ nữ tuyệt vời nhất mà tôi từng gặp. Dora bối rối hỏi anh là tiên thật sao? Jong-go bảo chắc cô không quên khoảnh khắc tôi cứu cô ở công viên trò chơi phải không? Lúc ở quán rượu tôi đã thấy cô lặng lẽ thanh toán hóa đơn cho tên đều cáng kia. Khoảnh khắc đó khiến tôi đổ gục trước cô một lần nữa. Nghe xong Dora liền thì thầm hên là lúc đó tôi không chửi thề. Jong-go tiếp tục nói trong cảm xúc dạt dào. Tôi muốn hẹn hò và kết hôn với cô. Tôi muốn cùng cô uống mojito ở Maldives. Tôi muốn trải qua tuần trăng mật nóng bỏng và có con cùng cô. Nhưng giờ tôi sắp phải thăng thiên mất rồi. Đôi cánh của tôi không cho tôi thời gian nữa. Dora nghe được thì cảm thấy khá bối rối và khó hiểu. Một nữ phóng viên đến tìm nhân viên an ninh nơi Kim Mon Sik làm việc để điều tra về quyển sổ đỏ bệnh tật. Sau đó cô đã đưa tin tức này lên bảng tin. Mọi người đã nghe về thất sắc tức 7 tội của phụ nữ thời Joseon chưa? 3 quyển sổ ngoại tình, bệnh tật và ghen tuông đã được thủ phạm đưa cho cô Eun-su cùng cô nhân viên họ Song và Kim Mon Sik trước khi họ bị xử lý. Còn 4 quyển sổ đàm tiếu, không vâng lời, không sinh con và trộm cắp thì đã được đưa cho 4 người phụ nữ mất tích vào năm 1993. Lúc này Baekhyun cũng đang xem bảng tin này. Sang Hyuk và anh đội trưởng Jae-hee cũng đi đến nơi. Baekhyun hỏi anh đội trưởng có phải tôi là nhân chứng cuối cùng vẫn chưa bị xử lý phải không? Jae-hee liền hứa sẽ bắt được tên thủ phạm sớm nhất có thể. Baekhyun bảo nhìn vào ánh mắt anh tôi thấy được sự quyết tâm ở trong đó. Tôi tin anh sẽ bắt được hắn. Tôi sẽ ở đây ủng hộ anh mà không chạy trốn đi đâu cả. Sau đó Sang Hyuk cầm tay đưa Baekhyun về nhà và dặn dò. Ngày mai nhớ đừng ra ngoài cho tới khi anh đến đón đó. Nghe lời anh đi nhé em yêu của anh. Baekhyun vui vẻ nói lời tạm biệt anh người yêu. Cô nàng định nói với Sang Hyuk về tên thủ phạm nhưng thấy chưa chắc chắn nên lại thôi. Jong Chun ngắm nhìn mũi tên thần rồi nhớ lại một chuyện. Ngày xưa Sang Hyuk đã yêu cầu 3 cậu bạn tiên hãy bắn mũi tên chỉ vào mình để có thể ghét cay ghét đắng một ai đó trong cái nhìn đầu tiên. Mặc dù Jong-go giải thích nếu bị mũi tên đó bắn vào thì sẽ ngỏm củ tỏi ngay, nhưng Jong-go vẫn muốn nhận được mũi tên để không phải tương tư cô cung nữ So-hee nữa. Khi ấy Jong Chun là người hứa tôi sẽ bắn mũi tên chỉ đó cho cậu. Kết quả Jong Chun đã bắn hụt mũi tên nên mới biến thành chó. Jong Chun đi ra bên ngoài và nhìn thấy một cậu Baekhyun đọc sách.
Khi nghe anh chàng lẩm bẩm nếu mình không bắn hụt mũi tên đó thì sao nhỉ? Cậu bé liền bảo thì anh bắn chúng lại là được thôi mà. Hối hận không thay đổi được gì đâu, ai cũng có cơ hội thứ hai. Jong Chun liền hỏi em sống ở đâu? Cậu bé bảo cậu bé sống ở nhà số 501 cách nhà anh 2 tầng. Sau đó cậu bé nói lời tạm biệt để về nhà đi ngủ. Cuối cùng Sang Hữu cũng về đến nơi. Jong Chun kể cho Sang Hữu nghe mọi chuyện. Jong Pa bảo có một điều không muốn nói cho cậu nghe vì cậu quá liều lĩnh. Nhưng mà tại sao Baek Ryun lại là nhân chứng cuối cùng nhìn thấy hung thủ nhỉ? Tại sao Thái tử Lee Son lại là thanh tra điều tra vụ án trong khi 500 năm trước chính anh ta đã hãm hại cung nữ Sohee? Sang Hữu bảo cô ấy không phải bị hãm hại mà là gieo mình xuống vách đá. Có một đứa trẻ đã bảo cô ấy làm vậy để được tái sinh và gặp lại tôi. Jong Chun bảo đứa bé vừa rồi đã nói với tôi rằng con người đều có hai cơ hội. Những lần trước tôi gặp nó thì nó cũng nói cho tôi nghe về sự dũng cảm trong tình yêu. Sang Hữu liền yêu cầu hãy đi tìm cậu bé đó ngay. Cả hai đến căn nhà số 501 thì có một người phụ nữ đứng tuổi bước ra niềm nở gọi hai anh chàng là oppa. Cứ đẹp trai là tôi gọi oppa hết. Sang Hữu liền gọi người phụ nữ này là gì khiến em khá bực. Jong Chun liền sửa lại thành bà mẹ trẻ. Em giải thích phải kết hôn và sinh con thì mới được gọi là mẹ chứ. Còn tôi là hàng chưa bóc tem đó nhé. Sang Hữu luyến quính sửa thành bà ngoại, sau đó lại sửa thành phu nhân và hỏi phu nhân có đứa con trai nào không. Thế nhưng bà phu nhân bảo chồng tôi còn chưa có lấy đâu ra con. Đã khuya rồi còn bị hai tên cô hồn đến phá rối nữa. Thiệt tình biến dùng đi hai tên khốn kiếp. Sang Hữu liền chạy ra bên ngoài thì thấy cậu bé đó đang ngồi bên cạnh hồ nước. Nhưng khi chạy xuống thì không thấy cậu bé đâu nữa. Bất ngờ Sang Hữu lại thấy cậu bé xuất hiện trên mái nhà cao. Sang Hữu chạy lên đến nơi thì cậu bé xuất hiện và đứng trên bờ tường. Sang Hữu liền hỏi có phải 500 năm trước ngươi đã xuất hiện trước mặt Sohee không? Cậu bé bảo ta cảm động việc cô ấy đã cầu nguyện suốt 1000 lần nên mới xuất hiện. Ta đã bảo cô ấy phải tái sinh để có hai cơ hội được gặp ngươi. Cô ấy đã cầu nguyện đúng 1000 lần để nhìn thấy được ngươi và đã tái sinh suốt 500 năm để có được hai cơ hội đó. Thế ngươi đã làm được gì chưa để có thể có cơ hội thứ hai với cô ấy? Ngươi hãy nghĩ đến thứ mà ngươi đã không làm trong cơ hội đầu tiên. Thần sẽ cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Sau đó cậu bé cũng biến mất. Jong Chun đứng ngắm nhìn mũi tên thần mà mình đã bắn trượt rồi nghĩ đến lời khuyên hãy bắn lại mũi tên để tìm cơ hội thứ hai của cậu bé kỳ lạ kia. Anh chàng liền cầm mũi tên lên nhưng lại đặt xuống. Bên này Sang Hữu hỏi Jong Pa rốt cuộc điều mà cậu không muốn tôi làm là gì vậy? Jong Pa bảo tôi sẽ không nói vì tôi không muốn mất cậu. Nhưng thấy Sang Hữu quá quyết tâm nên Jong Pa cũng nói ra. Tại nơi biến thể có một ống mỏng trong suốt nối liền ba cơ quan lõi trái tim cùng đôi cánh và các lỗ chân lông bên ngoài kén lại với nhau. Nhưng đường ống đó lại mỏng như tóc. Nếu mũi tên xuyên qua nó thì quá trình biến thể sẽ dừng lại. Như vậy cậu sẽ tỉnh lại và chờ đợi đến lần biến thể tiếp theo. Nhưng nếu mũi tên bắn trượt thì cậu sẽ biến mất ngay tức khắc. Thế nhưng xác suất để bắn xuyên qua đường ống đó là vô cùng thấp. Bên này cảnh sát báo cáo với Jae-hee rằng họ đã tìm hết tất cả căn nhà bán hầm nhưng không tìm thấy gì. Jae-hee yêu cầu phải kiểm tra lại một lần nữa vì có một số ngôi nhà không có trong bản đồ dân cư. Ngày hôm sau Baek Ryun quyết định đến sở cảnh sát để tìm gặp ông chuyên gia thôi miên. Cô mong ông giúp đỡ để mình nhớ lại giọng nói mà tên thủ phạm đã nói với Jong A vào năm 1993. Baek Ryun bắt đầu du hành ký ức về năm 1993. Cô thấy sáng hôm đó mình đã ra khỏi nhà và được mẹ chạy theo để đưa cơm mang đến trường. Sau đó Baek Ryun gặp cô bạn họ xong. Tối đó Baek Ryun đã nói với cô bạn thân rằng có ai đó đã lấy chiếc áo chấm bi của mình. Cô bạn thân tỏ ra ngượng ngùng nhưng cả hai vẫn dắt tay nhau đi. Sau đó Baek Ryun lại được bố mẹ tặng cho chiếc áo khoác chấm bi khác nên vô cùng mừng rỡ. Tối đó Baek Ryun đã mặc chiếc áo khoác này đến gặp Sang Hữu. Khi đang bước đi dưới trời tuyết rơi rất dày, Baek Ryun phát hiện có ai đó đang bám theo mình. Cuối cùng Baek Ryun bị tên hung thủ trục thuốc mê. Hắn ta dẫn cô đến một ngọn núi và cũng nói với cô rằng cô đã nói dối. Baek Ryun nhận ra đó chính là giọng nói của chồng cô Eun Soo. Dora ngồi chờ đợi ở công viên trò chơi và nhớ lại lời lẽ ngọt ngào mà Jong-go đã gieo rắc. Sau đó Jong-go cũng tức tốc chạy đến nơi vì sợ trễ giờ hẹn với cô giáo. Thấy Jong-go xuất hiện, Dora liền nói chúng ta đi hẹn hò thôi nào. Jong-go ngơ ngác hỏi hẹn hò là việc một người đàn ông và một người phụ nữ đối xử ngọt ngào và đáng yêu với nhau đó hả? Dora bảo chẳng phải anh có nhiều kế hoạch để làm với tôi nhưng đôi cánh của anh không cho anh thời gian đó sao? Vậy nên hôm nay anh hẹn hò với tôi. Nếu ngày mai đôi cánh của anh vẫn ổn thì chúng ta hẹn hò tiếp. Nhưng không phải với tư cách là thần tiên với người mà chỉ là hai người bình thường hẹn hò với nhau mà thôi. Sau đó Dora chủ động khoác tay khiến Jong-go vô cùng xao xuyến. Cả hai cùng nhau đi chơi trò chơi điện tử khiến Jong-go vô cùng phấn khích như một đứa trẻ. Cả hai bắt đầu trải qua những giây phút ngọt ngào với nhau. Đôi chim di cùng ăn bánh gạo cay lề đường và kẹo bông gòn rất vui vẻ. Tiếp theo cả hai cũng chụp hình đôi cùng nhau làm Jong-go vừa vui sướng vừa buồn lo. Sau đó Jong-go liền gọi điện thoại để set up một thứ gì đó. Jong-go dẫn Dora đến một nhà hàng. Nơi đây có rất nhiều bong bóng hình trái tim đã được treo sẵn. Sang Hữu đưa Baek Ryun đến một công viên. Ông chủ Park đã chuẩn bị sẵn cho cặp đôi một bữa tiệc ánh sáng lung linh. Công viên này chính là nơi mà Jong A đã hẹn gặp Sang Hữu vào kiếp trước. Nhưng khi ấy Jong A đã bị tên thủ phạm tấn công nên không thể đến gặp anh. Lúc này Sang Hữu ngọt ngào nói với Baek Ryun rằng đáng lẽ anh nên nhìn em một cách ấm áp hơn. Đáng lẽ anh nên cười với em nhiều hơn. Đáng lẽ anh nên trao cho em một cái ôm nồng ấm hơn. Anh đã hối hận rất nhiều vì đã không làm thế. Bây giờ anh phải dũng cảm hơn trước. Anh đã tìm ra cách để việc biến thể không xảy ra. Sau đó Sang Hữu lấy ra một cặp nhẫn đôi.
Sang Hyuk đeo nhẫn vào tay của Baekhyun và nói anh yêu em. Baekhyun cũng đeo nhẫn cho Sang Hyuk rồi thẹn thùng nói em cũng yêu anh. Sau đó cả hai bắt đầu trao cho nhau một nụ hôn đầy ấm áp. Khi cả hai đã về nhà, Baekhyun gọi điện cho anh người yêu rồi ngọt ngào nói lời cảm ơn anh chàng. Nhờ có anh mà mỗi ngày trải qua đối với em đầy bất ngờ và em đã có thể gặp lại được gia đình. Nhờ có anh mà em hiểu thêm về bản thân mình. Em sẽ trở thành một người tuyệt vời để anh không phải thất vọng. Sau đó Sang Hyuk cầm chiếc kén đến gặp Jong Chun. Sang Hyuk nhờ vả Jong Chun hãy bắn mũi tên khi chiếc kén này trở nên trong suốt. Nhưng Jong Chun bảo tỷ lệ sai sót là 99,99% và từ chối. Jong Chun sợ nếu bắn trượt thì sẽ mất đi Sang Hyuk mãi mãi. Nhưng Sang Hyuk bảo chỉ có cậu mới giúp được tôi thôi. Tôi tin cậu tuyệt đối nhờ cả vào cậu đấy bạn của tôi. Jong Chun liền nhớ lại lần mình bắn hụt mũi tên vào 500 năm trước và lời nói của cậu bé tiên tử. Anh hãy bắn mũi tên thêm một lần nữa để sửa sai. Vì vậy mà Jong Chun bỗng cảm thấy siêu lòng. Sau đó Jong Chun nói với Jong Pa rằng tớ nhất định phải bắn lại mũi tên này thật chính xác. Bên này Jong Go đang trổ tài bắn tên cho Dora xem tại buổi tiệc hẹn hò. Mũi tên đầu tiên anh chàng bắn trúng ngay hồng tâm khiến Dora vô cùng bất ngờ. Jong Go liền làm thêm vài phát trúng hồng tâm nữa khiến Dora từ bất ngờ phải chuyển qua ngưỡng mộ. Anh quản lý nhà hàng cũng bảo chưa từng thấy xạ thủ nào giỏi như Jong Go. Jong Go liền yêu cầu ông chủ hãy rời mục tiêu ra thật xa, chứ khoảng cách này dành cho con nít chơi thì đúng hơn. Ông chủ liền đề nghị Jong Go hãy bắn mũi tên Robin Hood cho mình xem, là kiểu bắn mũi tên để tách mũi tên trước ra làm đôi ấy. Dora cũng bảo là tôi muốn xem cái đó quá. Jong Go liền thì thầm tên Robin Hood đó lắm trò quá nhỉ. Jong Go liền cầm cung tên lên chuẩn bị chẻ đôi một mũi tên đã cắm vào hồng tâm. Thế nhưng nó chỉ chen vào chỗ những mũi tên khác. Jong Go vẫn muốn thử một lần nữa. Anh nói với Dora rằng ai cũng có cơ hội làm lại mà. Thế nhưng lần này Jong Go lại run tay. Baekhyun ngồi ở bệnh viện thú y và suy nghĩ về việc mình đã nhận ra giọng nói của chồng cô Eun Su rất giống tên thủ phạm. Baekhyun quyết định đi đến đồn cảnh sát. Lúc này Sang Hyuk đang đứng trên một tầng thượng. Anh quyết định bản thân phải mạnh mẽ để tạo ra một kỳ tích với người mình yêu. Sang Hyuk cầm cung tên lên rồi bắn rất nhiều mũi tên tình yêu nhằm giúp quá trình biến đổi của mình đến nhanh hơn. Sang Hyuk quay ra sau lưng thì thấy lão thần Samsin đang đứng ở phía sau mình. Lão thần cảnh báo ngươi sắp phải vào giai đoạn biến thể mới rồi đấy. Sang Hyuk mạnh dạn nói với lão thần, nhân duyên mà ông tạo ra sẽ bị phá vỡ nếu gặp một người có ý chí mạnh mẽ. Sohee đã cắt sợi chỉ đỏ của số phận để đến gặp tôi nhưng ông đã khiến tôi phải sợ hãi trong một thời gian dài. Tôi sẽ phải chạy thật nhanh để cơ hội thứ hai xuất hiện với chúng tôi. Tôi sẽ từ chối không biến thể nữa. Lão thần Samsin liền nói cô cung nữ đó vốn dĩ cũng có sợi chỉ đỏ cho riêng mình. Mặc dù nó đã đứt nhưng bây giờ nó cũng đã được nối lại. Trong đêm nay điều chưa thực hiện được trong đêm đó sẽ xảy ra. Đêm đó lẽ ra cô cung nữ đã phải ngỏm củ tỏi vì vị thái tử kia. Bên này Jae-hee nhận được điện thoại của ông chuyên gia thôi miên. Ông thông báo hôm qua Baekhyun đã đến tìm tôi để cố nhớ về giọng nói của tên thủ phạm. Sau đó Jae-hee cũng nhận được điện thoại của Baekhyun nên liền chạy về đồn để gặp mặt cô. Jae-hee nói với Baekhyun rằng tôi đã nghe ông chuyên gia thôi miên nói rằng cô chính là Jong cô gái mất tích năm 1993. Điều này có vẻ hơi khó tin nhưng tôi tin cô. Baekhyun nói rằng tôi đã nhớ lại giọng nói của tên thủ phạm. Gần đây tôi đã nghe được một người có giọng nói y chang như vậy. Lúc này chồng của cô Eun Su cũng xuất hiện bên ngoài đồn cảnh sát. Jae-hee dẫn Baekhyun ra bên ngoài thì nhìn thấy một cặp vợ chồng đang cãi nhau. Nghe cô vợ bảo kiếp trước tôi đã làm gì nên tội mà kiếp này phải cưới loại người như anh. Jae-hee liền nhớ lại 500 năm trước có một ông lão đội mũ xuất hiện và nói với mình rằng đó là nghiệp chướng mà ngươi và cô cung nữ phải vượt qua. Jae-hee nhớ lại Sang Hyuk từng nói rằng mọi chuyện có lẽ là do người đó. Anh không nhớ gì về người đó sao? Jae-hee nghĩ người đó mà Sang Hyuk nói là ông lão kia. Một chiếc xe máy chạy vụt qua, Jae-hee liền kéo Baekhyun một cái và tiếp tục nhớ lại lời của ông lão. Chỉ khi đó sợi chỉ số mệnh của ngươi mới bắt đầu lại. Bên này anh cảnh sát trẻ cùng đồng đội tiếp tục tìm kiếm những căn nhà bán hầm. Phát hiện một căn nhà không có trong bản đồ dân cư, anh cảnh sát liền đi vào bên trong để lục soát. Mới vào nhà, anh cảnh sát trẻ đã thấy một vệt máu chó trước cửa căn phòng. Lúc này Jae-hee cũng đã dẫn Baekhyun vào xe của mình để đưa cô về nhà. Đúng lúc này Jae-hee nhận được điện thoại của anh cảnh sát trẻ. Jae-hee bảo Baekhyun hãy ngồi đợi mình một chút. Ai mà có ngờ trong xe đã đặt một quả bom. Quả bom này sẽ phát nổ trong 1 phút nữa. Anh cảnh sát trẻ thông báo với Jae-hee rằng chúng em đã tìm ra được tên thủ phạm. Người đó chính là chồng của cô Eun Su. Bên này Sang Hyuk tức tốc chạy đi tìm Baekhyun. Nghe Baekhyun bảo cô đang ngồi trong xe của Jae-hee để về nhà, Sang Hyuk liền bảo cô chạy ngay đi trước khi. Đúng lúc này điện thoại của Sang Hyuk đột nhiên rơi xuống đất vì cơ thể anh chuẩn bị tan biến. Sang Hyuk bắt đầu tan biến và nhập vào chiếc kén. Mũi tên thần lúc này cũng bay lên và hoa cũng bắt đầu nở thật nhanh. Jong Chun nhận ra chiếc kén đã trở nên trong suốt. Anh liền giơ cung tên có mũi tên thần lên nhưng vẫn tỏ ra ngập ngừng. Jong Pa cũng bước vào để quan sát tình hình. Jong Chun liền nghĩ lại những câu nói đầy tin tưởng mà Sang Hyuk từng nói. Nghĩ đến đây anh lập tức bắn mũi tên đâm thẳng vào ngực Sang Hyuk người đang ở trong kén. Đôi cánh của Sang Hyuk bắt đầu bốc cháy, anh cũng ngất lịm đi. Sau đó Sang Hyuk bừng tỉnh rồi dùng tay rút mũi tên ra và cố gắng phá vỡ chiếc kén. Bên này quả bom trong xe của Baekhyun cũng sắp hết thời gian. Không lâu sau quả bom nổ tung một phát thiêu rụi chiếc xe hơi của anh đội trưởng Jae-hee. Bất ngờ Sang Hyuk xuất hiện bế Baekhyun trên tay rồi bay lên với một đôi cánh đang bốc cháy. Sau đó cả hai cùng nhau đáp xuống đất khiến tên thủ phạm vô cùng kinh ngạc và hoảng sợ.
Sang Hyuk nhìn thấy tên này lái chiếc xe đi liền chạy bám theo rồi biến mất trong không khí. Lúc này trong phòng điều khiển cảnh sát cũng đang quan sát camera để có thể xác định vị trí tên thủ phạm muốn đến. Sang Hyuk cũng đang bay theo như một cơn gió. Tên thủ phạm lái xe đến một ngôi nhà bỏ hoang rồi chạy lên bên trên. Hắn bắt đầu hoảng loạn vì sợ tên có cánh vừa rồi sẽ bám theo mình. Tên thủ phạm nghĩ rằng Sang Hyuk là quái vật hay là một ác ma nào đó. Lúc này hắn nghe được rất nhiều hồn ma từng bị hắn sát hại đang nguyền rủa hắn. Đột nhiên Sang Hyuk bay lên cùng đôi cánh của mình. Tên thủ phạm quay lại hỏi rốt cuộc mày là ai, mày muốn gì từ tao? Sang Hyuk chạy đến khống chế rồi ném hắn ra xa. Tên này liền cầm một cây gỗ lên để phản kháng thì lại bị Sang Hyuk đánh gục và ném xuống đất. Tên thủ phạm cầm một cục gạch đập vào đầu Sang Hyuk rồi cũng quật ngã anh. Sang Hyuk đạp được tên thủ phạm một phát sau đó bị thổ huyết. Sang Hyuk túm cổ tên thủ phạm rồi dồn hắn vào chân tường. Tên này gọi anh chàng tiên là quái vật rồi đâm vào người Sang Hyuk một nhát, nhưng sau đó tên thủ phạm bị Sang Hyuk đẩy rơi xuống đất. Sang Hyuk cũng gục ngã xuống nền gạch. Lão thần Samsin đi đến và nói với tên thủ phạm: "Ngươi đã có 2 cơ hội để sửa sai. Ngươi có cơ hội để tha thứ cho người mẹ đã vứt bỏ mình và bà viện trưởng Hong. Ngươi cũng từng có cơ hội để từ bỏ con đường tội lỗi. Thế nhưng ngươi đã chối bỏ tất cả. Ngươi sẽ bị trừng phạt và bị đầu thai thành người tồi tệ ở kiếp sau. Đó là cái nghiệp mà ngươi phải trả." Sau đó lão thần Samsin cũng biến mất. Lúc này tất cả những linh hồn đã từng bị tên thủ phạm này hạ thủ bắt đầu tiến đến chỗ hắn ta. Baekryun cùng Jae-hee đi lên thì thấy Sang Hyuk đang bị thương nặng. Baekryun khóc lóc cầu xin anh người yêu đừng rời bỏ mình, nhưng Sang Hyuk đã nhắm đôi mắt lại sau đó tan biến vào hư vô, giống như cách mà anh chàng đã rời bỏ cô cung nữ Sohee 500 năm trước. Lúc này ở nhà hai cậu bạn Jongchun và Jongpa cũng cảm nhận được đôi cánh của mình đã hồi phục hoàn toàn và cơ thể cũng trở nên trong suốt. Jonggo đang chỉ cho Dora cách để bắn tên thì cũng cảm nhận được cơ thể của mình sắp tan ra. Jonggo liền nói với Dora rằng hôm nay tôi đã rất hạnh phúc. Tạm biệt cô Dora, cô nàng xinh đẹp nhất trong lòng tôi. Sau đó Jonggo tan biến trước mặt cô giáo Dora. Khi cảnh sát lái xe đến ngôi nhà bỏ hoang thì tên thủ phạm cũng đã tắt thở. Cảnh sát khám nghiệm nơi ở của hắn ta thì thấy tờ giấy 7 tội lỗi trẻ em không được phạm phải. Truyền thông bắt đầu đưa tin về vụ án này. Tên thủ phạm đã báo thù người mẹ đã bỏ rơi anh ta và bà viện trưởng trại trẻ mồ côi đã đánh đập anh ta. Người thứ ba là bà chủ nhà đã khiến anh ta bực bội vì nhớ đến mẹ mình. Nạn nhân thứ tư là cô nữ sinh họ Song, người đã phạm phải 7 tội lỗi của phụ nữ thời Joseon. Cùng với đó là cô nữ sinh Jong bị mất tích vì mặc áo khoác chấm bi giống cô nữ sinh họ Song. Khi thủ phạm định ra tay với người phụ nữ có quyển sổ đỏ bệnh tật thì hắn đã gặp nạn khi bị cảnh sát tấn công. Cô Eun Su là y tá đã chăm sóc cho hắn. Nhờ chuyện này mà cô Eun Su đã nên duyên với tên thủ phạm. Kể từ đó hắn đã dừng hành vi phạm tội của mình trong suốt 28 năm. Nhưng sau khi phát hiện vợ mình ngoại tình, hắn ta lại quay về con đường tội lỗi và gây thêm 3 vụ án nữa. Đã vậy hắn còn trừ khử tất cả những nhân chứng liên quan. Lúc này tại đồn cảnh sát, anh cảnh sát trẻ bắt đầu khoe cho đồng nghiệp xem bức hình cô người yêu mới quen. Anh cảnh sát trẻ kể lại chuyện sau bữa nhậu tối hôm đó. Em đi về nhà và kéo cô ấy không bị một chiếc xe tông phải. Cả hai bọn em đã yêu nhau ngay từ ánh mắt đầu tiên. Cứ như là bọn em bị thần tình yêu bắn mũi tên vào người vậy. Jae-hee nghe vậy liền nhớ đến Sang Hyuk. Ông sở trưởng nhìn vào bức hình gia đình mình cũng nhớ đến vị thần tình yêu đã xe duyên cho hai vợ chồng. Jae-hee đến nhà tìm Baekryun nhưng Dora bảo con bé vẫn nhốt mình trong phòng. Jae-hee liền nhờ Dora đưa cho Baekryun một ít đồ bổ để cô ăn còn lấy lại sức. Lần sau Jae-hee tiếp tục đến và Dora vẫn lắc đầu. Rồi Dora lại nhận một túi đồ ăn từ Jae-hee. Nhưng trong lần thứ 3 thì chính Baekryun là người ra mở cửa. Baekryun bảo Jae-hee cứ yên tâm vì cô không sao. Cô ổn nên anh không cần đến nữa đâu. Jae-hee liền nói lời cảm ơn Baekryun vì đã tin tưởng anh. Nhưng Jae-hee hy vọng hai người đừng gặp lại nhau nữa dù là kiếp này hay kiếp sau. Nói xong Jae-hee tiến đến ôm Baekryun một cái để từ biệt. Baekryun đi đến ngôi nhà mà Sang Hyuk từng sống để tưới và chăm sóc cho những chậu hoa. Baekryun tìm thấy một bức hình vẽ Jong trong ngăn kéo. Hình ảnh Sang Hyuk đứng đó ngắm nhìn rồi vẽ chân dung của cô nữ sinh Jong lại hiện ra khiến Baekryun bật khóc nức nở. Lúc này cô giáo Dora vẫn tiếp tục sứ mệnh tìm người yêu cho hai cậu học viên còn đang ế của mình. Cô giáo ngồi từ xa ra hiệu cho cậu học viên hãy đến phụ giúp cô đồng nghiệp ở tiệm thịt nướng. Sau đó cặp đôi cũng thẹn thùng nhìn nhau và có một khởi đầu tốt đẹp. Cậu học viên thứ hai cũng được Dora mách nước. Anh chàng đem một tô canh đến cho một cô gái sắp nghẹn khi ăn cơm cuộn khiến cô gái này rất thích thú. Còn cô giáo Dora thì vẫn nhớ mãi đến những câu nói cuối cùng mà anh chàng tiên Jonggo đã nói với mình. Mặc dù khi ấy ông chủ nhà hàng đã yêu cầu Dora phải thanh toán toàn bộ chi phí vì người yêu của cô bảo sẽ thanh toán sau. Dora xem tờ hóa đơn gần 4 triệu won nhưng không hề chửi thề một câu nào. Dora vẫn nhớ mãi về hình ảnh của Jonggo. Sau đó Dora đi ra ngoài thì thấy Baekryun đang ngồi buồn bã. Baekryun bật khóc tâm sự với Dora. Em muốn quay ngược thời gian về lúc em leo núi bởi khi đó anh ấy còn bên cạnh em. Mặc dù anh ấy luôn tìm mọi cách để từ chối em nhưng em chỉ cần anh ấy ở bên cạnh em thôi. Em nhớ anh ấy quá. Dora liền an ủi Baekryun rằng thời gian trôi qua em sẽ quên nhanh thôi. Thời gian trôi nhanh như đánh con, để bị tạch chẳng mấy chốc đã đến năm 2026. Baekryun vẫn tiếp tục hành trình leo núi của mình và đã đến lần leo núi thứ 976. Baekryun đi lên đỉnh núi cầu nguyện để kỳ tích có thể xảy ra. Bên cạnh đó Baekryun vẫn tiếp tục với công việc là một nữ bác sĩ thú y tại bệnh viện cũ. Trong một lần dẫn chú chó đi ngang bệnh viện thú y, Jae-hee nhìn thấy Baekryun đang cười nói vui vẻ cùng đồng nghiệp bên trong.
Thế nhưng Jae-hee vẫn tiếp tục dẫn chú chó Alex đi dạo mà không bước vào trong. Trong một lần khi đang leo núi đột nhiên Baekhyun té ngã thì được Sang Hyuk đỡ. Thế nhưng đó chỉ là tưởng tượng của Baekhyun mà thôi vì đây là một thanh niên khác. Cuối cùng Baekhyun cũng đã hoàn thành lần leo núi thứ 999. Sau khi ra ngoài nhậu cùng Dora, Sang Hyuk lại quay vào phòng. Baekhyun bất ngờ nhìn thấy tờ lịch đã được đánh dấu lần leo núi thứ 1000. Baekhyun liền cầm tờ lịch chạy qua phòng Dora hỏi có phải chị đã viết cái này không. Thế nhưng Dora lại bảo nãy giờ chị uống với em mà có kịp đi vào phòng em đâu. Em còn không nhanh về phòng mà ngủ đi. Ông chủ Park đi đến ngôi nhà mà những anh chàng tiên từng ở để lau dọn đồ vật. Tại đây ông nhìn thấy chiếc kén đã hóa trì toàn bộ và nhẹ nhàng lau chùi nó. Sau đó những ký ức đẹp đẽ ông đã từng trải qua với những anh chàng tiên lại hiện về. Ông vẫn để những chiếc ly ở nguyên vị trí ban đầu giống như những anh chàng tiên vẫn đang sống ở đây. Khi ông chủ Park rời đi một chiếc ly đột nhiên di chuyển, đồng thời chiếc kén đã hóa trì toàn bộ cũng phát sáng. Ba anh chàng tiên cũng hiện ra và cùng nhìn vào chiếc kén rồi nói Sang Hyuk là một kẻ rất may mắn. Jong Chun tự nhận mình đã bắn trúng mũi tên nên Sang Hyuk mới được giải thoát khỏi kén. Nhờ chuyện này mà đôi cánh của Sang Hyuk cũng rơi ra. Jong Go cũng phải thừa nhận Sang Hyuk may mắn thật sự. Sau đó ba cậu bạn tiên cũng biến mất. Đột nhiên có một vệt sáng màu vàng bay ra từ chiếc kén. Baekhyun đang ở bệnh viện thú y làm việc nhưng hình ảnh của Sang Hyuk cứ liên tục hiện ra. Baekhyun yêu cầu y tá hãy hoãn tất cả lịch khám buổi chiều cho cô. Sau đó Baekhyun tiếp tục leo núi để hoàn thành lần leo núi thứ 1000 của mình. Sau khi lên đến đỉnh núi vắng tanh, Baekhyun thì thầm làm gì có kỳ tích xảy ra chứ. Thế nhưng Baekhyun vẫn tiếp tục hoàn thành 1000 lần cầu nguyện của mình. Đúng lúc này Baekhyun nghe thấy ai đó đang gọi tên mình. Vừa quay người lại Baekhyun đã thấy anh người yêu Sang Hyuk bằng xương bằng thịt đang đi về phía mình. Baekhyun bật khóc sờ tay vào mặt của Sang Hyuk rồi hỏi có thật là anh không. Sang Hyuk nhẹ nhàng bảo là anh đây. Anh đã ngỏm củ tỏi rồi tái sinh như cách em đã làm 500 năm trước. Tối hôm trước lão thần Samsin đã xuất hiện và ban cho Baekhyun một sợi chỉ đỏ nhân duyên. Sau khi Baekhyun đánh dấu hoàn thành lần leo núi thứ 999, lão thần cũng đã đánh dấu số 1000 để ngầm thông báo cho Baekhyun biết rằng ngày mai kỳ tích sẽ xuất hiện. Sang Hyuk nói với Baekhyun rằng để phá kén thì anh phải mất đi đôi cánh. Vì vậy bây giờ anh không còn là thần tiên nữa. Đương nhiên anh cũng sẽ không biến thể thêm một lần nào nữa. Sau đó Baekhyun ôm anh người yêu vào lòng mình. Lúc này lão thần Samsin cũng đứng gần đó và tự nói với lòng, ta đã cho hai người hai cơ hội. Các ngươi phải vượt qua nỗi sợ hãi thì mới xứng đáng có định mệnh của đời mình. Cậu bé tiên tử cũng vui mừng cho cặp nhân tình trẻ vì cả hai đã có đủ dũng khí để có thể đến được với nhau. Cô giáo Dora thì vẫn tiếp tục là một chuyên gia tư vấn tình yêu online cô đơn. Cô liên tục truyền cảm hứng cho những người đang đi tìm tình yêu. Hãy vượt qua nỗi sợ hãi và dũng cảm lên. Chắc chắn sẽ có một người nào đó trên thế giới này đang chờ đợi bạn. Thấm thoát nhiều năm trôi qua, Baekhyun cùng Sang Hyuk cũng đã cho ra đời một cô bé xinh xắn đáng yêu. Cả hai cuối cùng cũng có được một mái ấm nhỏ xinh hạnh phúc. Sang Hyuk cũng đang cố gắng dụ dỗ để Baekhyun chấp nhận sản xuất thêm một đứa bé nữa. Như vậy thì con mình mới không cô đơn. Nghe xong Baekhyun cũng vui vẻ chấp nhận lời dụ dỗ. Cả gia đình nhỏ lái xe đến phòng tình yêu và được ông chủ Park đích thân ra đón rước. Sau đó hai vợ chồng dẫn con gái vào gặp mặt ông bà ngoại cũng chính là bố mẹ của cô nữ sinh trong ả. Sau đó đại gia đình vui vẻ dùng bữa cùng nhau. Toàn bộ series phim đến đây cũng đã hết với một câu kết đầy ý nghĩa. Đối với tình yêu của chúng ta thì mỗi ngày trôi qua đều là kỳ tích. Nếu yêu thích nội dung trên các bạn nhớ nhấn like và subscribe để ủng hộ chúng mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video khác. Bye bye. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.